Xin chào các bạn, lại là mình đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình trong hàng vạn kênh khác. Trước khi vào chuyện, mình mong các bạn hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để tạo thêm nhiều động lực để mình có thể ra nhiều video hay hơn. Mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Long Diệp, có chuyện gì mà muộn thế? Ly Thương, xảy ra chuyện rồi. Máy bay mà Ngạo Thiên đang đi đó gặp nạn rồi. Đã cho người đi ứng cứu chưa? Đã có người cũng chung với Mỹ rồi. Ngoài ra bên Phong Thị cũng cho đội cứu hộ tư nhân đi. Hiện giờ chúng ta thì sao? Cho toàn bộ người của Cửu Long mang theo cờ hiệu cứu hộ đi đi. Rõ rồi, để tôi đi xử lý. Ngạo Thiên không thể gặp chuyện được. Phong gia, Hắc thiếu gia, Âu Dương thiếu gia, lão gia đang ở trong đại sảnh chờ mọi người. Phong bá phụ đâu? Bá phụ muộn như này rồi còn gọi bọn cháu qua là có chuyện gì? Là như này, tôi vừa nhận được cuộc gọi từ bên phía công ty Sanders. Họ nói máy bay của Bartholomew tiên sinh đã gặp nạn rồi. Bá phụ, trên máy bay còn có ai? Có Ngự Ngạo Thiên của bác Sâm với một trợ lý của Bartholomew tiên sinh, hai cơ trưởng cùng với Giao Giao. Bá phụ, chuyện này đã nói với thần vật chưa? Cũng không biết nên nói với nó ra sao, thế nên mới gọi mấy người tới. Thần vật, mong mọi người giúp tôi giấu nó được không? Bá phụ, sao lại phải giấu chứ? Tôi có thể cảm thấy nó rất yêu Giao Giao, cho dù nó biết thì cũng chỉ làm cho nó đau lòng mà thôi, cho nên không có ý nghĩa gì. Không có ý nghĩa? Phong bá phụ, dường như gặp nạn không phải là vì Phong Thị sao? Tại sao có thể chỉ vì để thần vật không đau lòng thì không nói cho cậu ấy biết tin Giao Giao gặp nạn? Viêm Long, bá phụ, tôi sẽ cho người đi tìm máy bay gặp nạn, nhưng thần vật chỉ cần gọi điện thì thứ cho tôi không thể giấu cho cậu ấy được. Viêm Long, này Viêm Long, bá phụ xin đừng để ý, cậu ta là kiểu người vậy đó. Chuyện này tôi nhất định sẽ giúp bá phụ giấu kín, tôi đi trước. Viêm Long đứng lại đó đã. Cậu làm sao thế hả? Phong bá phụ có chỗ nào nói sai không? Chúng ta đã nói cho thần vật thì cậu ta có thể làm gì? Chúng ta mà nói cho thần vật thì cậu ta có thể làm gì được? Cậu ta không cần làm gì hết, chỉ cần im lặng cầu phúc cho Giao Giao là bình an là được. Điều đó còn hơn rất nhiều vì cậu ta không biết gì. Như vậy tôi mới có thể thấy cậu ta thật sự yêu Giao Giao. Viêm Long, cậu sao vậy hả? Thần vật là bạn của chúng ta mà. Thế thì sao? Cho nên chúng ta sợ rằng bạn bè đau buồn nên không nói cho cậu ấy biết chuyện Giao Giao gặp chuyện à? Đoán thử thần vật sau khi biết thì hận chúng ta không, hay là cảm ơn chúng ta? Tử Hiên, cậu chưa bao giờ trải qua cảm giác ấy nên không thể hiểu được nỗi đau khi có người rời bỏ mình. Phải sau 3 tháng thì tôi mới biết được vụ tai nạn mà máy bay cha mẹ tôi ngồi. Tôi hận tất cả mọi người, hận tất cả những kẻ che giấu tin niệm với tôi. Không thể là người đầu đi tìm, không thể là người đầu tiên được biết tin, cũng không phải là kẻ bật khóc đầu tiên. Đó là một sự tiếc nuối nhất một đời này của tôi. Cậu nói xem tôi mà phái đội hộ vệ của Hắc gia đi thì có nhanh hơn chính phủ không? Bỏ đi, tôi quay về nghĩ cách đã. Cảm giác thái độ của Viêm Long với Giao Giao hình như có hơi vượt quá tình bạn rồi. Hắc tổng không có sao chứ? Không sao. Đồ ngốc, cô nhất định phải sống sót đó. 2 ngày sau, tin tức máy bay gặp nạn không ngừng được truyền đi, báo chí các nước đều báo tin, chính phủ các nước cũng cho đội tìm kiếm người gặp nạn xuất quân. 2 ngày trước, tiên sinh Bartholomew của nghị sự viện đã gặp nạn, bên chính phủ đã phái đi 10 đội cứu nạn để tìm kiếm. Khách sạn ở bên Mỹ, một khi có thông tin tôi sẽ thông báo ngay lập tức. Lisa, gọi cho Viêm Long. Vâng, Phong tổng. Nếu như không phải hôm trước gọi điện cho Viêm Long thì mình còn không biết tin Giao Giao gặp nạn. Thần vật, cậu về tới Mỹ rồi hả? Tôi đã liên hệ với bên Mỹ rồi, chốc nữa sẽ có người tới đón tôi đi theo đội cứu nạn. Bên đó tình hình thế nào? Chúng ta có 30 đội cứu nạn đi từ hôm qua, Cửu Long ám địa thì cho thêm 10 đội nữa. Cha cậu thì gọi toàn bộ đội hộ vệ của Phong Thị, Tử Hiên với tôi cũng cho đội hộ vệ đi tìm. Được rồi, làm phiền mọi người rồi. Viêm Long, chúng ta sẽ giữ liên lạc. Tôi hiểu rồi. Phong tổng vẫn ổn chứ? Lấy thuốc của tôi ra đây, Lisa. Phong tổng hiện giờ đang bị sốt cao, nếu như không ổn thì nói với thượng giáo một câu, mấy ngày nữa anh lại tham gia cuộc giải cứu. Thuốc. Phong tổng. Đi thôi, xuống gặp thượng giáo đi thôi. Xem ra Phong tổng thật sự rất yêu phu nhân à. Phong Thị tập đoàn. Phong phó tổng, theo như thông tin thì trong lần tai nạn máy bay này có vợ của Phong tổng giám đốc của tập đoàn, cũng chính là đệ muội của anh phải không? Đúng thế, đệ muội của tôi nhận được lời mời cùng ngồi máy bay tư nhân của Bartholomew tiên sinh. Ai mà biết, không tìm thấy được mới tốt. Vậy Phong phó tổng hiện giờ Phong tổng giám đốc đang ở đâu? Khi nhận được tin vợ mình mất tích thì có phản ứng thế nào?
Khi đệ muội gặp nạn thì em tôi còn đang ở Thổ Nhĩ Kỳ, hiện giờ hẳn là đã tới Mỹ cùng hợp tác với bên Mỹ để làm công tác cứu nạn rồi. Bộ Quốc vụ. Ngài Chủ tịch, hiện giờ báo chí các nước đều đang đưa tin về việc Bartholomew tiên sinh gặp tai nạn. Lãnh đạo các nước đều cho đội cứu nạn xuất phát ngay lập tức. Đối với việc này, ngài có quan điểm như thế nào? Thứ nhất, đối với sự ủng hộ của nước bạn, tôi xin thể hiện sự biết ơn sâu sắc. Chúng ta cũng sẽ gắng hết sức để tìm kiếm ngự lý sự. Các nước đều đẩy ra một lượng lớn đội tìm kiếm, sao chúng ta chỉ có 30 đội? Đây chỉ là top đầu tiên đi cứu nạn thôi. Chúng tôi hiện giờ đang chuẩn bị phái ra đội thứ hai rồi, nên mong các vị đừng có nóng vội. Người thường cũng biết được là cố ý phái ít người đi mà. Nếu như mà là tên họ Tăng kia thì không phải tới 100 đội cứu nạn sao? Hiện giờ binh lực của chính phủ đang ở trong tay hắn ta chỉ có mong Ngạo Thiên lần này biến mất thật sự luôn ấy chứ. Có thể phái ra 30 đội chỉ là để lừa bịp thiên hạ mà thôi. Long Diệp, thật ra 30 đội thuyền chỉ là đi giám thị việc cứu hộ thôi, coi như họ Tăng cũng không tội, nếu như bọn họ... Hỏng rồi, ngộ nhỡ đám đó đi là ám sát Ngạo Thiên thì... Vậy thì Ngạo Thiên chắc chắn không thể quay về nữa rồi. Ly Thương, cậu định đi đâu? Tôi tự mình đi tìm, nhất định phải tìm thấy Ngạo Thiên trước ngực của họ Tăng kia. Chờ đã. Hiện giờ Ngạo Thiên đã không có ở đây, cậu mà cũng đi nốt thì vẫn nên để tôi đi tìm, cậu ở lại trong coi bác Sâm đi. Được thôi, nhất định phải đưa Ngạo Thiên trở về. Ha ha, Ngạo Thiên là người nhà của chúng ta, cậu ấy không về tôi cũng không về. Lan Đóa. Điện hạ, người về sau sẽ là lãnh tụ tối cao của người dân Aslan, người có thân phận người thừa kế, sau này sẽ phải đối mặt với tất cả những bài học huấn luyện hạ khắc gấp trăm lần đám vương tử công chúa kia. Lan Đóa điện hạ, hãy giết chết kẻ nô bộc vô dụng kia đi, hắn không xứng phục thị người, giết hắn đi. Lan Đóa điện hạ, giết hắn đi. Không. Bãi cát, nước biển. Đây là đâu? Đau quá, xem ra là động thẳng vào xương rồi. Lúc gặp tai nạn thì chỉ có tên trợ lý kia là chết ngay lập tức. Vậy những người khác thì sao? Bọn họ đang ở nơi nào? Lan Đóa điện hạ, hãy giết chết kẻ nô bộc vô dụng kia đi. Giết hắn đi, Lan Đóa điện hạ, giết hắn đi. Tại sao trong đầu đã có giọng nói đó? Lan Đóa là ai? Lan Đóa rốt cuộc là ai chứ? Cái tên này đã là xuất hiện lần thứ hai trong trí ức của mình. Rốt cuộc là sao? Không nghĩ nữa, vẫn nên tìm cách rời khỏi đây đã. Hả? Kia là... Ngự Ngạo Thiên. Nhất định là Ngự Ngạo Thiên, nhất định là anh ta. Ngự Ngạo Thiên. Hôn mê rồi sao? Hay là... Nhịp thở yếu quá đi. Tỉnh lại đi. Làm sao giờ? Nếu như không nghĩ cách thì hắn ta chắc chắn sẽ chết mất. Chờ đã. Sao mình lại cứu hắn? Hắn là hung thủ giết hại mẹ cơ mà. Nếu như hắn chết rồi thì có phải mình đỡ phải báo thù không? Ngự Ngạo Thiên, tôi không giết anh cũng không cứu anh. Anh chết rồi đó là thiên mệnh, còn nếu sống thì chúng ta tiếp tục đấu. Ngự Ngạo Thiên, cho dù anh có tốt với tôi tới đâu thì cũng không thay đổi được hiện thực rằng tôi hận anh. Lần này là tôi nợ anh. Ngự Ngạo Thiên, món nợ của anh là vì giết mẹ tôi, lại còn cưỡng bức tôi trước khi tôi kết hôn. Hai món nợ này tôi sẽ dùng phương pháp khác để đòi lại, chứ không phải mạng của anh. Hả? Đồ ngốc, tôi nợ cô là mạng của mình, chính là mạng của tôi. Vì sao mà hắn lại nói thế? Hắn rốt cuộc nợ mình mạng gì chứ? Lúc ở trên máy bay không phải có hắn thì mình đã sớm bị mấy thứ đồ kia đập chết rồi. Ngự Ngạo Thiên, tự do tôi sẽ tìm cách để cứu anh, coi như bù đắp lại những gì trên máy bay. Nhưng nếu không gắn được thì tôi cũng hết cách. Này, Ngự Ngạo Thiên có ăn không hả? Thật không ngờ tên này đã có lúc thành thật như thế. Thành thật. Ngự Ngạo Thiên, định ngủ tới lúc nào nữa hả? Mau tỉnh lại đi, còn không tỉnh là không bao giờ tỉnh được đâu. Đúng rồi. Xem ra mấy vết thương này là nguyên nhân khiến hắn mãi không tỉnh này. Nếu như chỉ là vừa gặp nạn thì vết thương sẽ không bị nặng tới như vậy. Có khi nào cách chuyện kia tới 2 ngày rồi trở lên rồi. Có nghĩa là hắn ta ngâm nước biển 2 ngày liền. Mình nhớ hẳn là ở gần nơi này. Tìm thấy rồi. Ha, chính là cái này. Ây da! Làm sao mà đen thế nhỉ? Một tay bị trật rồi, hiện giờ còn bị thương ở chân. Lại thêm cái tên dở sống dở chết kia. Hey, thật sự phải chết ở đây sao? Nè Ngự Ngạo Thiên, không bằng chúng ta tính xem cùng chết ở đây xem thế nào. Món nợ, tôi nợ anh nợ tôi coi như hết sao hả? Hử, cho câu trả lời đi. Này, giờ chọn ăn trước hay chọn đắp thuốc trước? Thế thì ăn trước đi thôi. Hay là bỏ đi thôi nhỉ? Cơ mà...
Mùi vị quái thật. Ngựa Ngạo Thiên, đây là lần đầu tiên cũng là lần cuối cùng. Qua đêm nay dù anh sống hay chết, món nợ của chúng ta coi như xong. Giao. Nơi này là Giao. Chắc là mệt lắm rồi. Nửa giờ sau. Giao. Sao hôm nay lại ngủ ngoan thế này? Trúng độc rồi sao? Này Ngựa Ngạo Thiên, không bằng chúng ta suy nghĩ đến việc cùng chết ở đây đi. Đối mặt với hoàn cảnh khắc nghiệt này cũng khó trách em sẽ nói với tôi lời đó. Đã từng khi tôi bất lực nhất, gặp được em chính là một kỳ tích, thế nên tôi tin sẽ có kỳ tích mới xảy ra. Nhìn đi, bảo bối có em ở đây, quả nhiên sẽ có kỳ tích xảy ra. Thím hả, vợ cháu thế nào rồi? Chàng trai, chắc là vợ cậu trúng độc rồi. Vậy thím biết được cháu đã trúng độc gì không? Ban nãy lúc xử lý vết thương cho cậu con trai, tôi đã phát hiện có bã của Lục Diệp Thảo. Chắc là vợ cậu đã nhai nát Lục Diệp Thảo để đắp vào vai cho cậu. Có thể cô ấy đã trúng độc của loại Lục Diệp Thảo này. Vậy vì sao tôi không trúng độc? Ha ha, loại cỏ này có tác dụng tiêu sưng, chỉ có thể đắp ngoài ra chứ không thể uống vào. Vậy độc của vợ cháu có nghiêm trọng không? Nói thế nào nhỉ, loại độc này không đến mức mất mạng. Thuốc hết hiệu lực thì vợ cậu tự nhiên sẽ tỉnh lại thôi. Chỉ là nếu không giải độc thì da vợ cậu sẽ mãi mãi là màu xanh. Cô nàng này mà cứ có cái màu da như này thì Phong Thần Nhật sau này có đòi ly hôn không nhỉ? Chàng trai, cậu không muốn biết cách giải độc sao? Không cần đâu, cứ để thế đi. Cô ấy là vợ của tôi, dù cô ấy biến thành thế nào thì tôi cũng không ghét bỏ. Ha ha, chàng trai, cậu thật tốt với vợ của mình. Chẳng qua nếu mà cô ấy thấy mình như vậy, không phải cũng sẽ để ý sao? Đại thẩm, tôi đổi ý rồi, làm phiền chỉ cho tôi cách giải độc đi. Ở trên đảo này có một suối nước nóng trị bách bệnh, nhưng mà nơi này bị một tên ác bá chiếm giữ, hắn ta rất hung dữ, cậu chứ cứ chọc vào bọn họ đấy, tốt nhất là nhân lúc đêm khuya không người thì lén mà vào. Hẳn là nơi này rồi. Ha, thật không hổ là suối nước nóng thần kỳ. Nếu như cô không phải sợ bị cái bộ diện này làm cho khó chịu thì tôi thà để cô yên như này. Đáng ghét. Chết tiệt. Thật đúng là tiểu yêu tinh biết dạy vò người. Đi ngủ mà không thành thật. Cảm giác gì thế này, hình như rất quen thuộc. Bảo bối tỉnh rồi à? Này, mau buông tay ra. Lúc trước cậu không phải đang ở trên đảo hoang sao, giờ đang ở đâu? Này, Ngựa Ngạo Thiên, nơi này là... Bên kia có tiếng, mau đi xem sao. Xảy ra chuyện gì thế? Chúng ta đang ở đâu? Ngựa Ngạo Thiên làm sao mà căng thẳng thế? Rõ ràng nghe thấy tiếng ở đây. Tìm kỹ thử xem, có khi là lũ tiện dân lại lén vào đây đấy. Rõ rồi. Không muốn. Đủ rồi. Có khi nghe nhầm rồi, ở đây làm gì có ai. Chúng ta đi thôi. Vì sao? Tại sao lại làm thế? Cứ phải khiến cho tôi lúc nào cũng cảm thấy hổ thẹn với Thần Nhật thì mới vui mừng sao? Bảo bối, chúng ta tiếp tục. Không. Tình khốn này nữa. Đồ khốn, súc sinh. Ồ bảo bối, đừng có nói với tôi là vừa rồi cô không có cảm giác gì nhé. Không thể nào không có cảm giác chứ. Chân của cô thế nào rồi hả? Quần áo đâu? Quần áo của tôi đâu? Tôi vừa rồi hỏi cô chân của cô thế nào, trả lời tôi. Dù sao thì cũng vậy thôi, mình còn sợ gì chứ. Còn nhỏ kia, đứng lại đó cho tôi. Còn mẹ nó. Tay của cô bị sao thế? Anh bị mù rồi à? Không thấy là tôi bị đạn xương à? Chân cũng bị trật nữa. Từ lúc tôi tỉnh lại thì cô vẫn luôn hôn mê. Tôi làm sao mà biết cô bị đạn xương trật khớp đây? Biến mẹ anh đi. Nói bậy thêm một lần nữa. Biến mẹ anh đi, đồ thần kinh. Bỏ đi, từ trước tới giờ mình có làm gì được cô ta đâu. Này, làm gì thế hả? Hiện giờ biết sợ rồi à? Muộn rồi. Chớ động. Thành thật mà ngồi đó đi. Anh... Tôi gì mà tôi, hai chúng ta ăn mặc như này người ở bờ đá chửi nhau hay lắm sao? Chí ít thì cũng mặc đồ vào đi. Vừa rồi mấy cái anh làm thì cũng hay lắm chắc. Đưa đồ của tôi đây. Bảo bối, tay cô thế kia chân cũng như này, tôi đưa đồ cho cô tự mặc nổi không? Sao mà không được? Hôm nay dù sao thì cũng phải mặc cho hắn xem. 5 phút sau đó. Ê, một tay đặt lên vai tôi, sau đó nâng cái chân bị trật lên. Không phải trẻ con nữa, vậy mà còn cần người khác giúp mặc đồ, mất mặt quá đi.
Có thể nhanh cái tay lên không? Sắp xong rồi đây. Thắt cái dây thôi cũng chậm nữa, chắc chắn là cố ý. Đúng là một tên khốn mà. Xong rồi, đi thôi. Cơ mà. Bảo bối, bộ đồ này là của cháu gái Đại Thẩm đấy. Đại Thẩm nào cơ? Vị Đại Thẩm đã cứu mạng chúng ta. Nè, thả tôi xuống, tôi có thể tự mình đi được. Có thể đi được, chắc chắn không? Được rồi, thật đúng là một đứa nhóc đầy kiên cường nhỉ. Vẫn được. 10 phút sau đó, sao không đi nữa hả cô nhóc kiên cường? Nếu như cầu tôi thì tôi sẽ bế cô đi, sao hả? Nửa tiếng sau đó, nghỉ ngơi chút. Hey. Thôn Trang. Ấy, vợ cậu đã khỏi hẳn rồi. Cảm ơn nhé Đại Thẩm. Lẽ nào đây chính là Đại Thẩm mà Ngượng Ngạo Thiên nói tới? Cơ mà vợ là có ý gì? Ha, chớ khách khí. Tôi chuẩn bị một phòng cho vợ chồng cậu rồi đó. Mau về nghỉ ngơi đi. Cảm ơn nhiều Đại Thẩm. Cậu khách khí quá. Ở nơi này của bọn tôi mấy chục năm rồi chưa có khách. Nếu mà mọi người biết có khi sẽ rất chào đón vì mấy người tới đây đó. Thật ngại quá, nơi này căn bản là phòng tạp vật, mấy người đột nhiên tới, tôi chỉ đành tạm thời dọn dẹp qua la, nếu như không ngại thì qua phòng tôi nghỉ cũng được. Đại Thẩm, bọn cháu rất thích nơi này, thật sự rất cảm ơn Đại Thẩm nhiều. Ấy, vậy là được. Tiểu cô nương, nếu như có cần gì thì cứ bảo Đại Thẩm giúp được là sẽ giúp. Vâng ạ. Được rồi, tôi không làm phiền vợ chồng cậu nữa, tôi đi trước, đi thông thả. Này cô nhóc, lại làm sao đấy? Sao lại nói với Đại Thẩm chúng ta là vợ chồng hả? Lẽ nào nói chúng ta là cha con à? Đáng thử xem bọn họ tin nổi không? Tưởng nói chúng ta là vợ chồng thì bọn họ tin chắc. Vì sao lại không tin? Khoảng cách xa như thế, ai mà nghĩ tới lão động vật như anh mà làm chồng tôi được? Cô nói cái gì? Không nghe thấy thì thôi, người già tai nghẽn ngãn rồi ha. Vẫn là lần đầu tiên có người chê mình già, vấn đề là mình mới có 28 thôi đó. Hiểu rồi. Ha, chả trách con vật nhỏ này hôm nay chọc tức nhau như thế, chắc là do vụ ở trong ôn tuyền kia rồi. Bảo bối, tuy rằng tôi có hơi lớn tuổi hơn thần vật, nhưng mà tin tôi phương diện kia đảm bảo làm cho cưng được thỏa mãn. Anh... Bình tĩnh, đây là nhà Đại Thẩm, mình không thể nào mang ân oán cá nhân tới nhà người khác được. Bảo bối, đi ngủ nào. Làm gì vậy hả? Đi ngủ không tôi làm gì, bỏ ra mau. Shit, đừng có làm ồn ảnh hưởng đến Đại Thẩm. Hết lần này tới lần khác lại có qua lại với kẻ không phải chồng mình, lại còn chuyện kia. Tất cả thật khiến cho người ta khó chịu mà. Hôm sau, vô liêm sĩ thứ xấu xa, đồ xấu xí. Có khi nào đây là cháu gái của Đại Thẩm không? Nhóc à, sao lại mắng chị như thế? Phi, này nhóc, đồ xấu xí, vô liêm sĩ. Tiểu Lê làm sao thế? Thúc, người kia bắt nạt Tiểu Lê. Nào có đâu. Có, rõ ràng là bắt nạt người ta. Tiểu Lê ngoan đừng khóc nữa, Thúc nhất định sẽ dạy bảo tỷ tỷ kia cho con. Tôi thực sự đâu có. Cô im đi. Thúc thật tốt, còn tốt hơn gấp nhiều lần cái tỷ tỷ ác độc kia. Ha, Tiểu Lê ngoan, đi, ra ngoài chơi đi. Thúc đi chơi cùng đi. Thúc phải dạy bảo lại tỷ tỷ kia đã, rồi sẽ chơi cùng nhóc nhé. Được, chúng ta móc tay nào. Thúc phải nhanh lên đó. Bảo bối, để xem nào, Tiểu Lê không có làm cô bị sao chứ. Anh vừa đồ thấy hết rồi. Thấy hết rồi. Vậy thì vì sao mà? Đây là sủng ái. Ngượng Ngạo Thiên hóa ra thiên sinh thích trẻ con sao? Không ngờ Tiểu Lê ra tay nặng vậy là mặt của bảo bối bị thương rồi. Ha. Này, sao tự nhiên cười thế, không phải bị Tiểu Lê đánh cho ngốc được chứ? Anh rất thích trẻ con sao? Từ khi chưa quen cô thì không thích, sau khi quen cô mới thích. Chuyện này thì liên quan gì tới tôi? Bởi vì cô chính là đứa trẻ của tôi. Tôi phải đi vệ sinh. Để tôi đưa cô đi. Không cần đâu. Chết tiệt, quên mất là chân còn đang bị trật. Vẫn nên để tôi đưa cô đi thì thôi. Quấn cái này lên đi. Đây là tạm thời dùng để cố định cánh tay lại. Thúc sao mãi không ra chơi với Tiểu Lê thế? Thúc tới giờ đây. Cùng đi nhé bảo bối. Không, bỏ đi. Tôi có chuyện cần phải nói. Mai ca tỷ tỷ đi cùng nhé. Được thôi. Bà nói. Chàng trai trẻ định đi đâu thế? Ha, Đại Thẩm, tôi muốn dẫn Tiểu Lê ra ngoài chơi, tiện thì đưa vợ tôi đi phơi nắng nữa. Tiểu Lê phải nghe lời thúc với tỷ tỷ biết chưa?
Tiểu Lê còn lâu mới nghe lời của tỷ tỷ ác độc kia. Tiểu Lê, tiểu cô nương thật ngại quá, nhà đầu này bị nhà tôi chìa quá hóa hư rồi. Chắc là nó thấy cô mặc đồ của nó nên nó không vui đó mà. Không sao đâu, đại thẩm, người phải xin lỗi là tôi mới đúng. Tiểu Lê, sau này tỷ tỷ sẽ mua đồ mới cho em nhé. Anh muốn nói cái gì với tôi hả? Chúng ta có thể sẽ mãi mãi phải ở lại hòn đảo này. Vì sao? Chúng ta sao lại không thể rời đi? Đại thẩm là người Trung mà, chúng ta hẳn là lưu lạc tới một hòn đảo nào đó trong nước. Không, hôm nay tôi dậy rất sớm muốn xem nơi này là nơi nào. Từ hôm qua tới đây tôi mới phát hiện nơi này người của nước nào cũng có. Không ngoài ý muốn bọn họ hẳn đều là người gặp nạn. Nếu như có thể rời đi thì đám người gặp nạn sẽ không ở nơi này kết hôn để sinh sôi đời sau đâu. Không, mình không thể nào ở lại nơi này. Thần vật sẽ phải làm sao? Lời hứa của mình là phải ở cùng anh ấy một đời mà. Vậy đám người kia dựa vào đâu mà sống? Lấy cái gì có điện ăn uống ở đây? Không thể nào ra ngoài sao? Bọn họ nhờ vào bắt cá, máy phát điện là do bọn họ tự chế cả. Còn về nguồn nước cũng là bọn họ tự lọc chế cả đấy. Dựa vào nghề cá sao? Nếu có cá thì hẳn là có thuyền chứ. Chúng ta ngồi thuyền rồi đi là được rồi còn gì. Hả? Thế thì chưa thấy thuyền của bọn họ rồi. Nếu có thể đi được 10 hải lý thì coi như chúng ta may mắn đi. Ngoài ra tôi quan sát cả rồi, chung quanh 10 hải lý không hề có thuyền nào hết. Lại thêm không có đảo lân cận ngoại trừ cái đảo đầu tiên chúng ta tới. Vậy có nghĩa là chúng ta sẽ mãi mãi không thể trở về sao? Bảo bối có đồng ý ở lại nơi này cùng tôi cả đời không? Không đồng ý. Hả? Tôi biết ngày này nhất định có cách rời đi. Chúng ta đi khi nào đi? Chốc nữa đi luôn được không? Kể ra cô vội vàng nhỉ? Vội vã trở về để làm gì? Muốn gặp phong thần vật à? Hay là muốn báo thù tôi? Hai cái nguyên nhân đều đúng. Cơ mà tôi sợ là cứ ở lại nơi này rồi thận ý sẽ theo thời gian dần dần biến yếu, cho tới cuối cùng sẽ không thể nào ra tay được. Chào Giao, thực ra vừa rồi tôi nói không phải là giả. Vậy tại sao lại cười chứ? Người Ngạo Thiên, rốt cuộc anh muốn nói cái gì? Câu nào là thật là giả đây? Nói sau đây, chúng ta muốn nhờ vào đám cư dân ở đây để rời đi là chuyện không thể nào. Tiếp cận đội cứu trợ cũng là không hy vọng. Nhưng hôm nay khi điều tra địa hình thì vô tình phát hiện có một con đường có in dấu bánh xe khá mờ. Có vết xe có nghĩa là nơi này hẳn có thiết bị tiến vào rồi. Chúng ta chỉ cần tìm được máy phát tín hiệu để cầu cứu là được. Đúng thế. Thế sao lại nói là không thể nào nhờ được đám cư dân ở đây? Chúng ta hỏi bọn họ xem ai có máy truyền tin là được rồi. Tôi nói sai cái gì sao? Nơi này là 100% đều giữ nguyên trạng thái nguyên sinh. Và cái vết xe kia nếu như không nhầm lẫn gì thì là vết xe vượt giả quân dụng. Nơi này có căn cứ quân sự bí mật. Cô nhóc, cái này cô cũng biết cơ à? Biết chứ, lúc cấp 2 thì tôi vẫn luôn xem sách liên quan tới mảng quân sự. Anh nói mấy cái đó có khi nào là căn cứ quân sự thật không? Bảo bối, đừng có nói với tôi thời cấp 2 đại bộ phận thời gian của cô toàn để xem sách nhé. Không chỉ cấp 2 mà cấp 3 cũng thế. Nếu như đã xem nhiều như thế thì phải hiểu rằng một căn cứ là nơi không ai được biết chứ. Cái này thì cũng đúng. Anh nói với họ anh là lý sự của Viện Quốc vụ Trung Quốc. Học bọn họ hẳn sẽ để chúng ta đi chứ. Này Tiểu Lê, mau qua đây. Sao thế, không được à? Bảo bối à, cô mong tôi chết sớm thế à? Cô không nói với bọn họ thân phận chúng ta thì chúng ta còn sống được lâu đấy. Chỉ cần nói với bọn họ thì lập tức chết dưới đầu súng. Vậy thì làm sao đây? Chúng ta làm thế nào để đi được? Để tôi hỏi đại thẩm xem đảo này tình hình thế nào. Vậy mau đi hỏi đi. Thật đúng là chả là gì, người lớn cái đầu còn bắt người khác ôm. Hả? Tiểu Lê có phải cũng muốn được thúc thúc ôm không? Tiểu Lê giữ chặt đầu thúc thúc nhé. Nào bảo bối, để thúc thúc ôm tiếp đi. Đó này chỉ hơn người ta có 9 tuổi mà thôi, còn tự xưng thúc thúc đồ mặt gì. Thế ai suốt ngày kêu tôi là kẻ già đầu thế? Hôm nay sao lại thấy kém 9 tuổi, không phải vấn đề gì vậy? Đi nào, trở về thôi. Ấy, mấy người cuối cùng cũng về rồi, chúng tôi chờ mấy người lâu rồi đó. Ấy chà, anh bạn này trông được đấy, cả cô gái kia cũng rất được, đúng là một cặp trời sinh à. Đúng đó. Bảo bối, thấy chưa hả? Người ta nói chúng ta một cặp trời sinh đấy. Phí rồi, bảo người ta chúng ta là vợ chồng rồi, người ta có thể nói gì khác sao? Hay là nói chúng ta mới không xứng thì mới được đây? Đúng là con nhóc mồm miệng lanh lợi. Căn bản là thế mà, hồi trước đâu có phải chưa ở cùng nhau đâu, nào có ai nói chúng ta xứng với nhau đâu. Nào, mọi người nói là mở tiệc mừng hai người, nên đừng câu nệ, cứ việc ăn uống thỏa thích đi. Tiểu cô nương, chồng cô thương cô thật đấy.
Tự hôm qua đưa cô tới đây, mặc kệ vết thương của bản thân, quyết phải đưa cô đi chỗ này chỗ kia, mà tôi không thấy cậu ấy kêu mệt tí gì. Người tốt lại có lòng kiên nhẫn như thế rất hiếm đó. Là do chưa thấy nhiều thôi. Nếu như Đề Thẩm thấy được mặt khác của hắn thì nhất định sẽ không dám nói thế đâu. Chẳng qua phải nói là tiểu cô nương biết nhìn người đấy. Tìm một người chồng lớn tuổi hơn mình thì ngày nào cũng được thương, được chăm sóc. Vừa ý anh chàng này hẳn là vì tuổi tác xa nhau nhiều hả? Không phải đâu Đại Thẩm. Thế thì cô may đấy. Tiểu cô nương nghe này, người đàn ông lớn tuổi là có thể nương tựa được, hiểu được bao dung, có thể nhẫn nhịn được hết thảy, càng biết làm sao để quan tâm một người. Cho nên người này là tìm đúng rồi đó. Là như thế sao? Hình như là thế thật. Lúc cãi nhau với Thần Nhật thì lần nào cũng đỏ mặt tím tai, cuối cùng đều là tan trong cơn tức. Mà cãi nhau với Người Ngạo Thiên thì trừ phi là chuyện nghiêm trọng, bằng không thì lúc nào hắn ta cũng sẽ nhường bước. Hiện giờ hiểu ra thì cũng vô dụng, cái kết cục này cả đời chẳng thể nào thay đổi. Nào, kêu người mới ra cho tôi xem cái đi chứ. Người này là ai? Sao mà mọi người có vẻ sợ ông ta thế? Ồ, chàng trai là người mới hả? Trông có vẻ khỏe mạnh nhỉ? Chào ông. Rất cao. Được, đấy, rất có lễ nghĩa. Này mụ già kia, sau lưng bà đó là ai? Ấy đại nhân à, nha đầu này là khách mới tới trong thôn, là con gái của anh bạn này, mới 14 tuổi. Cậu bao nhiêu rồi mà đã có con gái? 32. Tên này làm sao trông chả giống như 32 nhỉ? Nào, để xem nào, xem con gái anh bạn này có trông như cha nó không? Thật đúng là một lụt, mụ già lắm điều. Đại Thẩm. Ồ, tiểu nhà đầu trông cũng mọng nước quá nhỉ? Ấy chà, sao mà lại sướng thế này? Khuôn mặt này cứ như là làm từ nước ấy. Nào, dẫn theo con bé này đi, với cả mang cả chàng trai trẻ kia đi. Đại nhân, ngài xem con bé này mới 14 tuổi thôi, bỏ qua đi mà. Bỏ cái gì mà bỏ? Thôn chúng ta nào có ai là 16 tuổi mà không kết hôn sinh con, 14 tuổi thì làm sao? Mang đi. Vâng, đại nhân. Chuyện này rốt cuộc là sao đây? Đại nhân, con gái tôi bị thương ở chân, để tôi bế nó đi được chứ? Tùy ý. Này, tên kia là người thế nào vậy? Hẳn là ác bá trong thôn này rồi. Hôm qua đi ngâm trong cái suối nước nóng là của tên này đấy. Ác bá? Thế thì sao lại còn đi theo hắn? Bọn hắn là ác bá rất hung tàn nha, không đi theo tí nữa ăn đòn sao chơi? Rõ ràng còn ác hơn tên ác bá kia mà còn sợ bọn chúng à? Sao lại đem tôi ra so với hắn? Ha. Sơn Trại. Chàng trai trẻ, tôi mang hai người tới nơi này không có ý gì đâu, chỉ là muốn bàn chuyện hôn sự với các người. Hôn sự? Hôn sự gì đây? Tôi thì có đứa con gái năm nay 23 tuổi rồi, tôi định gả nó cho cậu, thế sao hả? Tôi thấy cậu rất là khỏe mạnh, mặc dù có một đứa con gái nhưng mà tôi cũng không chê. Con gái tôi kết hôn một lần rồi, nhưng mà chồng nó chỉ kết hôn được 3 năm rồi chết. Ái chà, hóa ra là muốn gả con gái cho Người Ngạo Thiên à, cái này hay à nha. Bảo bối có đồng ý không? Đồng ý à, lấy đi. Vậy là về sau sẽ có mẹ kế đấy nhé. Không hề gì, người ta không ngại. Chàng trai, cậu thấy con gái cậu hiểu chuyện chưa kìa? Đúng thế, trước giờ con bé vẫn luôn hiểu chuyện. Vậy thì có nghĩa là cậu đồng ý lấy con gái tôi rồi. Đồng ý. Vậy tốt, vậy sao coi như là người một nhà rồi. Này chàng trai, chúng ta coi như một người một nhà rồi, cũng không ngại thêm thân hơn chứ. Làm sao có thể thêm thân hơn đây? Cậu cũng biết cậu 32 tuổi, con gái tôi 23 tuổi. Tôi có một đứa con gái mà con gái tôi chỉ có một mình. Tôi không có chê bai gì cậu đúng không? Đúng. Cậu xem có thể suy nghĩ tới việc gả con gái cậu cho tôi làm vợ tôi không hả? Đó và nói lại cuối cùng đó mới là mục đích chân chính của lão ta. Người Ngạo Thiên được có mà đồng ý à? Không hề gì, đại nhân coi trọng con gái tôi là vinh dự cho tôi rồi. Ấy chà, chàng trai cũng thấu tình đạt lý phết nhỉ. Người đâu, sắp xếp chỗ ở cho bọn họ đi, sau đó mang cậu ta tới gặp con gái ta. Vâng. Tại sao lại đồng ý gả tôi cho lão già đó? Bảo bối, không phải cô cũng đồng ý tôi lấy cái việc gá phụ kia sao? Có thể giống nhau sao? Bảo bối, tôi cũng đang giúp cô mà. Tuổi tác lớn tốt mà, biết thương người có kinh nghiệm không phải sao? Cơ mà anh phải biết tôi là có chồng rồi. Thì có quan hệ gì chứ? Với cả cô có phải vợ của tôi quá đâu. Đồ khốn. Tiên sinh, đại nhân, nhà tôi muốn gặp anh đi gặp tiểu thư nhà tôi. Tôi rõ rồi. Bảo bối cho phải ra ngoài trăm mẹ kế tương lai đây, ở đây chờ nhé. Tôi nguyện rủa vợ tương lai của anh là một con khủng long. Không hề gì, tắt đèn đi, đều là mỹ nữ hết.
Ngự Ngạo Thiên thật đúng là một tên khốn mà. Mấy người thực sự chưa bao giờ rời khỏi hòn đảo này à? Hả? Chưa hề. Hay là nói thuyền lớn? Mấy người chưa bao giờ đi sao lại có thiết bị tiên tiến thế? Thuyền lớn, chúng tôi có mấy con thuyền nhỏ thôi, tính không? Thế mấy người chưa bao giờ thử rời đi à? Rời đi để làm gì chứ? Với cả dù có đi thì cũng chỉ đảo loanh quanh thôi. Bọn này sinh ra ở nơi này chưa bao giờ nghĩ tới chuyện rời đi. Ồ, hóa là thế. Màn kịch sẽ dừng lại ở đây. Làm trò gì thế hả? Sát khí thật đáng sợ. Này này, đứng im đó. Hả? Cút. Hắn ta sẽ không thật sự ném mình cho lão già kia chứ. Cô gái nhỏ, ta tới rồi. Ông muốn làm gì hả? Tiểu A A đừng có sợ, ta biết cưng tuổi còn nhỏ, có lẽ chưa chấp nhận được chuyện này, cơ mà hãy tin ta, về sau ta sẽ đối xử tốt với cưng. Nào, cho ta hôn miếng nào. Không muốn. Đừng có sợ chứ, chúng ta sắp là vợ chồng rồi. Hả? Bảo bối, không làm sao chứ? Tên này cuối cùng cũng chịu ra tay rồi à? Sao anh lại đánh ngất chồng tôi hả? Bảo bối, cô nhập vai nhanh quá nhỉ. Nào, chúng ta có thể đi rồi. Sao tôi đổi ý rồi, tôi quyết định đó lại gả cho lão đầu này. Theo như bối phận về sau tôi là mẹ vợ của anh đó. Đương nhiên anh cũng có thể gọi tôi là mẹ. Anh ấy là con rể của tôi thì cũng là nửa đứa con rồi. Mau, cô con mau thỉnh an đi. Bảo bối nè, tôi hiện giờ có thể coi cái này là báo thù tôi không? Anh vừa rồi không phải cũng báo thù tôi đó sao? Huống hộ không phải anh cũng tự nhận là cha của tôi sao? Được, rất tốt. Vậy tôi đi trước đây. Này, đến là định đi thật. Biết ngay là sẽ không vứt mình lại một mình mà. Cô đã tái giá làm phu nhân trại chủ rồi, thần vật thì tôi sẽ giúp cô xử lý mọi chuyện. Bảo bối à, yên tâm đi, chờ tôi rời khỏi nơi này sẽ tìm thần vật báo tin. Này, chờ đã, chờ tôi với à. Ngự Ngạo Thiên, đám lâu la trong núi đâu rồi? Coi lại thấy cô xong thì bọn họ quyết tâm hoàn lương rồi. Tôi có thể hiểu rằng anh nói vì tôi quá đẹp nên bọn họ đều bị dọa sợ hả? Bảo bối, hiện giờ cô càng ngày càng mặt dày rồi đó. Đi cùng anh thì tôi cần mặt mũi quá gì nữa. Nói thật đó, Ngự Ngạo Thiên. Theo lúc trước anh đi theo tên ác bá kia là vì muốn xem thử ở chỗ hắn có cách nào để chúng ta rời khỏi nơi này phải không? Vậy làm sao tự nhiên lại quay lại rồi ra đây thế? Hả? Không muốn ở cái nơi sạch sẽ mà làm chuyện dơ bẩn. Nơi sạch sẽ? Hóa ra anh ta không muốn làm dơ bẩn nơi thần thánh này. Chả trách mấy ngày qua lại thể hiện sự hòa ái thân tình dễ gần người. Chỉ là một khi rời khỏi nơi này thì sẽ không còn nữa, mà mình sẽ không thể nào dùng thái độ hiện tại để đối xử với anh ta nữa. Trong thôn sao lại yên tĩnh thế nhỉ? Chàng trai trẻ, mấy người trở lại rồi. Mau đi theo tôi. Nhà đại thẩm. Đại thẩm, có chuyện gì thế? Đại thẩm, có chuyện gì thế? Sợ không kịp nói gì đâu, mấy người mau trốn vào đây. Nhớ là dù nghe thấy tiếng gì thì cũng không được lên tiếng, rõ chưa? Ngự Ngạo Thiên. Xuyệt, yên tĩnh. Ngự Ngạo Thiên. Lâu như vậy rồi mà đại thẩm cô chưa trở lại, có phải có chuyện gì đâu không? Có khi nào nên ra xem. Chờ tiếp đi. Bà nói. Là tiếng của Tiểu Lê. Đại thẩm. Bà nói. Đã có chuyện gì vậy chứ? Đại thẩm, tỉnh lại đi đại thẩm. Ngự Ngạo Thiên, mau qua đây. Đại thẩm đó. Đại thẩm. Là do các ngươi, thì là do các người hại chết bà nội tôi, khiến cho tôi bị bắt đều do các ngươi. Tiểu Lê, đừng khóc, nói chuyện thúc, đã xảy ra chuyện gì? Đều là do các người, là các người trả bà nội, trả cha lại đây. Mấy người có biết đã xảy ra chuyện gì rồi không? Thực ra trên đảo này vẫn luôn yên bình cho tới 13 năm trước. Từ phía sau núi có một đám người thần bí tới, bọn họ lâu lâu lại tới trong thôn bắt 2-3 người trẻ tuổi. Những người bị bắt đi sẽ không trở lại, mọi người đoán đa phần là bị giết rồi. Chúng tôi thử phản kháng, cơ mà đám ác ma kia bản lĩnh lớn lắm, chúng tôi chỉ đành trơ mắt nhìn bọn chúng dẫn người đi thôi. Chồng đại thẩm với con rể năm đó bị bọn họ bắt rồi cũng không về được, hiện giờ lại tới bắt 2 con trai của bà ấy. Cái lù lớn kia là đại thẩm chuẩn bị cho con bà ấy, mà bị chúng ta làm phiền mấy người trong Tiểu Lê giùm. Yên tâm đi. Đám ma quỷ mà bọn họ nói tới hẳn là đám quân nhân kia rồi. Bọn họ nói thì bản lĩnh lớn gì đó hẳn là súng ống. Anh định làm gì hả? Ở lại trong thôn chờ tôi đi. Còn anh thì sao? Đi đưa 2 đứa con của đại thẩm trở lại. Làm sao làm được? Bọn họ có bao nhiêu người, anh
Bao nhiêu vũ khí anh biết không? Bọn họ mà biết thân phận của anh thì sẽ làm thế nào? Hay là... Tôi có cách của mình. Cái gì mà anh có biện pháp hả? Người Ngạo Thiên, để nào anh không thấy chúng ta nên rời khỏi nơi này, xong rồi đi tìm quân đội tới giải quyết sao? Cái căn cứ đó là đường duy nhất để chúng ta rời khỏi nơi này, cho nên làm phiền cô trong Tiểu Lệ đi thôi. Làm phiền tôi? Người Ngạo Thiên, anh có thể đừng có vô tình như thế, rồi đẩy tôi qua một bên không? Tôi có thi lại giúp được anh đó. Nhưng chớ có tính thêm tôi. Ha, là Giao Giao, cô có thể dùng cách của mình để cứu con Đại Thẩm hoặc là rời khỏi nơi này. Từ giờ trở đi, cô là cô, tôi là tôi. Nếu như tôi đợi đi trước thì sẽ báo cho Phong Thần Dật tới đón cô. Ha, ha ha, có khi cái trạng thái xa lạ này mới là lập trường mà chúng ta nên có, phải không? Thái Bình Dương. Đại Long tiên sinh, điện thoại của Hàng tiên sinh. Có chuyện gì thế Ly Thương? Là như này, tôi vừa nhận được tin tổ chức của Mỹ đã tìm thấy Bartholomew tiên sinh rồi. Theo như ông mấy nói thì máy bay gặp nạn ở trên biển Ấn Độ Dương, quân đội Mỹ đã cho người tìm kiếm mấy người, Ngạo Thiên ở đó luôn rồi. Với cả Phong Thần Dật cũng đang ở trên đội thuyền của nước Mỹ. Rõ rồi, tôi biết rồi. Lập tức thông báo cho toàn đội quay về phía Ấn Độ Dương. Rõ. Long Hoa. Sau khi bên Mỹ tuyên bố đã tìm thấy tọa độ chuẩn xác máy bay gặp nạn, thì một đội thuyền bật thần bí đã chạy về phía Ấn Độ Dương rồi. Hả? Thuyền đội thần bí? Hiện giờ ngoại trừ mấy nước ra thì còn có thuyền đội tư nhân nào nữa? Phong gia, Hắc gia, Âu Dương gia, tập đoàn Sander và chúng ta chẳng qua sau khi tìm thấy Bartholomew tiên sinh thì bên Sander đã quay về rồi. Vậy cái thuyền đội kia không thuộc về mấy gia tộc này sao? Đúng, hẳn là một đội ngũ khác. Cơ mà không ngoài dự đoán, tôi nghi ngờ. Thuyền đội của Tăng Hộ Ly à? Có nhớ khi trước Ngạo Thiên từng nói với chúng ta, cậu ấy từng tra ra rằng lão ta có một căn cứ bí mật ở bên Ấn Độ Dương không? Theo phương hướng này mà suy đoán thì căn cứ quân sự của lão ta có khả năng bị phát hiện rồi, cho nên mục tiêu của lão ta hẳn là phải bảo vệ căn cứ, chứ không phải là ám sát Ngạo Thiên. Cái đó thì không biết được, cứ cứu Ngạo Thiên đã rồi tính. Ê. 3 ngày sau. Nên quay về thôi, xem ra hôm nay cũng như vậy, sẽ không có thuyền tới đây. Có lẽ là lạc quan, có lẽ là ý niệm muốn sống tiếp. Tôi không ngừng nói với bản thân. Ngựa Ngạo Thiên đã thành công rời khỏi hòn đảo, sau đó nói với Thần Nhật chuyện tôi còn ở trên đảo, mà tôi thì chỉ có thể chờ đợi, yên tĩnh mà chờ đợi thôi. Ha ha, cha ôm. Hai người con của Đại Thẩm vậy mà trở về rồi. Đại ca, mấy người làm sao? Tiểu cô nương, chúng tôi có thể trở về cũng nhờ có chồng cô. Nếu như không phải cậu ta, có lẽ chúng tôi đã chết rồi. Là Ngựa Ngạo Thiên, anh ta còn chưa rời khỏi nơi này. Tiểu cô nương, đối với chúng tôi, cô với chồng cô tới đây là một dạng duyên phận rồi. Chúng tôi không quan tâm thân phận của mấy người, bởi từ đôi mắt của mấy người chúng tôi biết là người tốt. Nhưng chúng tôi cũng hiểu mấy người không phải nhân vật đơn giản. Khi chúng tôi bị đám quái vật kia bắt đi, đã chuẩn bị sẵn tâm lý phải rời khỏi thế giới này rồi. Bởi vì lúc trước những người bị bắt không ai trở lại. Cho tới hôm nay đám ác ma kia nói là chúng tôi được thả. Bọn chúng nó có một đại nhân vật nguyện ý lấy tính mạng của mình để đổi lại cho hai người chúng tôi. Trực giác cho chúng tôi biết người mà bọn họ nói đó hẳn là chồng của cô. Chồng của cô? Chồng... Vì không muốn mình bị cuốn vào nguy hiểm nên lúc đó mới biểu hiện lạnh lùng như thế sao? Đại ca, mấy người dẫn tôi đi tìm anh ấy được không? Cầu xin các người. Tiểu cô nương, chuyện này... Được rồi. Đại ca, cảm ơn mấy người. Cảm ơn, mấy người mau trở lại đi. Tôi hiểu rồi, cô lo cho chồng mình. Cơ mà đám ác ma kia phải tới mấy trăm người, cho dù tới cũng là chịu chết thôi. Tôi biết rồi, cơ mà tôi thực sự không thể ngồi không chờ chết. Cái vũ khí này tuy rằng so với bản lĩnh của bọn chúng thì quá yếu, nhưng hy vọng nó có thể có giúp ích được. Cảm ơn. Thủ vệ thật là nghiêm ngặt mà. Đi vào là chết, cơ mà một đời này cứ ở lại đây thì có khác gì chết. Nếu lại như thế không bằng cược một lần. Ngựa Ngạo Thiên, anh hẳn cũng nghĩ như vậy phải không? Được, chuẩn bị. Ôi! Wow, sợ chết đi được. Cái này còn kích thích hơn cả phim nữa. Ngựa Ngạo Thiên, vẫn còn sống kìa. Chẳng qua đám này định mang Ngựa Ngạo Thiên đi đâu? Lẽ nào muốn đưa anh ta về nước? Bọn họ sẽ lại đi về phía cao thế kia? Ngựa Ngạo Thiên phản kích rồi. Ngựa tiên sinh, nếu như còn dám phản kháng thì chúng tôi sẽ nổ súng đó. Đứng lại. Đứng im, cấm động đậy. Giơ hai tay lên đầu.
Cô vẫn thật sự tới à? Vẫn tới? Ngồi nhỏ anh chạy một mình không nói cho người khác biết tôi ở đây thì phải làm sao? Hả? Vậy thì yên ổn với lại là áp trại phu nhân đi thôi. Không được làm nhạc mẫu của anh thì tôi không gả cho lão già đó đâu. Họ đi học xem ra cô học bắn súng được đấy nhỉ, tỷ lệ trúng rất cao. Đương nhiên tôi lúc đi học thì mấy cái môn thể dục điểm hơi được đấy. Bảo bối, kiếm cái gì đó cho tôi mở khóa. Được. Đây rồi. Cô để ý lái đi, tôi phải mở cái còng này đã. Đuổi kịp rồi kìa. Ngượng Ngạo Thiên, anh ở đây mấy ngày rồi có biết bọn họ có mục đích gì không? Sao lại bắt thôn dân tới đây? Dùng làm thí nghiệm. Làm thí nghiệm? Thí nghiệm trên người? Đúng, thí nghiệm trên người. Lúc đầu tôi lẻn vào đó là để thám thính xem căn cứ này dùng để làm gì. Sau đó tôi phát hiện bọn họ đang nghiên cứu các loại vũ khí độc mới, mà đám thôn dân kia là đối tượng thí nghiệm. Trời ơi, lại dám dùng người để làm thí nghiệm, thật đúng là lũ biến thái điên cuồng mà. Hả? Cô đọc sách quân sự nhiều năm vậy lẽ nào chưa nghe tới hắc ám quân sự? Cái này có nghe tới rồi. Hắc ám quân sự là do đám quản lý cao cấp có ý đồ phát triển binh biến, chứ không thuộc vào biên chế thực, chỉ có thể lén nằm nghiên cứu. Vậy cô có biết đám này là thuộc về thế lực nào không? Hả? Chính là cái bên mà cô quen nhất đấy. Không thể nào, đám binh lính kia đều là người ngoại địa. Thế thì có sao, đám cao tầng muốn làm gì thì cũng có cách thôi. Sẽ là ai? Ai mà to gan như thế? Chính là vị phó thủ tướng vĩ đại của chúng ta, Tằng Giai Thụy. Năm đó phó thủ tướng không phải từng ngăn Gian phát động binh biến sao? Sao giờ ông ta lại thành ra? Này cô nhóc, đây là lần đầu tiên cũng là lần cuối cùng tôi nói cho cô biết, cha tôi chưa bao giờ làm ra chuyện phản bội. Cơ mà nếu như Trịnh Liên thủ tướng bị oan thì có nghĩa là cha mình kết hợp với Tằng Giai Thụy hại chết cha anh ta sao? Không thể nào, cha tuyệt đối không phải loại người như thế. Trong cái báo cáo mật đó có rõ ràng có ghi rằng cha anh bắt cóc công chúa và phò mã của nước Aslan mà, còn bắt cóc cả người thừa kế đời tiếp theo nữa. Thế cô không biết là cái gì cũng làm giả được à? Thắng là vua mà thua thì làm giặc. Ông ấy đã bất bại rồi thì kẻ thắng biết gì mà trả được. Nếu như Tằng Giai Thụy có ý đồ hãm hại Trịnh Liên thủ tướng, vậy thì Ngừng Ngạo Thiên, anh còn muốn giả bộ nữa không? Cha của anh là một kẻ giả tâm, đây là sự thật không thể che giấu, anh đừng hòng mà chối cãi nữa. Anh có tư cách gì mà đi báo thù, đó là cái kết mà cha anh đáng phải nhận lấy, đáng phải nhận. Mình từng nói những lời quá đáng như thế với người ta. Làm sao thế? Chúng ta hết đường để đi rồi. Hả, thật không ngờ đây cái màn kịch 13 năm trước lại một lần nữa xuất hiện. Sợ chết không? Không sợ. Giao, 13 năm trước là cô tạo ra kỳ tích cho tôi. Mà 13 năm sau tôi tin rằng cô vẫn có tiếp tục sáng tạo kỳ tích. Chuẩn bị, nổ súng. Phong tiên sinh, vừa rồi binh sĩ có báo bọn họ trong vùng 10 hải lý đã phát hiện một hòn đảo có dấu vết người sống. Theo thủy lưu và phương hướng mà Bartholomew tiên sinh cho chúng ta thì Ngự tiên sinh với vợ của ngài có khả năng lưu lạc trên hòn đảo này. Phong tổng. Quả nhiên có thôn trang. Giao. Phong tổng, áo của anh này. Phong tiên sinh, hiện giờ chúng ta không thể nào xác định được nơi này có thổ dân hay không, cho nên xin hãy ở lại phía sau chờ đợi tin tức đi. Cảm ơn, không hề gì đâu. Thượng giáo, có một đội thuyền ở Trung Quốc đang cập bờ. Phong tiên sinh, là người của ngài sao? Long phó tổng. Phong tổng, tình hình bên này thế nào rồi? Vẫn chưa có tin tức gì, xem đá bên cậu cũng không gì rồi. Nơi này đã tìm kiếm chưa? Đang chuẩn bị đi tìm, có lẽ nó là hy vọng duy nhất rồi. Các vị không cần sợ, chúng tôi không tới làm hại mấy người đâu, chỉ là tới tìm hai người gặp nạn thôi. Mấy người cầm ảnh đi hỏi từng nhà xem, nhớ cách khí chút. Rõ. Thượng giáo có hai người anh em nói biết người trên ảnh. Mau đưa tôi qua đó. Tiên sinh, xin hỏi có phải mấy người thấy người trên ảnh phải không? Các người là ai? Tiên sinh đừng sợ, cô gái trong ảnh là vợ của tôi. Cô ấy 10 mấy ngày trước cùng với người đàn ông này ngồi cùng một chiếc máy bay, sau đó thất lạc, chúng tôi vẫn đang đi tìm cô ấy. Cậu nói cậu chính là chồng của cô gái này. Đúng thế. Không thể nào, chồng của cô ấy không phải là người trong ảnh sao? Các người rốt cuộc là ai? Hả? Bọn họ mấy ngày qua đều lấy danh nghĩa vợ chồng ở chung sao? Mấy người đừng nghĩ xa vời, chúng tôi không muốn làm hại bọn họ, chúng tôi thực sự là bạn của họ. Đúng thế, vị tiên sinh này chính là chồng của cô gái trong ảnh, mà người đàn ông kia là người nhà của tôi. Tôi nghĩ bọn họ hẳn là không muốn gặp phiền toái gì nên mới bảo mọi người họ là vợ chồng phải không? Là thế sao?
Cơ mà bọn họ bị ác ma bắt đi rồi. Ác ma? Hả? Thế giới này còn ác quỷ sao? Phong tổng, chuyện này anh thế nào? Theo như là bọn họ thì chắc là căn cứ quân sự bí mật kia rồi. Tôi cũng có ý đó. Long phó tổng, cậu tin là Ngự tổng sẽ mất sớm thế sao? Hả? Không tin, Ngạo Thiên không có chuyện chịu chết đâu. Tôi cũng không tin Giao Giao sẽ bỏ tôi mà đi. Tôi quyết định tới căn cứ quân sự kia xem sao. Tôi cũng có ý đó, chẳng qua bên trong hẳn là nhiều vấn đề phức tạp. Tôi nghĩ thượng giáo sẽ không cùng chúng ta vào đâu. Không hề gì, tôi tự mình đi được rồi. Phong tổng, cho dù không có thượng giáo thì hẳn là quên gì rồi. Tôi là người của Cửu Long. Nếu như đối phương không phải thiên quân vạn mã thì người nhà của tôi cũng đối phó được. Ha ha, thế thì là phiền Long phó tổng rồi. Là nên mà. Công xưởng. Đại Long tiên sinh trong này đã tìm hết một lượt nhưng không phát hiện ra ai hết. Có vài bộ thi thể cơ mà sau khi xác nhận thì không có cái nào là của lão đại hay là tiểu thư hết. Hả? Rút lui cũng nhanh thật đấy. Xem ra đây đúng là hắc quân của lão hồ ly kia rồi. Báo chí. Hả? Có bom, mau rời khỏi nơi này. Hả? Nơi này là đâu đấy? Còn nhớ hình như mình cùng với người Ngạo Thiên nhảy từ trên vách núi, sau đó thì rơi vào trong biển. Giao Giao, 13 năm trước là cô tạo ra kỳ tích cho tôi, mà 13 năm sau tôi tin rằng cô vẫn có tiếp tục sáng tạo kỳ tích. Xem ra trong 6 năm ký ức bị mất đi đó, thật sự đã xảy ra quá nhiều chuyện. Ha, Ngự Ngạo Thiên không phải thích chơi cái kiểu này sao? Không hề gì, tôi sẽ dùng cách của mình để tìm lại 6 năm ký ức đó. Tiểu thư cô Tỉnh Đoạ, xin hỏi nơi này là đâu? Nơi này là phạm vi hải vực của nước Aslan. Tôi là thượng giáo Nima, chỗ cô hiện tại là thuyền đội do tôi phụ trách. Nước Aslan, mẹ kế với chị dâu của Trần Nhật đều từ đây. Nima thượng giáo, tôi sao lại ở trên thuyền đội của anh thế? Chúng tôi đi tuần thì phát hiện cô trôi dạt trên biển nên cứu cô lên. Vậy thì có nghĩa là bạn của tôi đâu? Bạn của cô, chúng tôi chỉ phát hiện một mình cô chứ không có bạn nào hết. Hắn ta không phải cùng mình nhảy sao? Sao lại chỉ có mình được cứu? Cậu xin ngài, hãy cho thuyền đội trở lại tìm bạn của tôi. Anh ta hẳn là vẫn còn phiêu dạt trên vùng biển này. Tiểu thư, đối với lời thỉnh cầu của cô thì tôi cũng mong làm được. Cơ mà rất xin lỗi, tướng quân của chúng tôi đang triệu tập, thứ cho không thể giúp gì được. Thượng giáo, xin hãy nghe tôi nói, người bạn đó là của tôi là một thành viên trong tổ chức cấp cao của Trung Quốc. Cái gì? Cho dù thế nào cũng phải đi cho người đi tìm kiếm anh ta. Tổ chức cấp cao, lẽ nào đó là Ngự Ngạo Thiên? Đúng là anh ta, sao mà ngài biết? Hiện giờ cả thế giới đang cho quân đi tìm kiếm cậu ta còn gì. Chỉ là đáng tiếc tôi vẫn không thể nào cho người của mình đi được. Vì sao chứ? Không phải một bên gặp nạn các bên đều chi viện sao? Vì sao người có các người lại không thèm quan tâm tới một nhân vật cấp cao mất tích chứ? Cô được hỏi tôi cái đó. Tôi hỏi cô một việc, cô có phải người Trung Quốc không? Đúng. Tiểu thư, tôi xin được nhắc nhở cô một câu. Nếu như không muốn bị xử tử ngay ở cửa cảng thì đừng có nói mình là người Trung. Vì sao chứ? Không phải Aslan với Trung Quốc vẫn luôn giao hảo với nhau sao? Tiểu thư, cái vấn đề quốc gia thì tôi không tiện nói nhiều. Cơ mà tôi có thể chắc chắn một câu, tướng quân băng dạ của chúng tôi cực kỳ ghét người Trung Quốc. Băng dạ đại nhân cực kỳ ghét người Trung Quốc. Nima thượng giáo, thuyền đội chỉ còn 3 phút nữa là cập cảng. Băng dạ tướng quân đã tới để chuẩn bị kiểm tra rồi. Rõ rồi, đợi cho mọi người tập trung đi để băng dạ tướng quân kiểm duyệt. Đó, đi cho tôi đi. Vâng. Nima thượng giáo, hoan nghênh trở về. Băng giả tướng quân. Thật là một người đáng sợ. Nima thượng giáo, đây là ai? Giọng nói này sao quen quá. Băng giả tướng quân, đây là một người chúng tôi cứu được khi tuần tra trên biển. Người Trung Quốc. Thưa băng giả tướng quân, tôi là người Nhật. Nima thượng giáo, đưa cô ta tới phủ tướng quân của tôi. Vâng, thưa tướng quân. Nima thượng giáo, băng giả tướng quân sao lại gọi tôi tới tận phủ của mình làm gì? Xin lỗi, tôi cũng không rõ. Băng giả tướng quân trước giờ không hỏi qua những chuyện này. Đây là lần đầu tiên hỏi cô là ai, lại còn muốn cô tới tận phủ tướng quân. Bởi vì băng giả tướng quân có bệnh kỵ dị tính, không cho phép bất kỳ người phụ nữ nào tiến vào trong phủ của mình. Tại sao còn kêu mình tới chứ? Có lẽ nào hắn ta nhìn ra mình là người Trung Quốc? Nima thượng giáo, có thể cho tôi biết băng giả tướng quân là người như thế nào không? Như vậy thì dễ ứng phó chút. Lên xe đi rồi tôi sẽ nói cho cô nghe dần. Aslan là nước mạnh về quân hỏa, cũng mạnh về quân sự. Cách quản lý của chúng tôi với Trung Quốc không giống nhau. Phân văn võ hai đường, võ thì ở trên văn, mà băng giả tướng quân là vị lãnh tụ cao nhất của võ chính quan. Có thể nói dưới một người mà trên vạn người.
Ban Dạ tướng quân không xuất thân từ hoàng tộc, nhưng là hạng kiệt xuất trong dân gian. Mười mấy tuổi đã nổi danh toàn Aslan, 20 tuổi thì làm thượng giáo, mới 28 tuổi đã là đại tướng quân rồi, hiện giờ 31 tuổi, có thể nói là một nhân vật truyền kỳ của toàn Aslan. Còn về tính cách thì giống hệt với tên của mình, lạnh lùng. Những gì tôi có thể cho cô biết chỉ có vậy, dù sao thì tôi cũng không tiếp xúc với tướng quân nhiều lắm. Tôi rõ rồi, cảm ơn. Nghi Ma thượng giáo bên kia là khu trung tâm thương mại phải không? Sao cô biết, cô từng tới đây rồi sao? Không, chưa hề. Rõ ràng chưa bao giờ tới, cơ mà vì sao mình lại có cảm giác quen thuộc với nơi này? Phủ tướng quân. Tiểu thư, cô ở đây chờ đi, tôi về trước. Làm phiền ngài rồi, ngoài ra cảm ơn vì đã cứu tôi. Là điều nên làm. Có khi nào mình là người phụ nữ đầu tiên vào phủ tướng quân, ai cũng thấy là lạ. Ban Dạ tướng quân, Ban Dạ tướng quân. Ban Dạ trở lại rồi, phải dùng thái độ gì đây? Cười nhẹ hay là không thể hiện gì? Bao nhiêu tuổi? Tôi 19 tuổi. Biết tiếng Anh không? Có. Cha mẹ? Là có ý gì? Cha mẹ cô còn sống không? Cha mẹ tôi mất rồi. Mất từ khi nào? Mà cô có chắc mình là sinh ra ở Nhật không? Cô có chắc mình 19 tuổi không? Điều tra hộ khẩu là đây à? Mẹ của tôi mới mất không lâu, còn cha tôi thì sống qua đời rồi. Tôi chắc chắn mình sinh ra ở Nhật Bản, năm nay 19 tuổi. Tôi đã thông báo cho chính phủ Nhật Bản rồi, họ sẽ cho người tới đón cô. Ban Dạ tướng quân, tôi có thể được về nước rồi. Cô có hộ chiếu không? Cái này thì đúng là không, mà dù cho có thì cũng không dám lấy ra. Bỏ đi, chờ tới khi chính phủ Nhật Bản tới thì mình theo được về được rồi, sau đó lại bay về Trung Quốc. Vậy người Ngạo Thiên thì phải làm sao? Mình làm thế nào để liên lạc với chính phủ Trung Quốc đi cứu người đây? Người đâu? Ban Dạ đại nhân có dặn dò mẹ cô ta tới phòng phía tây thay đồ đi. Chúng tôi rõ rồi. Tiểu thư xin hãy theo chúng tôi. Thay quần áo hả? Tiểu thư mời bên trong. Cô thích bộ nào thì dùng bộ đó là được. Tôi biết rồi. Kỳ lạ, Ban Dạ không phải rất ghét người khác giới sao? Vì sao trong nhà lại có phòng và quần áo cho nữ? Có khi nào không thích đó chỉ là phụ nữ, hoặc là người này thích trẻ con? Thế thì không phải là mình là dê vào miệng hổ sao? Cơ mà. Chà, bộ này thật là đáng yêu nha. Tiểu thư xin hỏi cô thay xong chưa? Tướng quân mời cô về đại sảnh. Ồ, tôi đỏ rồi. Tiểu thư cô thật đáng yêu đó. Ha ha. Ban Dạ đại nhân, vị tiểu thư kia đã thay đồ xong rồi. Tôi thật sự rất nhớ em. Ban Dạ đại nhân, ngài nhận làm người rồi. Hả? Trước khi chính phủ Nhật Bản tới đón cô thì cứ ở lại đây đi, được chứ? Theo như hành động vừa rồi thì hẳn là vì nhớ một người nào đó có khuôn mặt giống mình. Nếu là em gái thì còn đỡ cơ mà. Nếu là một người phụ nữ hắn ta yêu sâu đậm thì nguy hiểm rồi. Mang cô ta tới phòng phía tây. Đó. Thả tôi ra, thả tôi ra. Tiểu thư yên tâm đi, chỉ cần ngoan ngoãn phối hợp thì tướng quân nhà tôi sẽ không làm hại cô đâu. Này, mở ra mau, mở ra. Hiện giờ phải làm sao đây? Cô gái trong căn phòng này là mà Ban Dạ nhớ tới đó rốt cuộc là ai? Chờ đã, chỗ quần áo này có thứ cũ, thứ mới là vì cô gái đó từ nhỏ đã rời đi. Thế nên đồ cũ là từng mặc, mà đồ người lớn này là vì nhớ cô ấy nên mới mua. Ha, Ban Dạ để kể ra cũng là người có tâm phết, có nghĩa là cô gái mà Ban Dạ để ý đó hẳn là em gái hắn rồi. Ha, như này thì có thể thoải mái rồi. Xem ra cần phải phối hợp với Ban Dạ mới được, như thế mới có thể dụ hắn cho quân đi tìm Ngự Ngạo Thiên. Đương nhiên cũng không cần hắn đi tìm, chỉ cần cho mình một thiết bị liên lạc với chính phủ Trung Quốc là được rồi. Chán quá đi mà. Tiểu thư, tướng quân kêu cô qua dùng bữa tối. Rõ rồi. Hi, cơ hội tới rồi. Ban Dạ tướng quân của mấy người không phải kỳ thị giới tính rất mạnh sao? Vì sao trong nhà lại có phòng trên nữ giới vậy? Có khi nào đó là em gái của tướng quân các người? Này tiểu thư, cái này thì không thể nào nó lung tung được đâu. Vẫn là câu đó, cô chỉ cần ngoan ngoãn phối hợp với tướng quân, chờ người của quốc gia cô tới đón là được. Còn chuyện khác thì đừng có tò mò, cũng đừng hỏi. Không phải nghe ngóng chuyện em gái của Ban Dạ thôi sao? Làm gì mà căng thẳng thế? Bỏ đi, được bước nào hay bước ấy, tùy cơ hành sự. Ban Dạ tướng quân. Rồi.
Nếu như không phải hắn còn động đậy thì đúng là như bức tượng vậy. Tướng quân vậy mà gấp đồ ăn cho một cô gái. Ăn nhiều vào. Cảm ơn. Tướng quân, canh của ngài. Tiểu thư, canh của cô. Cảm ơn. Hả? Tiểu thư cô không sao chứ? Tôi không sao. Kéo hắn ra ngoài đánh 10 trượng. Vâng. Tướng quân, hãy tha cho tôi không có cố ý tướng quân. Ban dạ tướng quân, đó là do tôi cầm không chắc chứ không phải là lỗi của anh ta. Lập tức đưa cô ta về thay đồ, mang cái váy này đi giặt ngay. Nếu như giặt không sạch thì tất cả mọi người đều bị phạt, kể cả cô. Thật đúng là nguy hiểm mà. Ban dạ tướng quân. Sao lại mặc cái bộ cũ rồi? Tôi sợ làm bẩn mấy cái đồ này. Mặc lại ngay. Hả? Tôi kêu cô mặc đồ trong tủ kia, nghe thấy không hả? Xem ra là bị nứt xương rồi. Tình hình hẳn là như vậy. Vừa rồi đột nhiên rời đi là vì tìm bác sĩ à? Ha, thật đúng là một kẻ không thích nói nhiều, làm gì cũng như chớp giật, nói tới là tới, đi là đi. Tướng quân, tay trái của vị tiểu thư đây hẳn là không sao rồi. Mặc vào. Mặc xong thì gọi tôi. Bỏ đi, ai khi mình còn phải cậu người ta, ngoan ngoãn phối hợp thôi. Ban dạ tướng quân, tôi thay đồ xong rồi. Quả nhiên chỉ cần mình mặc bộ đồ của cô gái kia hay là hắn ta vui lên ngay. Ban dạ tướng quân, anh biết đánh cờ không? Cờ gì? Cờ vậy? Biết. Tướng quân có gì sai bảo. Đi, mang cờ của tôi ra đây. Chó. Tướng quân, ngày thắng rồi. Tiếp tục. Tướng quân, ngày lại thắng rồi. Tướng quân, ta đánh liên tục 7 ván, ngày thắng cả 7 rồi. Kỹ thuật của tôi thực sự không thể so được với ngài, không bằng chúng ta. Chờ cô lấy thực lực thực sự ra thì chúng ta ngừng. Hắn nhìn đã được sao? Ha. Lúc đầu định để cho đối phương thắng 2 trận rồi có thể bỏ qua. Thật đúng là thông minh bị thông minh hại, lại muốn dùng cái trò vặt này mà qua mặt đối phương. Thắng hiểm. Không phải chứ, lần này mình phát huy toàn bộ thực lực mà biểu cảm càng đáng sợ hơn kìa. Cô vẫn cứ thích lười biếng thế nhỉ? Đây là coi mình là người đó sao? Tướng quân, tôi không phải người đó. Cô cũng không xứng. Mình nhịn, hiện giờ nhiệm vụ là lấy lòng hắn, làm hắn vui, hắn thích nói sao thì kệ. Đi, lại muốn làm gì đây? Lãnh địa và quân lực của Aslan không bằng một nửa Nhật Bản, nhưng lại là đất nước giàu có nhất thế giới. Liên minh châu Âu nhiều lần muốn lôi kéo chúng tôi. Cô có biết vì sao bọn không có tuyên chiến không? Bởi vì các người là cường quốc quân sự. Bởi vì các người rất thông minh. Đáng không nổi. Đây là bản đồ. Đây là bản địa đồ của nước tôi. 4 bề là biển. Bởi vì Aslan rất mạnh hải quân. Không chỉ thế còn không quân. Hiện giờ tôi hỏi cô, nếu như hiện giờ có 100 đội thuyền từ 4 phương 8 phương bao quanh đất nước của tôi, cô là chỉ huy thì cô sẽ bảo vệ nơi nào trước? Hả? Ban dạ tướng quân, tôi không biết quân sự. Không hề gì, cô cứ liên hệ với ván cờ vừa rồi đi. Chỉ cần có một đường sống thì cô sẽ đặt vào vị trí nào. Nếu như là cờ vây thì đáp án của tôi là vị trí tiểu tinh. Cơ mà quân sự phải phòng ngự hướng nào thì tôi không rõ. Cô cho rằng chủ tinh của Aslan là ở đâu? Cứ như chẳng nghe thấy mình nói gì ấy nhỉ? Ở đây. Nguyên nhân, theo như tướng quân vừa nói thì ở đây lấy hải quân và không quân làm chủ. Nếu như hải vực bị bao vây thì phải giữ lấy không vực. Phía đông là căn cứ quân sự, cho nên những nơi khác có thể thất thủ, nhưng chỉ có phía đông là không. Như vậy chí ít có thể nhờ vào không quân mà lật được ngược tình thế. Cô thực sự sinh ra ở Nhật Bản. Mình để lộ chỗ nào vậy? Tướng quân, tôi buồn ngủ lắm. Rồi có thể để tôi ngủ một giấc không? Tôi hỏi lại cô lần cuối, cô chắc chắn mình sinh ra ở Nhật Bản không? Chắc chắn mình đúng tuổi đó. Tuổi đó? Từ khi mình nhớ được mọi việc thì mẹ đã nói mình đã 6 tuổi. Nhưng thực tế bao lớn thì chưa từng nghĩ tới. Tướng quân, anh định hỏi cái gì đây? Từ nhỏ tới lớn cô từng mất ký ức không? Tướng quân, tôi thực sự sinh ra ở Nhật. Tuổi 19 cũng chưa từng mất ký ức. Xin lỗi, tôi cần phải đi nghỉ. Mất ký ức, độ tuổi quốc tịch. Băng Dạ không hề nghi ngờ đang khác vọng tìm kiếm cô gái đó, thế nên vậy sao lại phải sợ chứ? Băng Dạ, anh ra đây cho tôi. Anh mà không ra ngoài tôi cho người bãi chức tướng quân của anh. Tiểu thư, xảy ra chuyện gì thế? Ồ, là Nặc điện hạ tới gây chuyện. Lan Nặc, bọn họ Lan Nặc, họ Lan. Thế là hoàng thân quốc thích rồi. Không biết cô ta có cùng một gia tộc với Lan Lăng không?
Băng Dạ, cái đồ quỷ nhát gan, mau ra đây đi. Cô ta giống hệt với hồi mình học cấp 2. Lan Nặc, cô đừng có được đà lớn tới. Băng Dạ cuối cùng cũng chịu trò mặt ra rồi hả? Mà nói cho tôi biết giờ có chịu làm hộ vệ cho tôi không? Lan Nặc, cái vấn đề này tôi trả lời tới cả 100 lần rồi, tháng nào cũng tới gây chuyện công tế phiền à? Hơ, anh còn công tế phiền, tôi phiền cái gì? Tôi mặc kệ, tôi hiện giờ cần anh trả lời đồng ý hay không đồng ý. Hơ, cận chưa tới 1 năm nữa là 18 tuổi rồi, như vậy thì tôi có quyền thừa kế vương vị. Tới lúc đó tôi muốn từ chối. Tới lúc đó muốn từ chối cũng không chối được đâu. Tôi khuyên anh nên ngoan ngoãn phục tùng tôi đi. Thừa kế vương vị, lẽ nào cô ta là người thừa kế từng bị bắt cóc đó? Cô ta không phải bị giết rồi sao? Lan Nặc, cho dù cô lập tức có quyền thừa kế thì cũng vô dụng thôi. Sao lại vô dụng? Bởi vì tôi hiện giờ đã có người để mình bảo vệ rồi. Hả? Lừa ai chứ? Ai mà không biết anh có bệnh kỳ khác giới, có thể tới gần phụ nữ sao, còn là người bảo vệ người ta? Băng Dạ, vì từ chối tôi thì cái gì cũng có thể dùng được nhỉ? Ra đây. Chết rồi. Dạ, chào buổi sáng, tướng quân. Hả? Lan Nặc, cô ấy chính là người mà tôi bảo vệ. Cô... Lan Nặc điện hạ. Lan Nặc điện hạ không sao chứ? Mình có đáng sợ tới vậy không? Băng Dạ, từ khi nào mà anh được cô ta trở về? Ra cô ta cũng coi mình thành cô gái đó rồi. Cô ấy chính là người mà gặp nạn mà Ni Ma thượng giáo cứu trở về. Cái gì? Hóa ra đó là kẻ gặp nạn. Không phải cứ giúp Băng Dạ, anh lại muốn bảo vệ một kẻ bình dân, cẩn thận người dân toàn đất nước này cười vào mặt anh đó. Chả sao hết. Này Băng Dạ. Băng Dạ, anh được sự cam chịu như vậy sao? Làm hộ vệ của Lan Nặc này lẽ nào không tốt? Có tin hay không, khi tôi thành nữ vương điều đầu tiên là tước bỏ mọi binh quyền rồi đuổi anh ra khỏi Aslan. Này Băng Dạ, về sau anh sẽ chỉ là một tên dân đen, thật sự muốn vứt bỏ tiền đồ của mình thế sao? Băng Dạ, tôi muốn quyết đấu với con nha đầu đó. Nếu như tôi thua thì cả đời này sẽ không tới đòi anh làm hộ vệ cho tôi thế nào hả? Được thôi. Ha, thứ hộ ly giảo hoạt. Băng Dạ tướng quân, anh thực sự kêu tôi đi quyết đấu với vị Lan Nặc điện hạ kia sao? Băng Dạ tướng quân. Được rồi, không nói cũng chả sao, tới lúc đó thua thì đừng trách tôi. Cô mà thua thì tôi sẽ đem cô đi xử tử. Anh cũng thấy làm thế hơi bị quá đáng sao? Anh không muốn làm hộ vệ cho người ta, lại kêu tôi đi quyết đấu mà không cho tôi biết cần phải đấu cái gì, thì nghĩ tôi thắng được chắc. Đáng ghét, thế gian sao lại có đại đàn ông như thế này? Như thế này. Bỏ đi, thích thế nào thì thế đi. Vườn hoa hoàng gia. Nơi này phong cảnh cũng đẹp thật. Ván đầu thân thủ, ván 2 bố cục quân sự, ván 3 đấu súng. Đang nói với tôi đấy hả? Nội dung thi đấu. Tướng quân không đấu gì hết anh. Thứ nhất tôi không biết đấu võ, thứ hai bố cục quân sự thì tốt mà anh thấy rồi đó, vẫn là không biết. Còn thứ ba, đến con danh là bếp tôi còn sợ được nói là thương pháp. Hiện giờ mang tôi đi xử tử luôn đi. Tướng quân, tới rồi. Xuống xe. Xuống xe có ích gì, dù sao thì vẫn là chết, thật dư thừa. Lan Nặc điện hạ, Băng Dạ tướng quân. Hơ. Lan Nặc điện hạ, ngài muốn thi đấu gì với cô gái này? Đấu thân thủ đi. Băng Dạ nói trúng rồi. Lan Nặc điện hạ cố lên. Lan Nặc điện hạ cố lên. Vòng thi đấu đầu tiên bắt đầu. Ra tay đi. Tôi nhận thua. Nhận thua? Tiểu nha đầu chơi trò gì vậy hả? Lan Nặc điện hạ, tôi thực sự không biết gì về võ thuật. Lừa người. Khí lực lớn quá. Thật sự không biết cái gì sao? Tôi thực sự không biết gì hết. Hóa ra chỉ là trong giống cô ta mà thôi, so sánh thì kém xa. Tướng quân, tôi thua rồi. Có phải là có gì cần nói không? Nói cái gì? Trước khi thi đấu tôi đã nói rồi, tôi không biết võ mà không có phản ứng gì, lẽ nào là muốn thăm dò thân thủ của tôi? Tôi nói thật đó, trên ra tôi chẳng hề nói một nửa câu nào là nói dối, tôi thực sự không biết gì hết. Không cần phải thử tôi nữa, vì tôi không phải là người mà anh cần tìm. Nếu là như thế thì cô chẳng còn ý giá trị nào nữa. Hắn ta có ý gì chứ? Băng Dạ tướng quân, tôi hy vọng tôi hiểu ra ý mà ngài vừa nói đi, nên nhớ tôi là người Nhật, không phải là người Aslan. Ngài không có quyền xử tử tôi. Lấy 100 thùng hỏa dược đổi cái mạng của cô thì đất nước của cô sẽ đồng ý thôi. Lan Nặc điện hạ, tiếp theo muốn đấu cái gì? Để nghĩ xem. Thế thì bố cục quân sự đi. Ván thứ 2 bố cục quân sự bắt đầu. Tiểu thư, thi đấu bắt đầu thôi.
Có cái gì mà để so chứ, mình căn bản có hiểu gì đâu. Cứ theo như ván cờ thứ tư hôm qua. Chỉ có điều cô cầm cờ của cô cầm cờ của tôi. Ván thứ tư ngày hôm qua. Mình nhớ lúc đó băng dạ dùng cờ trắng. Nửa tiếng sau đó, xong rồi. Băng dạ tướng quân mời. Cô ta thắng. Băng dạ làm trọng tài phán người mình thắng, tôi không phục. Thế thì tự mình đi mà xem. Hả, thích thì chiều. Tôi thua. Lợi hại ghê, đúng đó. Thật hoàn mỹ đã có thể trực tiếp đánh đại bản danh. Bố cục này theo như nước cờ hôm qua của băng dạ, người tài là anh ta mới đúng. Lan Nặc điện hạ, trận thứ ba so cái gì? Tôi muốn đấu súng, tôi không tin một tiểu nha đầu có thể hơn được tôi. Ha ha, đương nhiên năng lực của điện hạ trong hoàng tộc rất cao à. Ha, cho dù là một tên binh bé cũng hơn mình. Ái chà, thật là thoải mái mà. Lan Nặc điện hạ quá hay, điện hạ quá mạnh. Tiểu thư tới cô rồi. Nhớ lấy những gì tôi nói trên xe. Nhớ lấy những gì tôi nói trên xe đó. Cô mà dám thua thì tôi sẽ xử tử cô. Tôi cũng muốn thắng à, nhưng vấn đề là tôi sao có thể thắng được. Này, mau lên đi. Nếu như lần nào thua mình thật sự sẽ bị xử tử sao? Mặc kệ, chết thì chết. Tay đừng run, nắm chặt bán súng. Nhắm chuẩn mục tiêu, quyết đoán mà bóp cò. Một súng chế địch không được phép do dự, hiểu không? Lan đá điện hạ. Cách dùng súng chính xác là như này. Quyết đoán một bóp cọ, một súng chế địch không được phép do dự, hiểu không? Vì sao chứ? Vì sao mà cảm giác những là băng dạ nói là quen như thế? Không thể vậy được. Bọn họ không phải là một người. Không phải. Lợi hại ghê. Không, đây không phải mình. Mình không biết dùng súng. Không biết. Lần đó, cái người đó, mình giết người đó rồi. Mình thực sự giết người rồi. Long Hoa không phải nói là người đó không có chết sao? Anh ta nói dối à? Tiểu thư. Này, băng dạ, cái này tính sao? Bọn tôi hiện giờ đang hòa, cô ta ngất rồi giờ sao? Lan Nặc, cô thua rồi. Băng dạ, anh mù à, tôi thua chỗ nào? Rõ ràng là chúng tôi. Mình thua rồi. Cô gái đó là ai vậy? Dừng lại. Dừng lại. Đừng mà. Tiểu thư, cô cuối cùng cũng tỉnh rồi. Nơi này, tôi vừa rồi không phải đang thi đấu với Lan Nặc điện hạ sao? Mọi chuyện thế nào rồi? Hà, cô đột nhiên ngất đi, là tướng quân đưa cô trở về đấy. Vừa rồi là mơ mà toàn thân đầy mồ hôi. Xin hỏi chỗ này có nơi nào có thể tắm không? Có, tôi đưa cô đi. Thật muốn rời khỏi nơi này quá mà. Vì sao chính phủ Nhật Bản còn chưa có cho người tới đón mình chứ? Theo lý mà nói thì chậm nhất thì từ đó tới đây cũng 6-7 tiếng thôi mà. Là ai đây? Trong phủ tướng quân đâu có phụ nữ đâu. Phải mau lên bờ mới được. Không kịp rồi. Ai? Chết rồi, vậy mà là băng dạ. Hiện giờ phải làm sao? Mình chưa học cách nín thở. Là cô. Thân hình đẹp đấy. Chờ đã, giờ không phải là lúc đi thưởng thức gì chứ? Ha! Gạo cái gì? Nói như không, có thể không gạo không? À thì tướng quân tôi về trước. Tránh giùm đi hộ được không? Tướng quân anh đứng đó, tôi không ra ngoài được không phải sao? Hay là... Ở Nhật phải có nhiều nhà tắm chung chứ, nên nào cô không quen à? Mé tôi nào có đi tới nhà tắm chung bao giờ. Chúng ta khi trước không phải vẫn thế sao? Lại thăm dò nữa hả? Tướng quân người nói khi cùng tắm với ngài. Tướng quân người đó khi cùng tắm với ngài thì vẫn là một cô gái nhỏ phải không? Có khác biệt gì không? Sợ thì có khác biệt gì đâu. Tướng quân, tôi nhắc lại lần nữa, tôi không phải cô ấy. Cô không có sự bá đạo của cô ấy, cũng chẳng độc đáo được. Cho dù hồi đó cô ấy còn nhỏ, rất nhỏ nhưng đã thể hiện được phong phạm vương giả rồi. Thế nhưng cô lại thông minh như cô ấy, nhất là khi bày trò vặt. Luôn cố ý thua để đòi dừng huấn luyện. Hả? Sao tôi lại không có nhìn ra cơ chứ? Cười rồi, tên mặt sắc ngàn năm này vậy mà cười rồi. Tướng quân cô ấy là ai? Đó là tính mạng của tôi. Ở lại đi. Cái gì? Cha mẹ cô không phải đều qua đời rồi sao? Thế thì quốc gia của cô hẳn chẳng còn gì để cô lưu luyến. Phải rồi chứ. Ở lại bên cạnh tôi sẽ chăm sóc cho cô. Tướng quân, cha mẹ tôi không còn, nhưng tôi có một người chồng, với cả còn một mối thù phải báo.
Như vậy à, thế bỏ đi. Tướng quân. Hả? À thì trận đấu vừa rồi tôi thắng rồi. Ừ, thắng rồi. Tướng quân, thực ra tôi có một chuyện nhỏ cần ngài giúp cho. Cái gì? Là như này, tôi có một người bạn, anh ấy cũng gặp nạn ở bờ biển Aslan, có thể phái người đi cứu được không? Đương nhiên, hoặc là để tôi gọi điện cho chính phủ Nhật Bản cứu người cũng được. Bạn của cô, đàn ông. Ngự Ngạo Thiên. Hả? Anh ta vừa rồi nói tiếng Trung. Thôi, xong rồi. Lạc Giao Giao, vợ của nhị công tử phong thần vật của đệ nhất tập đoàn phong thị tại Trung Quốc, khi ngồi trên máy bay của Bartholomew thì gặp tai nạn. Cô dám lừa tôi? Anh không phải cũng lừa tôi hay sao? Hả? Anh nói đã báo cho chính phủ Nhật Bản tới đón tôi. Theo lý mà nói thì bọn họ tới rồi, mà hiện giờ chưa thấy một ai, bởi vì căn bản anh không có báo cho họ đúng không? Tôi quả thực không báo với chính phủ Nhật Bản, bởi vì tôi ghét người Trung Quốc. Hiện giờ chúng ta phải bắt đầu lại những gì mà tôi hỏi lúc trước. Khỏi cần, tôi chắc chắn mình sinh ra ở Trung Quốc. Tốt lắm. Người đâu? Tướng quân. May mà kịp. Đem cô ta nhốt lại, truyền tin xử tử cô ta ra toàn quốc. Băng dạ, anh có lý do gì để xử tử tôi? Đây đâu phải là vấn đề nghiêm trọng mà. Quả thực, với địa vị của Phong gia, với địa vị của Phong phu nhân với đại thiếu nãi nãi ở Aslan, thì tôi muốn xử tử cô sẽ gây ra chút phiền toái nhỏ nhỏ. Cơ mà cô chỉ là một gián điệp quốc tế với ý đồ mưu sát tôi không hề biết cô là ai hết. Băng dạ, tôi không thù oán với anh, tại sao lại phải làm như thế? Bởi vì cô là trông giống cô ấy. Tôi không thể cho phép có một kẻ giống cô ấy tồn tại trên thế giới này. 2 ngày sau, Đại Lao. Tiểu nhà đầu, mau ăn bữa cơm trước giờ hành quyết này đi. Chốc nữa là cô sẽ bị xử bắn, nên đừng có làm một con ma đói trước khi chết. Cảm ơn. Cảm ơn. Tên binh sĩ này nhiệt tình quá này, còn chịu trách nhiệm cho ăn. Ngự. Sao anh lại ở đây? Làm sao mà được cứu chứ? Làm sao biết mình bị nhốt trong phòng giam này? Ăn ít gì đi đã. Ế chà, ngục giam ở bên này đúng là hẹp hòi. Cô không nói với bọn họ một mình cô ăn được phần ăn của 5 người à? Ai mà sẽ nói mấy cái chuyện đó chứ? Ha, tôi phải đưa cô ta ra ngoài pháp trường hành quyết. Hả? Chỉ một mình cậu thôi à? Đúng thế. Được rồi, đưa cô ta đi. Sao vậy hả bảo bối? Anh không thấy quá thuận lợi được sao? Ha, thuận lợi chút thì không tốt sao? Nếu như thấy không có vấn đề gì thì có lẽ thực sự không sao rồi. Đi thôi. Cuối cùng cũng chịu xuất hiện rồi. Ha, không sao đâu. Khoa trương thanh thế như này để dẫn tôi ra thì sao tôi có thể không xuất hiện đây? Hóa ra anh ta đã cảm giác có điều không ổn rồi. 3 ngày trước có người thấy một kẻ giống như cậu xuất hiện ở trong biên cảnh. Tôi phái một sư đoàn đi tìm mà không thấy, cho nên phải dùng chiêu này. Lúc trước đợi xử quyết mình là để dẫn Ngự Ngạo Thiên ra. Ban nhà tướng quân hãy nói ra mục đích của mình đi. Đơn giản, tôi cần ngự lý sự giúp tôi gặp một người. Ai? Người nào? Tăng Thủy Mặc. Gặp ông ta à? Xin lỗi chứ điều này tôi không giúp được. Ngồi nhớ 2 người có thù thì không phải tôi bị liên lụy sao? Lừa người. Ngự Ngạo Thiên lúc nào chả muốn thấy Tăng Thủy Mặc chết. Nếu như Ban dạ thực sự giết người thì không phải sướng tới phát điên à? Anh cho tôi ăn cái gì đó? Độc dược. Ban dạ tướng quân lấy cô ta để uy hiếp tôi là không được đâu. Cô ta đâu phải vợ tôi. Không bằng kêu chồng cô ta dẫn anh đi. Cậu ta cũng có bản lĩnh đó lắm đó. Với thân phận của ngự lý sự thì nó mới phù hợp. Huống hồ, nếu như không để ý cô ta thì khi tôi đòi hành quyết cô ta sẽ lại xuất hiện để cứu người chứ. Một người vì cứu vợ người khác không ngại bại lộ hành tung của mình. Một kẻ khác thì vì cứu ngự lý sự đây không ngại nguy hiểm mà ở lại lấy lòng tôi đấy. Hóa ra hắn ta đã nhìn ra mục đích của mình. Quan hệ của các người tôi chả quan tâm. Hiện giờ tôi chỉ cần một câu trả lời thôi. Chết rồi bảo bối à, quan hệ của chúng ta bị người ta phát hiện rồi. Làm sao giờ? Đừng có nói lung tung. Hả? Thành giao. Báo cho thượng giáo chuẩn bị thuyền đội đi Trung Quốc. Rõ. Nếu như 3 ngày trước anh ta rời đi thì có phải mình sớm được cứu được không? Tên băng dạ này cố ý giữ Ngự Ngạo Thiên ở lại, sau đó tìm cách ép cho giao dịch được thực hiện. Đủ đáng sợ đấy.
Bến cảng. Thần vật có khi nào cũng ở trong đây. Ngự lý sự, tôi là Phương Chí Quân, trưởng quân số 15 được phái tới đưa ngài về nước. Làm phiền rồi. Tôi đại biểu trên nước tôi cảm tạ các vị, cảm ơn đã cứu giúp cho lãnh đạo của chúng tôi. Chỉ là chuyện nhỏ mà thôi. Thật sự cảm ơn sự trợ giúp của quý vị, chúng tôi đi trước đây. Được, chúc các vị thuận buồm xuôi gió. Ngạo Thiên, cậu không sao, thật tốt quá rồi. Không sao, tôi vẫn ổn. Chúc mừng ngự lý sự an toàn trở về. Thấy ngự lý sự bình an như này là chúng tôi được an tâm rồi. Cuối cùng cũng có thể rời khỏi nơi này, thật tốt quá. Nơi này cả đời mình chẳng bao giờ muốn quay lại nữa. Cơ mà sau khi trở về, tất cả mọi thứ lại trở lại điểm xuất phát. Không biết hành trình lần này phải mất bao lâu mới quên được đây. 1 ngày 1 năm hay là 1 đời đi. Nhưng dù thế nào, cho dù không quên được, thì chuyện phải làm vẫn nên làm. Thứ cần hoàn thành vẫn phải hoàn thành. Không lạnh à? Anh sao lại đến đây? Không có uống mấy chén chúc mừng với đám người kia à? Tôi sợ uống rượu rồi lại nổi tính. Tôi đi trước đây. Có chuyện gì? Phong Thần giờ không tới đón cô không thấy buồn sao? Sao lại không được chứ? Không có gì đáng buồn cả. Anh ấy bận như vậy cần gì phải tới đón tôi. Tôi quay về gặp anh ấy không phải vẫn vậy sao? Hả? Cô đúng là biết nghĩ cho người ta nhỉ? Đương nhiên là bởi vì anh ấy là chồng. Ngưỡng Ngạo Thiên, từ lúc bước lên thuyền thì anh hẳn phải rõ lập trường của chúng ta rồi đấy chứ hả? Hả? Thật ra từ lúc chúng ta gặp nạn, Phong Thần Nhật đã hợp tác với chính phủ Mỹ đi tìm cô. Anh sao biết được? Vừa rồi Ly Trương đã kể cho tôi. Vậy anh ấy đâu rồi? Biết cậu ta tới tìm cô là cô vui thế sao? Ngưỡng Ngạo Thiên, tôi không rảnh đùa giỡn với anh. Nếu như biết Thần Nhật đang ở đâu thì nói đi. Mấy ngày trước, Phong Thần Nhật và Long Hóa không hẹn mà gặp, cùng xuất hiện ở cái thôn mà đã cứu chúng ta. Nhưng khi bọn họ tới chúng ta cũng vừa mới rời đi, cho nên bọn họ đã đi tìm dược nhà đại thẩm, hỏi được nơi chúng ta đã đi. Có nghĩa là Thần Nhật đã biết cái quan hệ của mình với Ngưỡng Ngạo Thiên trong khoảng thời gian qua. Sau đó thì sao? Sau đó đã xảy ra chuyện gì? Sau đó 2 người con trai của đại thẩm đã nói với bọn họ chúng ta bị người của căn cứ quân đội bắt đi. Và lúc đó đi cùng có quân của chính phủ Mỹ vì tránh vấn đề chính giới. Phong Thần Nhật với Long Hoa đã mang theo đại bộ phận người Long xã tới căn cứ tìm chúng ta. Người của Cửu Long xã? Nếu như căn cứ kia thực sự là Hắc quân thì bọn họ qua đó không phải nguy hiểm lắm sao? Bọn họ vừa mới tới căn cứ đó thì xảy ra một vụ nổ. Thế Thần Nhật với Long Hoa thế nào rồi? Bọn họ sao rồi? Chắc chắn Tăng Gia Thủy muốn hủy thi diệt tích để mới làm vậy. Không thể nào là thật. Không thể nào. Tại sao? Tại sao chứ? Không bằng cô hãy suy nghĩ gả cho tôi đi, để tôi làm người nhà của cô. Nằm mơ đi, anh chính là kẻ đầu sỏ cướp đi người nhà của tôi có gả cho ai cũng không gả cho anh. Với cả giờ tôi không có sức mà đùa với anh đâu. Bảo bối, cô nghĩ là tôi đang đùa với cô à? Người khác không biết Ngưỡng Ngạo Thiên anh là thứ gì, chứ tôi thì lạ gì. Anh mà muốn kết hôn thì bọn trẻ đã biết đi rồi. Quả thực như vậy. Bỏ tôi ra, tôi cần phải yên tĩnh một mình. Bảo bối, đừng có mà nghĩ quẩn đấy. Yên tâm đi, trước khi anh chết thì tôi sẽ không tìm chết đâu. Như vậy cũng không tồi, để cừu hận biến thành động lực sống tiếp của cô đi. Anh ấy là người nhà cuối cùng trong cuộc đời này của tôi. Người nhà? Hả? Thưa quý vị, buổi sáng 6 giờ hôm nay, người phát ngôn của chúng ta đã tuyên bố thuyền đội nước ta đã đón được ngự lý sự từ bên chính phủ Iceland. Hiện giờ anh ấy đang ở trên thuyền đội chuẩn bị cập cảng ở phía sau tôi. Lạc tiểu thư, mời cô đi theo tôi qua cửa B. Cảm ơn, làm phiền rồi. Nếu như mình không lên máy bay của Bartholomew thì mọi chuyện sẽ không xảy ra. Như vậy Thần Nhật vẫn còn ở lại nơi này. Đến lần cuối cùng gặp mặt cũng không được, chỉ ít cũng phải chơi nói với nhau một câu chứ. Giao, ngự lý sự ra rồi kìa. Ngự lý sự, xin hỏi trong khoảng thời gian ngài mất tích đó đã gặp phải chuyện gì có thể chia sẻ không? Ngự lý sự, đối với việc anh gặp nạn, theo như thống kê có tới 12 quốc gia tham gia vào việc cứu nạn, có muốn nói gì với bọn họ không? Ngự tổng, vì sự mất tích nửa tháng qua anh làm sụt giảm cổ phiếu của bác Sâm tới 3%, liệu sự trở lại của anh có làm cho giá cổ phiếu tăng cao không? Các vị nhà báo thân mến, rất tiếc tôi mới trở về, trong người vẫn còn mệt mỏi, nên đối với những câu hỏi của các vị, tôi sẽ mở một cuộc họp báo để kể lại cho các vị.
Ngự lý sự không bằng để tôi đưa ngài về. Tôi ngồi xe của Hàng tổng về là được rồi. Làm phiền Phương quân trưởng báo với thủ tướng một câu, ngày mai tôi sẽ tới báo cáo. Không vội, xin hãy đi nghỉ ngơi đi đã. Ngạo Thiên, vị này là... Ồ, quên mất không giới thiệu, đây là băng giả tướng quân của Arslan. Hả? Sao lại đi cùng Ngạo Thiên chứ? Giao Giao, Hát tổng, sao anh tới đây? Nhận được tin cô bình an vô sự, tôi tới đón cô. Xin lỗi vì tiểu đường phải cắt đuôi bọn báo giới nên mới tới muộn. Ồ, không hề gì. Sao? Mới gặp nạn thôi mà đã ngây ngốc rồi à? Không phải đại nạn không biết chết, bình an trở về thì phải trân quý mọi thứ chứ. Làm sao lại cứ như người mất hồn thế? Đúng, người ta nói đại nạn không chết ăn có phúc lớn, cơ mà tôi thì... Chuyện của thần Dật, mấy người định xử lý sao? Cô biết rồi. Biết rồi, chỉ tiếc đến lần gặp mặt cuối cùng cũng không được. Hả? Không sao đâu, cô lập tức được gặp thôi. Hả? Lâu như vậy rồi các người còn không cho thần Dật được an táng? An táng? Này cô bị điên à? Thần Dật chỉ là bị thương thôi, an táng cái quái gì? Thần Dật không có qua đời. Tên khốn nạn nào nói với cô là cậu ta chết hả? Chết thì đã bị tên khốn Ngự Ngạo Thiên kia lừa rồi. Hát tổng, làm phiền anh, mau đưa tôi đi gặp thần Dật. Khỏi cần đưa, tên đó biết cô bình an trở về thì cứ như hồi sinh trực tiếp chạy tới đây đón rồi. Chỉ tiếc là cậu ta không có đi đủ nhanh, bị tôi cướp trước một bước. Thần Dật, em về rồi đây. Chào mừng trở lại. Này cô khóc đủ chưa hả? Chỗ nước mắt đó chờ thần Dật nghẽo đi rồi cũng không muộn. Ê, Hát tổng anh nói kiểu gì đó, sao không nói lúc thần Dật chết rồi thì cái xe hoa cúc đó của anh có thể dùng được không? Dùng được hả? Hai người thấy nói tôi như thế có phải hơi quá rồi không? Em không có cố ý đâu. Giao, Viêm Long còn tặng em hoa cúc. He, lúc anh đi Thổ Nhĩ Kỳ thì em có theo Hát tổng đi đấu giá. Hát tổng vì cảm ơn hôm sau tặng nguyên một xe hoa cúc. Ê, cái cổ chích tiệt kia. Viêm Long. Hơ. Thần Dật, xe của Ngự Ngạo Thiên. Lão Trương, ấn còi đi. Vâng, nhị thiếu gia. Thần Dật, trùng hợp ghê. Đúng thế, thấy xe của Ngự tổng nên tôi tiện chào hỏi cái thôi. Chẳng qua Ngự tổng, tôi thực sự không thích xem cái trò đùa dai của anh đâu. Hả? Thần Dật, lời này của cậu là thế nào ấy nhỉ? Lẽ nào Ngự tổng không phải đã nói với vợ tôi là tôi đã qua đời rồi sao? Khiến cho cô ấy phải khóc, phải lâu như vậy đúng là... Tôi có nói thế với Phùng Thái Thái sao? Sao tôi không nhớ nhỉ? Ngự tổng, lẽ nào anh không có nói thế? Hả, Phong Thái Thái cô mới 19 mà thôi, không phải 90 đâu. Cô nghĩ lại thử xem tôi có nói là thần Dật qua đời không? Đúng, anh ta nào có nói là thần Dật qua đời đâu. Lúc đó trên mặt lại thể hiện như là thần Dật đã qua đời vậy. Thần Dật cùng đi ăn cơm chứ hả? Khỏi đi, Ngự tổng, vợ tôi lưu lạc ở ngoài lâu như vậy cũng mệt mỏi lắm rồi, để tôi đưa cô ấy về nghỉ ngơi đi. Cũng đúng, vậy hẹn ngày sau đi. Thần Dật không thể nào không biết chuyện mình ở trên đảo với Ngự Ngạo Thiên, vì sao không hỏi luôn giờ chứ? Viêm Long, làm sao thế? Người vừa rồi ngồi bên cạnh Ngự Ngạo Thiên hình như là một người bạn lâu năm không thấy của tôi. Lần này tới đón Ngự Ngạo Thiên chỉ có hàng đi thương. Hát tổng hẳn là biết mới đúng, lẽ nào? Hát tổng, người bạn lâu năm đó có phải là băng dạ không? Đúng, lẽ nào cô đã gặp anh ta ở Arslan rồi? Nào chỉ có gặp mặt đơn giản như thế. Có gặp. Hát tổng, làm sao mà anh quen băng dạ? Hồi nhỏ là hàng xóm của tôi, lớn hơn tôi tới 11 tuổi vẫn luôn chiếu cố tôi. Sau đó tới lúc 13 tuổi thì về nước, tôi ở Anh du học vào kỳ nghỉ thì cũng tới thăm. Hả? Băng dạ tướng quân ngày trước là hàng xóm của anh? Làm sao vậy? Không phải anh ta ghét người Trung Quốc sao? Sao lại có thể là hàng xóm của anh được? Hả? Thật ra anh ta là người Trung đó, 13 tuổi đi rồi, nhưng lâu lâu vẫn quay lại đây chơi. Tất cả đều thay đổi vào 14 năm trước. Lúc đó băng dạ theo Lan Bộ Sang công chúa với phò mã cùng người thừa kế đời sau cũng tới đây. Lúc không bận bịu thì tới thăm tôi. Chúng tôi còn hẹn là sau khi mọi chuyện kết thúc thì tôi sẽ tới sân bay tiễn anh ta nữa. Cơ mà băng dạ không biết vì sao lại không giữ lời hứa, một mình trở về. Sau đó có mấy lần tôi mời anh ta về nước chơi thì đều có ý từ chối. Đến tính cách cũng trở nên lạnh lùng vô cùng, dần dần ít nói đi. Có lẽ băng dạ hành động như vậy là vì vị công chúa bị giết hại, mà Hắc Viêm Long thì không biết tình tiết này. Hẳn là chính phủ Trung Quốc và bên Arslan đã phong tỏa tin tức, không công bố ra bên ngoài. Chờ đã, không đúng. 14 năm trước công chúa bị mưu sát, chuyện này băng dạ hẳn có tham gia. Vậy thì có nghĩa hung thủ thực sự giết công chúa là ai? Anh ta biết.
Mang tôi đi gặp một người. Là ai? Tăng Giai Thủy. Đây là lần đầu và cũng là lần cuối tôi nói cho cô biết, cha tôi chưa bao giờ phản bội đất nước, chưa bao giờ muốn phát động binh biến. Để nào cô không biết mấy thứ đó có thể làm giả sao? Kẻ thắng làm vua, kẻ thua làm giặc. Cha tôi đấu đá thất bại thì kẻ thắng sẽ là người viết lịch sử còn gì. Cho nên Trịnh Niên thủ tướng thực sự bị oan rồi. Người giết công chúa là Tăng Giai Thủy, mà có nghĩa cha mình cũng tham gia vào chuyện đó, cùng bắt tay với Tăng Giai Thủy để giá họa cho Trịnh Niên thủ tướng, để hại chết ông ấy. Không, sao lại có thể như vậy? Mọi chuyện sao lại thành ra như vậy? Giao, em làm sao thế? Giao, này, lẽ nào băng giả đã làm gì cô lúc ở Arslan? Hả? Không hề, anh ta chẳng làm gì tôi cả, nhưng mà tính cách đó có hơi ha. Tính tình anh ta cũng tốt, chẳng qua ít nói mà thôi. Cô không biết hồi trước có chịu tới mức nào đâu, nghe cha tôi kể chuyện mà đau hết cả đầu. Hả? Tính tình của băng giả tướng quân đã đủ khó chịu rồi mà hồi trước còn ghê hơn. Tên đó tự như ác ma luôn rồi, nghĩ lại thôi rất đáng sợ. Chẳng qua Hắc tổng băng giả hiện giờ 31 tuổi mà hơn anh 11 tuổi, vậy anh giờ mới 20 thôi à. Cô có nghe nhầm không đó? Tôi lúc nào nói băng giả hơn tôi 11 tuổi, rõ ràng chỉ hơn có 5 tuổi. Viêm Long, lần này thì đừng có mà chối, đến tôi còn nghe thấy cậu nói là 11 tuổi. Ha, thế thì ta hai người có vấn đề rồi. Đúng là hết đỡ mà. Băng giả tướng quân, để tôi sắp xếp chỗ ở cho anh đi. Tôi vừa thấy Viêm Long, tôi ở chỗ cậu ta được rồi. Giờ tôi muốn đi viện chính vụ. Có cần phải gấp thế không? Ngự lý sự trưởng phải hiểu cái gì gọi là đêm dài lắm mộng chứ. Huống hồ giờ độc trong người Lạc Giao không biết khi nào sẽ phát tác. Lẽ nào không muốn mau chóng lấy thuốc giải? Hay Ly Thương, chạy thẳng tới viện chính vụ đi. Rõ rồi, viện chính vụ. Giờ ở đây chờ tôi, hiểu chứ? Chúng ta đi thôi. Ngự lý sự trưởng không phải mới về nước sao? Sao đã nhanh như vậy tới làm việc rồi? Tôi có chút việc cần tìm Tăng phó thủ tướng nên phải tới gấp. Đúng rồi, phó thủ tướng có ở đây không? Hẳn là đang ở phòng làm việc. Cảm ơn. Đúng rồi, ngự lý sự trưởng, người ở phía sau là. Đây là thư ký tôi mới điều động về. Ồ, trông rất là tinh thần à. Nghe anh nói chuyện sau nhé, tôi phải đi gặp phó thủ tướng. Ngự lý sự đi nhé. Đã tìm đường trốn chưa? Tôi không phải tới giết ông ta. Cơ mà đâu có thể ngăn ông ta giết người. Ngự lý sự nghĩ cho tôi quá nhỉ? Có sao? Hả? Mời vào. Ngự lý sự. Từ khi cậu vào chính giới chưa bao giờ chủ động tới phòng làm việc của tôi. Sao vậy? Vừa mới được cứu đã phải tới để cảm ơn tôi à? Phó thủ tướng, tôi thật không biết ông lấy đâu ra cái dũng khí mà cho rằng là tôi tới cảm ơn ông vậy. Nhìn 13 cái thuyền vớ vẩn ông cho đi xem. Chẳng qua ông đừng nói lần ra ngoài này tôi không có thu hoạch được gì đâu. Yên tâm, không có một mình thì tôi có thể lại tạo lại một, không phải sao? Lợi hại, xem ra 13 năm qua ông kiếm không ít tiền của người dân, quá nhiều tiền rồi, lập được nguyên một căn cứ quân sự mất cũng phải hơn chục tỷ nhỉ. Không bằng về chủ đề chính đi, cậu tự nhiên tới tìm tôi có chuyện gì? Tăng phó thủ tướng hẳn là biết tôi hiện giờ không muốn gặp nhất là ông, cho nên lần này muốn gặp ông là người này. Nếu như tôi không nhầm thì đây hẳn là vị kỳ tài quân sự băng giả tướng quân sao? Băng giả tướng quân nếu như tới thăm nước tôi sao lại khiêm tốn thế, không nói trước một câu cho tôi, một câu tôi cho người tới đón. Băng giả tướng quân lần này bí mật tới có chuyện gì quan trọng sao? Giờ ông còn không rõ sao? Lẽ nào các người có vũ khí gì mới, hay là muốn thương lượng với nước tôi, hợp tác chuyện gì, hay là... Lan đó đang ở đâu? Ha, băng giả tướng quân, tôi không rõ cậu đang nói gì. Còn muốn giả bộ à? Năm đó tôi là hộ vệ của Lan đó điện hạ, tới Trung Quốc, tận mắt thấy ông giết hại công chúa và phò mã, bắt cóc Lan đó điện hạ. Hóa ra cái vị suốt ngày đi theo Lan đó điện hạ đó là cậu à. Tôi suýt nữa không nhận ra đấy. Chẳng qua tôi nghĩ băng giả tướng quân hiểu lầm chuyện gì rồi. Người giết công chúa và bắt cóc Lan đó điện hạ là Trịnh Liên thủ tướng, cũng chính là cha của cậu ta. Cậu là Tiểu Thiên. Hay Tiểu Dạ, lâu rồi không gặp. Tăng phó thủ tướng, hóa ra ông đã biết được thân phận thực sự của tôi rồi à. Nói ra thì tôi cũng phải tốn nhiều công sức lắm mới chứng thực được cậu là con trai của ông ta. Nếu không phải mười mấy năm trước cậu xông vào trong phòng tư liệu, hủy đi tư liệu của chính mình thì tôi đã tìm ra cậu từ lâu rồi. Hiện giờ mới phát hiện ra tôi là ai, không biết ông có thấy hơi muộn không? Cũng hơi muộn thật, nếu như không phải do Lạc Giao thì cũng không quá muộn. Ông đừng có nhắc tới tiểu nhà đầu đó, tôi nuôi cô ta bao lâu thế mà lại đi lấy người khác, đúng là đau lòng mà. Ngự lý sự, cậu nói với tôi chuyện này đã có ý ám thị các người không còn quan hệ gì nữa. Ông có thể nghĩ là vậy, tôi đang ám thị ông. Nếu như hiện giờ ông có ý đụng tới cô ấy thì chết cũng có thể biến nhị thiếu gia Phong Sa thành kẻ địch của ông. Nếu như trận chiến này chỉ là của chúng ta, sao không tự giải quyết nhỉ? Ngự lý sự, cậu không thấy tới đó một thời khắc nào đó thì phải hy sinh ít quân cờ sao? Tăng phó thủ tướng, theo như ý của ông, Lan Đóa Điện là quân cờ của ông. Vẫn là câu nói đó, tôi không hiểu cậu đang nói gì. Được, nếu như ông thích chơi trò đoán số thì từ giờ phút này binh lực của Arslan sẽ
tôi sẽ cho cậu tùy ý sử dụng. Tôi sẽ vô điều kiện ủng hộ cậu phát động chính biến. Hả? Băng dạ vẫn cưới dài như xưa à? Cậu một mình tới Trung Quốc phải không? Hả? Xem ra 14 năm trước tôi vẫn quá sơ ý, làm sao lại để cho cậu sống chứ? Chẳng qua lần này tôi sẽ không sơ ý tới đâu. Kẻ này sát thủ quốc tế, ý đồ mưu hại tôi, mau xử tử hắn đi. Đó. Ngự lý sự yên tâm, tôi sẽ tuyên bố toàn quốc là cậu vì cứu tôi mà ra đi. Hay là tay bắn kia? Ha, Tăng phó thủ tướng, ông đến đi, là súng của bọn họ nhanh, hay là tay bắn tỉa của tôi nhanh đây? Tăng phó thủ tướng. Nhưng lúc này, xem ra thì vẫn là cậu hiểu Tăng Giai Thụy. Tôi mà không tính trước thì lão hồ ly đó có gì mà không làm được. Chạy về phía Tây đi, ở đó có người tiếp ứng, tới lúc đó cậu ta sẽ đưa anh tới chỗ an toàn. Vậy còn cậu? Tôi mà đi cùng anh thì coi như chúng ta không xong rồi. Tôi phải về viện chính vụ, xong việc rồi sẽ kiếm anh sau. Tăng phó thủ tướng vẫn đứng đó à? Yên tâm, ông an toàn rồi đó. Ngự lý sự, hiện giờ tôi cần cậu giải thích cho hợp lý. Vì sao lại mang theo sát thủ tới viện chính vụ? Ông đừng có mà ép lý. Có nhiều người cùng nhìn thấy, ai mà chả biết tôi bị ép tới đây. Huống hộ không có thương vong thì sao phải tức giận như vậy? Ngự lý sự, cái thái độ đó là sao hả? Theo ông, tôi còn phải dùng cái thái độ thượng cấp và hạ cấp à? Ở trong mắt tôi, ông chỉ là một con chó của cha tôi mà thôi. Có điều cha tôi bị con chó mình nuôi cắn lại. Đi trước nhé, Tăng phó thủ tướng. Tăng phó thủ tướng, chuyện này phải xử lý sao đây? Cút! Tất cả cút hết đi, một lũ vô dụng. Em vừa về, đến nào không phải qua chào cha một câu. Không cần, để mai lại đi. Cơ mà như này có vẻ không được lễ phép lắm. Lão đầu đó có khi trong lòng đang thấy có lỗi với em đấy. Làm gì có chuyện dám trách lỗi em gì chứ. Nếu như thực sự như thế, chúng ta không phải nên để ông ấy yên tâm sao? Đấy là cha của anh. Sao mà em còn gấp hơn cả anh thế? Thì bởi vì đấy là cha anh cho nên mới muốn hiếu thuận thôi. Từ lúc nào đồ xấu xa như em lại hiểu chuyện thế? Anh nói cái gì đó? Bình thường em không hiểu chuyện hả? Em thấy sao hả? Thế anh nói xem, em không hiểu chuyện ở chỗ nào? Chính là ngay bây giờ luôn đấy. Giờ em có chỗ nào không hiểu chuyện chứ? Em nói xem, em mất tích lâu như vậy, có lắm mới bình an trở về, không phải nên ở cùng chồng em thì hơn à. Thần Dực vẫn không thể nào chấp nhận sao? Không phải. Sao anh không hỏi trong nửa tháng qua đã xảy ra chuyện gì? Anh đã đi qua mấy chỗ mà em lưu lạc đó thì hẳn là biết. Anh hỏi rồi thì làm gì nữa? Nghe tin em chịu khổ thì anh đau lòng, mà nghe tin em vui thì anh cũng đau lòng. Chỉ cần bình an trở về là đủ rồi. Giao, anh chỉ muốn nói rằng anh tin tưởng em. Thần Dực. Giao, cho anh. Đi thương vất vả rồi, nên là mấy người nói chuyện đi, tôi về đây. Nếu như tôi nhớ không nhầm thì đây hẳn là chỗ đất ở cũ nhà cậu. 2 năm trước lúc về nước tôi mua chỗ này rồi xây luôn một tòa nhà. Uống gì không? Không. Vẫn cứ nghiêm khắc với bản thân thế à? Nói thật thì năm đó sau khi anh rời khỏi nhà tôi thì tôi chợt thoải mái, cuối cùng cũng đi rồi. Tôi khiến cậu khó chịu thế cơ à? Anh nghĩ sao? Có lẽ chỉ có mẹ tôi mới chịu nổi cái tính đó của anh thôi. Trịnh Liên bá mẫu thật đúng là hoài niệm, đồ ăn bà ấy làm rất ngon. 14 năm trước. Ngạo Thiên, Ngạo Vân, mau xuống đây, nhà có khách này. Vân, tới liền đây. Tiểu Vân nhanh lên, anh chờ em với. Đây là Tiểu Dạ, từ nay sẽ ở nhà chúng ta một thời gian. Mấy đứa phải đối xử tốt với nhau đấy. Tiểu Dạ, xin chào, em là Ngạo Thiên. Em là Ngạo Vân. Thái độ gì thế nhỉ? Anh có thấy cái tên Tiểu Dạ kia rất đáng ghét không? Cả ngày mà cứ xị cái ra, chào hỏi cũng không thèm đáp lời. Có chút. Hay là chơi hắn ta một vố cho bớt cái thói đó đi nhỉ? Ý tưởng không tội. Anh ơi, ăn cơm thôi. Để con bê đồ. Cẩn thận nóng đấy. Con biết rồi. Anh, bên này. Anh, có khi nào nhiều quá không? Như thế thì hiệu quả mới có. Bắt đầu ăn thôi. Nào, đây là đồ mẹ tôi làm đó, ăn nhiều vào. Còn canh này là A Di chuẩn bị riêng cho cậu đó. Cảm ơn. Món thịt hầm này là bắt cỡ buổi chiều mới xong nha. Mà ăn đi chứ. Cay dữ. Món này có khó ăn thế sao? Em thấy bình thường mà. À, không phải chứ. Này, uống nước trước đi.
Tiểu Dạ không sao chứ? Không sao, chỉ là tôi không quen ăn cay thôi. Nhớ là đâu có cho bột ớt vào xì vào cái món này đâu. Mẹ! Hình như nhầm lẫn lọ tương cà với tương ớt rồi, ha ha. Uống canh đi, cái đó không cay đâu. Ngạo Thiên, Tiểu Vân, chốc nữa lên thư phòng chút nhé. Vâng. Lần nào cũng lấy việc dọn thư phòng ra phạt chúng ta. À, mẹ đúng là xấu quá đi. Được rồi, mau đi ngủ thôi. Cha cũng thế, xem sát sao không chịu dọn dẹp gì cả. Muộn như vậy rồi còn sáng điện. Hóa ra anh cũng thích xem mấy cái này à? Chờ chút, tôi lấy cái này cho. Mau đỡ hộ cái với. Anh, sao anh lại từ phòng đó ra thế? Tối qua nói chuyện với Tiểu Dạ muộn quá, sau đó ngủ quên. Hai người từ lúc nào tốt với nhau thế? Sau khi em ngủ đó, thực ra Tiểu Dạ không có cái đáng ghét như bề ngoài đâu. Anh đúng là đồ giáo hoạt. Tiểu Dạ, sao anh lại tới Trung Quốc? Bởi vì tôi là hộ vệ của Lan Đó Điện Hạ, cho nên phải theo cô ấy. Hộ vệ chức vị rất cao sao? Ha ha, tôi cũng không nói rõ được, dù sao thì người thừa kế mới có hộ vệ, mà chỉ có thể có một người, mà tôi chính là một cái mạng khác của cô ấy. Một cái gì là một cái mạng khác? Chính là lúc Lan Đó Điện Hạ gặp nạn thì tôi nhất định phải chết trước cô ấy. Lan Đó Điện Hạ? Chính là người mà tôi phải bảo vệ một đời này. Cô ấy hiện giờ bao nhiêu tuổi rồi? 4 tuổi. Mới có 4, còn lấy cái tên như ăn bột vậy. Ha, quả đúng là cường hộ vệ thật. Tiểu Tri, cậu có vẻ hiểu lầm rồi. Tuy rằng Lan Đó Điện Hạ chỉ có 4 tuổi, nhưng sự bá khí cùng trí tuệ của cô ấy thì không phải tôi hay cậu có thể so được. Mới 4 tuổi thì bá khí với trí tuệ gì? Được, có cơ hội tôi nhất định đưa cậu đi gặp. Ha, có cơ hội thì tôi muốn được gặp xem Lan Đó Điện Hạ mà anh nói đó lợi hại cỡ nào. Băng Nhã ở nhà Trịnh Liên được hơn 1 tháng sau đó biến mất. Nửa năm sau thì có một trận lửa lớn đốt sạch cả biệt thự. Nửa năm đó anh đã chạy đi đâu vậy? Tôi đi tìm Lan Đó Điện Hạ đã bị bắt cóc. Theo như tính toán thời gian thì trước khi anh biến mất là có tin tức công chúa đã bị người giết hại. Đúng thế, vô cùng chắc chắn. Anh chắc chắn Lan Đó chưa có chết. Lúc đó vì bảo vệ công chúa mà tôi đã quên mất Lan Đó Điện Hạ, khiến cho cô ấy bị sát thủ bắt đi. Sau đó tôi lần theo tên đó thì phát hiện Lan Đó Điện Hạ được giao cho một người đàn ông, lập tức mang nó đi giết. Lan Đó Điện Hạ, đừng sợ, tôi sẽ không làm hại cô đâu. Nếu không hại tôi, có thể đưa tôi về Aslan không? Rất tiếc Điện Hạ, hiện giờ có người muốn cô chết, nên tôi không thể làm trái lệnh kẻ đó. Điều duy nhất để có thể bảo vệ sự an toàn cho cô, đó là tạm thời cô phải ở lại bên cạnh tôi. Được thôi. Vậy thì anh chưa từng đi tìm cái người đó sao? Từ trong câu chuyện của họ thì tôi thấy hắn ta là thủ hạ của Tăng Sai Thụy, nhưng khi tôi ở Trung Quốc thì có nhiều chuyện không tiện làm. Nửa năm sau tôi liền về nước, ý đồ tìm kiếm người thì cũng có kha khá, chỉ là không tìm thấy cái người đó nữa rồi. Anh xem có phải người này mang Lan Đó đi không? Đúng, là hắn. Làm sao mà cậu biết? Ha ha, bởi vì tôi đi tìm đám người hại cha tôi thì cũng quên mất người này. Chuyện này là sao? Nếu như tôi tính không sai, lúc anh về nước thì đã là 1 năm sau khi chuyện đó xảy ra. Đúng, mà cha tôi bị hại cũng là sau 1 năm khi công chúa tới đây. Chúng ta bỏ quên người này chỉ là vì hắn ta 13 năm trước đã gặp phải tai nạn xe. Vậy Lan Đó Điện Hạ, Ngạo Thiên, làm phiền cậu giao tư liệu của người này cho tôi. Tôi biết ý của anh, cơ mà dù sao thì anh cũng là tướng quân của Arslan, chứ không phải tướng quân của Trung Quốc. Cho nên không bằng giao chuyện này cho tôi đi, để tôi làm thay cho sao hả? Cũng đúng, tôi hiện giờ ở Trung Quốc hành động không tiện, thế thì làm phiền cậu rồi. Nên mà. Ngạo Thiên, lúc ở Arslan, cậu hẳn là nhận ra tôi rồi chứ. Cái tính thần kinh đó của anh thì khác gì hồi trước đâu, đương nhiên tôi nhận ra. Vì sao lúc đó không để lộ thân phận? À, chúng ta cũng 13-14 năm rồi không gặp nhau, nhiều chuyện xảy ra ai mà biết. Tiểu Dạ của hiện giờ là người ra thế nào? Vậy cậu thấy tôi thay đổi rồi sao? Thay đổi rồi, trở thành một kẻ không còn linh hồn. Từ khi Lan Đó Điện Hạ mất tích, tôi đã chẳng còn ý nghĩa để sống tiếp. Nếu như không phải chờ đợi để được gặp lại cô ấy thì 13 năm trước tôi đã lựa chọn cái chết rồi. Thật ra cậu cũng thay đổi rồi. Có sao? Sự biến hóa đó khiến tôi không thể nào nhận ra nữa. Ha, từ 14 năm trước khi chuyện đó để lộ ra, rồi 13 năm trước cha mẹ tôi bị giết. Thật sự thay đổi quá nhiều chuyện không phải sao? Đúng. Anh tới đây. Chờ đã. Làm sao thế? Thần giật anh, rõ ràng biết anh bị thương ở trên đảo mà em chẳng hề hỏi han gì anh, chẳng quan tâm gì cả. Giao đừng vậy. Anh không sao? Cái gì mà không sao? Rõ ràng là rất nghiêm trọng mà. Mau nằm xuống. Hỏng rồi, người anh nóng quá, không phải vết thương bị viêm rồi chứ?
Mình có thể nói là vì cô ấy nên mới thế sao? Chúng ta tới bệnh viện đi được không? Mỗi 3 ngày tới bệnh viện thay thuốc một lần là được, không cần ngày nào cũng đi. Anh hiện giờ thành cái xác ướp rồi. Vậy được sao? Hình như anh không còn nóng như lúc nãy rồi. Vậy anh nhớ phải thay thuốc đấy. Biết rồi, đúng là tiểu quản gia. Giờ lại chê người ta lắm điều đúng không? Nào có ai chê em đâu, ngủ thôi. Hả? Chẳng qua anh bị thương như này em ngủ cũng có được không? Có khi nào em chạm vào vết thương? Tiểu quản gia yên tâm đi, anh không có yếu đuối như thế đâu. Mau đi ngủ thôi. Thần giật, nếu như nói năm đó anh phản bội thì phải nhận trừng phạt, thì hiện giờ em thấy sự trừng phạt đó đã đủ rồi. Tương lai hãy để chúng ta cùng nắm tay nhau tiếp bước đi. Hôm sau. Hỏng rồi, giấy tờ. Chết tiệt, mình đúng là đánh giá thấp tên này. 13 năm thật sự có thể thay đổi quá nhiều người. Trên người kẻ nào cũng có một tầng sắc màu che giấu chính mình. Ngạo Thiên ca. Ha ha, anh cậu thế nào rồi? Anh ấy khá ổn, anh vào đi. Ngạo Thiên, đừng cử động. Khoảng thời gian vừa đời còn vất vả rồi, tôi đã nghe Ly Thương kể lại rồi. Hay vất vả gì, cậu thì tôi không tìm được, cơ mà hắc quân của Tăng Giai Thụy bị lão ta diệt luôn rồi. Nếu như không có phong thần vật phát hiện có thuốc nổ thì cũng có lẽ mạng tôi cũng bán muối rồi. Thật ra thì mấy người cũng gián tiếp hủy đi cái căn cứ của lão ta đấy. Hả? Cậu cho rằng nếu như hai người đó không đi bên đó thì lão ta sẽ cắn răng mà cho hủy bỏ căn cứ sao? Kể cũng đúng. Đúng rồi, Long Hoa, có chuyện tôi cần hỏi cậu. Là chuyện gì? Tôi nhớ hồi trước cậu có kể lại rằng thương pháp của Giao Giao rất tốt là thế nào? Như này, lần trước tôi với tiểu Loli đó bị tấn công đu không? Tôi đưa khẩu súng của tôi cho cô ấy phòng thân. Chờ sau khi Ly Thương xử lý hết rồi thì chúng tôi định rời đi. Ai mà biết còn có một kẻ còn sống đứng lên, nhắm thẳng súng về phía cô ấy. Còn tưởng là tiểu Loli sẽ xong đời. Ai ngờ cô ta lại thuần thục dùng súng, trực tiếp một phát bụt đầu tên kia luôn. Sau đó thì cô ta cũng bị dọa ngất luôn. Hả? Một súng bạo đầu luôn à? Thế thì kỹ thuật tốt đấy. Đúng, quả thực rất tốt. Lúc ấy Ly Thương còn tưởng cô ta là sát thủ do ai đó phái tới cơ. Đúng rồi, Ngạo Thiên, sao lại hỏi chuyện này làm gì? Không có gì, chỉ là tự nhiên nhớ tới thôi. Lần này cậu gặp nạn có thu hoạch lớn gì không? Hả? Thu hoạch lớn nhất chính tôi đã biết vì sao có người muốn lợi dụng cô nàng này để đối phó tôi. Phong xa. Nhị thiếu nãi nãi. Giao Giao. Cha thật ngại quá, khiến cha lo lắng nhau như vậy. Con không sao là tốt rồi. Đi vào ngồi đi, trong nhà có khách để giới thiệu cho mấy đứa luôn. Băng dạ tướng quân, đây là con trai thứ hai của tôi, Phong Thần Vật, con dâu thứ hai là Giao Giao. Băng dạ tướng quân, Phong nhị thiếu. Con dâu sao không chào hỏi với băng dạ tướng quân của Aslan vậy? Đúng thế, thật vô lễ. Chào băng dạ tướng quân. Cha, con có chút không khỏe trong người, có thể ra ngoài nghỉ ngơi được không? Được, con về nghỉ đi, sức khỏe quan trọng. Này em dâu, mọi người đang nói chuyện đó, làm sao lại một mình chạy thẳng ra ngoài ngồi thế này? Đại tẩu, chỉ là trong người thấy không thoải mái nên ra ngoài cho thoáng thôi mà thôi. Ha, tôi vừa nghe băng dạ tướng quân nói cô lưu lạc tới hẳn Aslan, lại còn được anh ta tạm thời thu lưu ở phủ tướng quân đúng không? Thế nào hả? Đất nước của tôi giàu có chưa? Phải biết là mẹ của mẹ chồng là chị ruột của tân nhiệm nữ vương, mà cha của tôi là cháu ruột của nữ vương hiện giờ. Nếu tính ra thì người thừa kế tiếp theo Lan Nặc Điện Hạ còn phải gọi tôi là chị đấy. Đây là đang biệt mình vì tưởng mình không hiểu gì về địa vị của Aslan sao? Ở đây chỉ có giọng của nữ vương là có địa vị cao, rồi mới tới chị em của nữ vương, còn về anh em thì đó thì địa vị vô cùng thấp. Ha ha ha, đại tẩu thật lợi hại. Đương nhiên. Băng dạ tướng quân, sao ngài lại ra đây? Phong Thái Thái nói chuyện riêng một chút. Băng dạ tướng quân có chuyện cần nói với tôi. Băng dạ tướng quân, có chuyện gì vậy? Lạc Thiên Minh là cha của cô, vẫn còn chưa từ bỏ việc tìm lại người đó từ mình. Đúng, cô chắc chắn là ông ta là cha của cô chứ? Băng dạ tướng quân, anh hỏi câu này thì có vẻ hơi vô lễ đấy. Cha của tôi lẽ nào tôi không biết nhận định là thân sinh hay là gì. Được, rất tốt. Thế thì giờ tôi nói cho cô biết, ông ta 14 năm trước đã bắt cóc mạng của tôi. Thế thì có sao? Ông ấy chết 13 năm trước rồi. Giờ anh nói cái này với tôi lẽ nào muốn báo thù? Phong Thái Thái, xem ra cô có chuyện gì còn giấu tôi. Tôi chẳng có chuyện gì để mà giấu cả. Nếu không thì như này đi, chúng ta đừng lòng vòng nữa. Anh cứ đi hỏi thân thế của tôi, có khi nào là hoài nghi tôi là người mà anh cần tìm. Hiện giờ tôi xin được chắc chắn câu trả lời của mình. Tôi nhất định không phải. Làng đó,
Lan đó điện hạ, cách dùng súng chính xác là phải là như thế này. Dứt khoát bóp cò một phát hạ địch, không thể để cho kẻ địch cơ hội phản kích, hiểu chứ? Giọng nói này lại tới rồi. Ngài tương lai sẽ là lãnh tụ tối cao của đất nước này. Lan đó điện hạ, giết tên nô bộc vô dụng này đi. Lan đó điện hạ. Thật ra Lan đó 14 năm trước đã bị bắt cóc có đúng không? Và kẻ cầm đầu là Tăng Giai Thụy, người thực hiện là Lạc Thiên Minh phải không? Đau quá. Bằng giả tướng quân, anh đang làm gì vợ tôi thế? Thật tốt, ở bên cạnh người thân của mình vẫn là tốt nhất. Xin lỗi. Ban giả tướng quân, tôi có nhớ là 14 năm trước cha tôi có mang về một cô gái, sau đó thì không biết đi đâu rồi. Dạo, em sẽ giải thích cho anh sau. Thư phòng. Tìm thấy rồi. Kết quả ra sao vậy? Hình như em đoán đó, thì 14 năm trước công chúa Lan Bội Sang tới Trung Quốc có đưa theo người truyền thừa Lan đó, mà băng dạ chính là hộ vệ của cô gái đó. Làm sao giờ, thần dực, làm sao giờ? Em muốn quay về không? Không, em thích cuộc sống của hiện giờ, tất cả mọi thứ của bây giờ. Nếu như em đã quên đi tất cả quá khứ thì không cần thiết phải tìm lại. Quan trọng nhất là nếu như em thực sự là Lan đó, thì quy định của Arslan em phải gả cho băng dạ. Giao, tôn trọng quyết định của trái tim là được, không ai có thể bắt ép em đâu. Với cả, em chỉ đoán em có khả năng là Lan đó, người đã mất tích 14 năm trước, chứ không có chứng cứ xác thực đúng không? Cũng có thể là hiểu lầm thì sao? Đúng, nhất định là hiểu lầm rồi. Ha, nếu như em thực sự là Lan đó, thì con đường sau này chẳng biết phải bước đi như thế nào nữa. Anh nghĩ xem, công chúa với phò mã bị Tăng Gia Thủy giết hại, mà người tham gia còn có cha nuôi của em. Nếu như em là Lan đó thì em phải vừa báo thù Ngự Ngạo Thiên, Tăng Gia Thủy rồi phải hận cha nuôi của mình. Thật mệt, quả thực là mệt. Chẳng qua cho dù thế nào, dù em là ai, dù em đi đâu, anh vẫn sẽ là chồng của em. Em chính là em, chẳng đi đâu cả. Em là Lạc Giao, là vợ của Phong Thần Dực, chưa bao giờ thay đổi, cũng chẳng phải để ý thiên hạ ra sao? Hả? Cha, có một chuyện quan trọng cần tuyên bố. Cha, có chuyện gì mà nghiêm túc thế? Ta quyết định đưa Thần Dực lên làm tổng tài nắm quyền của Phong Thị, chuyển một nửa của 40% cổ phần mang tên cha sang cho Thần Dực. Cha, sao lại nhanh như vậy đó? Thần Vệ không cần nói nhiều nữa. Con làm anh, về sao phải biết giúp em mình biết chưa? Cha, con biết rồi. Ha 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 ha, cùng cưng sao như giật kinh phong thế? Lẽ nào anh mù rồi, không thấy khi cha kêu đưa anh lên làm tổng tài thì mặt mũi một nhà Phong Thần Duệ thế nào à? Quá vui vẻ, ha ha ha. Ây, em không biết à, sợ mới là lúc bắt đầu của cuộc chiến đấy. Bắt đầu thì bắt đầu, em tin là với năng lực của anh thì đám bao cỏ đó chả là cái gì. Hả? Nếu như nó đơn giản thế thì lúc đầu anh đã không cần mượn tay Ngự Ngạo Thiên để trừ bỏ anh ta. Từ khi biết tới giờ, Phong Thần Vệ chẳng thể nào so được với anh. Sao mà anh cần nhờ tới Ngự Ngạo Thiên chứ? Còn không phải vì ông nội của anh. Ông nội của anh? Ông anh trước khi mất thì lấy 20% cổ phần Phong Thị chuyển cho anh, còn cố ý chuyển di sản cho anh, tuyệt đối không cho phép anh được làm chuyện hại người nhà. Anh cũng xảo hoạt quá đi à nha, mình không được ra tay thì kêu người khác làm. Như cơ mà Phong Thần Vệ ra tay với anh thì sao? Nếu như thế thì có thể được quang minh chính đại mà phản kích thôi. À mớ, chả trách anh cứ nói không cần vị trí tổng tài, hóa ra vẫn luôn tranh với Phong Thần Vệ. Rõ ràng anh là muốn chờ ép Phong Thần Vệ ra tay để mình dễ phản kích. Anh cũng xấu lắm nha, hóa ra cũng không phải là dạng tốt lành gì, cái đồ xấu bụng. Ai nói vậy? Ha, em còn dám nói anh cơ à? Đến mục đích của anh em còn nghĩ ra được, có thể thấy em cũng chẳng phải người tốt đẹp gì nhỉ? Ai nói vậy? Em rõ ràng là người tốt 100%. Người tốt mà dám nói tục hả? À, đau quá. Người ta chỉ tiện mồm thôi mà. Tiện mồm mà, trước giờ em có bao nói tục? Trước giờ em có nói tục bao giờ? Tiểu hỗn đảng này thực sự học xấu rồi. Xem ra anh phải dạy bảo em mới được. Đừng mà. Cũng không biết là kẻ nào, không biết thời điểm gì luôn. Phong tổng, chào anh. Tạ Chí Thanh. Tôi là trợ lý thực tập của anh, Tạ Chí Thanh. Lisa tỷ nói cho tôi địa chỉ của anh. Hôm nay tập đoàn quốc tế Mia gửi văn kiện khẩn cấp tới cần chữ ký của anh, nên tôi mới chạy tới để lấy. Bút. À hả, bút à, tôi không mang. Chờ đó, người đâu? Ấy Phong tổng, tôi vừa rồi không cẩn thận bị ngã, trong nhà anh có thuốc không? Rất tiếc, trong nhà tôi không có, cô tự đi bệnh viện đi.
Phong tổng, để tôi rửa sạch vết thương cho đỡ bị viêm rồi đi bệnh viện được không? Vậy vào đi. Cảm ơn Phong tổng. Phong tổng, vợ anh không ở nhà. Vừa rồi thì có, giờ không biết trốn vào đâu rồi. Phong thái thái kỳ lạ thật. Đôi khi đầu óc của cô ấy hơi bả đậu. Cảm ơn. Cô làm gì vậy hả? Tôi đầu gối bị thương, nếu như không bỏ tóc ra thì làm sao xử lý vết thương? Như này, tôi còn có việc cô xử lý xong thì tự mình rời đi. Shit. Shit cái gì mà shit? Hai chúng ta là vợ chồng, em trốn gì vậy? Em biết cô ta. Quen biết thì sao? Em còn làm việc ở công ty mà, nếu cô ta chuyện quan hệ của chúng ta ra có vẻ không tốt lắm. Lúc nên hiểu chuyện thì hiểu, lúc không nên hiểu thì cũng hiểu. Chết tiệt. Với cả nhà chúng ta không phải có hòm thuốc sao? Sao anh không cho người ta dùng? Để em thấy anh có nên giống như hồi em bị thương ở mặt, bôi thuốc cho cô ta. Ngộ nhỡ cô ta có sẹo rồi anh nói, không hề gì, không ai lấy thì anh lấy thế nào? Thì anh cũng không thường đối xử với người ta như thế. An toàn. Anh thấy Tạ Chỉ Thanh có giống như hồi còn đi học không? Lúc nào cũng mơ màng lại còn hay ngã nữa. Anh thấy cũng không hẳn. Vì sao chứ? Bởi vì cô ta so với em lúc đó tâm cơ hơn nhiều. Nếu lúc đó mình không ở nhà mà thần giờ cũng không phát hiện ra cái tất đó thì hậu quả. Không ngờ cô lại là người như thế. Chả trách lúc ở trong thang máy đám người kia lại ghét cô ta như vậy. Phòng IT. Này, hôm nay bị sao thế nhỉ? Cũng không hiểu, rất nhiều cao tầng đều xin nghỉ. Với cả nghe nói xin nghỉ cả tháng trời ấy. Sao mấy người biết? Tôi nghe các phòng khác nói. Lạ nhỉ, cùng lúc xin nghỉ lại còn cả tháng nữa. Phong thị làm sao mà làm ăn được, có phải đùa nhau không vậy? Khốn thật, đám người kia hẳn là đảng phái của Phong Thần Duệ. Không biết Thần Dật sẽ đối phó với chuyện này ra sao? Không xong rồi. Nghe bên thư ký nói bọn họ chạy tới phòng tổng tài gây sự rồi. Làm phiền cho nhường chút. Cảm ơn. Phong tổng bao giờ quay trở lại thế hả? Các vị, tôi đã nói rồi, Phong tổng vừa rồi ra ngoài bàn hợp đồng với người của tập đoàn Bí Lợi, cho nên tạm thời không thể nào quay lại nhanh như vậy được. Thế Phong tổng có cái ý gì đi hả? Cậu ta gửi thư khai trừ cho chúng tôi rồi mất tích luôn, lẽ nào không thấy nên cho chúng tôi một lời giải thích? Hóa ra Thần Dật dùng cách khai trừ bọn họ à? Giết một dạ trăm để xem về sau còn ai dám bán mạng cho Thần Duệ không? Mấy người làm thế thì cũng vô dụng. Phong tổng hiện giờ không ở đây, không bằng chờ anh ấy trở lại rồi tính đi. Tôi không có lòng nhẫn nại tới mức đó, lập tức gọi điện kêu quay về đây giải thích cho chúng tôi ngay. Rất tiếc Phong tổng đang bận việc nên tôi không có quyền làm phiền anh ấy. Chúng tôi có thể hiểu rằng Phong tổng đang làm rùa rút đầu không? Dám nào không dám chịu, khai trừ người xong thì còn trốn mất. Còn là đàn ông không? Phong tổng cần gì mà phải trốn các người? Khai trừ thì khai trừ, các người làm loạn hết ở đây, thể hiện rằng các người là thứ hèn hạ. Cô là ai? Thân phận của tôi mấy người không có tư cách hỏi. Lisa, kêu bảo vệ lên đây, lôi hết cái đám xong vào công ty đuổi ra ngoài cho tôi. Vâng. Cô giỏi thì gọi bảo vệ thử xem. Tôi có thể hiểu rằng đây là anh đang uy hiếp chúng tôi nhỉ? Cái gì mà uy hiếp, có giỏi thì theo pháp luật mà làm. Đúng thế, theo luật lao động Phong tổng có quyền gì mà khai trừ chúng tôi, đúng đó. Các người chế nói luật với tôi, xét về luật thì tôi còn hiểu hơn các người nhiều. Theo như điều 143 chương 4 luật lao động thì công ty tùy thời có quyền khai trừ quan hệ lao động với người thuê. Theo như điều 179 chương 6, người bị giải trừ hợp đồng có thể hưởng đền bù gấp 3 lần. Vậy thì các người phải đền bù. Nực cười thật, nghe ý của các người thì Phong tổng không đền nổi tổn thất à? Không phải tiền sao, yên tâm, với tài sản của Phong thị thì đừng nói đền 10 người, cho dù đền gấp 10 lần cũng đền nổi, cơ mà các người thì sao? Từ độ tuổi thì ai cũng khoảng 30-40 tuổi rồi nhỉ, có vợ có con cả rồi ép già, lúc này mà bị khai trừ thì hơi tiếc. Tiểu thư, xin hãy yên tâm với bản lĩnh của chúng tôi, dù ra ngoài có khi còn có thành tựu hơn ở đây. Cái gì, tôi nghe lầm không? Các người bị Phong thị khai trừ đó, bị công ty số 1 quốc nội khai trừ, thì còn công ty nào dám tuyển các vị nhỉ? Đương nhiên cũng có thể ra làm tư nhân, cơ mà theo như tôi biết, tư nhân thường không thích người quá lớn tuổi. Tôi quyết định hủy bỏ xin nghỉ. Tôi cũng thế, nghĩ lại thì tôi cũng xin hủy việc nghỉ. Ha. Vị tiểu thư này, tôi thấy thân phận của cô cũng không tầm thường, không biết cô có thể nói với Phong tổng để chúng tôi hủy kỳ nghỉ được không? Không hủy nữa phải không? Không nghỉ nữa phải không? Nhưng các người vẫn bị khai trừ thôi. Nè, đừng có ức hiếp người khác, dù sao bọn tôi cũng là nhân viên lâu năm của Phong thị, cô không thấy cô làm thế quá vô tình sao? Ha, các người lại nói chuyện tình cảm với tôi à?
Thế khi các người chạy tới đây đòi xin nghỉ thì có nghĩ tới Phong thị chưa? Khi các người chạy tới đây gây chuyện có nghĩ tới Phong thị không? Hiện giờ lại quay ra đòi nói chuyện tình cảm cơ à? Tôi nói cho mà biết, muốn trách thì tự trách bản thân ngu dốt đi. Cô, lẽ nào không phải sao? Giờ ai mới là người nắm quyền của Phong thị? Các người ngu tới mức đi giúp lão nhị đối phó lão đại, nói thử xem không phải chán sống thì là gì hả? Lisa, kêu bảo vệ lên đây, ném hết đám người đi ra ngoài. Phong thái thái, có khi nên thế thôi, bọn họ dù sao cũng không muốn nghỉ nữa. Phong tổng coi như đạt được mục đích, cô cũng không nên làm chuyện đuổi tận giết tuyệt như vậy. Nhớ lại, Làng đó điện hạ, cầu xin cô tha cho chúng tôi đi. Làng đó điện hạ, cầu xin cô đó. Ha, các người lại dám làm phản thì hẳn phải biết kết cục của mình là gì rồi chứ. Chúng tôi không hề, chưa bao giờ chúng tôi có ý đồ làm phản hết, Làng đó điện hạ. Thế hóa ra là tôi hiểu lầm mà. Vậy được, nếu như đã hiểu lầm thì không bằng sai cho sai luôn. Làng đó điện hạ nói vậy là có ý gì? Ý gì hả, không hiểu sao? Có nghĩa là làng đó này không cho phép kẻ phản bội tồn tại, dù giết nhầm còn hơn bỏ sót. Làng, được rồi, không cần phải cầu xin tiểu tạp chủng này nữa. Làng đó, có biết vì sao bọn ta phải làm phản không? Bởi vì ngươi là một kẻ quá ác độc. Mới 4 tuổi đã giết chóc không ngừng. Tới lúc ngươi ngồi lên ngôi vị thừa kế thì không biết bao nhiêu người phải chết trong tay thứ yêu nghiệt như ngươi. Ha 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 ha, phách lối chưa, cứ kêu gào đi, chỉ là một sự than khóc của một đầu heo thất bại mà thôi. Người đâu, lôi hắn ra cắt lưỡi cho ta. Làng đó, sớm muộn ngươi cũng sẽ gặp ảo ứng. Những vong hồn của đám người bị ngươi giết chết đó sẽ ngày ngày quấn lấy ngươi, khiến cho ngươi mãi mãi không được yên. Làng đó thứ yêu nghiệt, thứ tạp chủng. Chuyện gì vậy nhỉ? Vì sao những cảnh đó lại hiện lên? Với cả, trong khoảnh khắc mà mọi người xin hủy kỳ nghỉ thì phản ứng đầu tiên của mình là tất cả những kẻ có ý đồ tạo phản không thể để đường sống. Không thể nào, cái kẻ ác độc như Lan đó sao có thể là mình? Không thể nào, mình nhất định không phải Lan đó, mình không phải. Tình hình hiện giờ là sao? À, em dâu, hóa ra là người tọa trấn chỗ này là cô đấy à? Phong phó tổng. Hóa ra cô ấy là Phong thái thái, chả trách lại hiểu rõ pháp luật như thế. Tôi nghe nói IQ của cô ấy hơn 200 luôn đấy. Để muội, chuyện gì thế hả? Đừng có nói với tôi là giờ cô quản luôn cả việc cô tổng tài nhé. Phong tổng, hiện giờ muốn khai trừ chúng tôi phải làm sao giờ? Lúc đầu cậu không có nói như thế, chúng tôi đâu có định làm tới mức phải rời khỏi công ty. Cái này thì liên quan gì tới tôi? Phong tổng là người muốn khai trừ các người, đâu phải tôi. Cơ mà Phong phó tổng không thể nói thế được, chúng tôi là vì cậu. Đừng có mà nói lung tung. Các người sợ bị khai trừ thì hủy xin nghỉ là được rồi. Đúng thế, chúng tôi muốn bỏ xin nghỉ cơ mà Phong thái thái vẫn muốn khai trừ chúng tôi. Nực cười, từ khi nào Phong thị tới lượt một người phụ nữ làm chủ vậy? Làm phiền cô Lisa, gọi điện cho Phong tổng đi, hỏi anh ấy xem chuyện này xử lý thế nào. Khác hẳn với cái bộ dạng quyết đoán như vừa nãy. Lisa, được ngay. Phong tổng, hiện giờ đám người bị khai trừ kia đã xin hủy kỳ nghỉ rồi. Bọn họ phải ứng sao mà nhanh thế? Có lẽ là do Phong thái thái. Giao làm sao cơ? Là như thế này. Cô ấy được đấy chứ. Lisa, theo như ý của Giao tiếp tục khai trừ. Phong tổng không phải nói nếu như bọn họ. Hiện giờ không tống trước. Giao thay tôi mở một con đường rộng lớn như thế. Nếu tôi không nhân cơ hội mà làm thì không phải lãng phí sao? Nói cho bọn họ chịu giảm 20% tiền lương thì tôi đồng ý bỏ quyết định khai trừ. Tôi rõ rồi Phong tổng. Các vị, Phong tổng nói nếu các vị chịu giảm lương 20% thì có thể bỏ quyết định khai trừ. Chuyện này sao có thể thế được? Các người muốn trách thì trách cái kẻ kích động các người xin nghỉ đó đi. Từ cổ, ý đồ tạo phản đều sẽ không có được cái kết cục tử tế là đây. Có thể kẻ kích động bình an, cơ mà kẻ đi theo thì sẽ bị gạt bỏ hết. Từ cổ đã thế, hiện đại càng hơn thế. Chính trị là vậy, thương giới cũng là vậy. Lan đó, cô thì sao? Sinh ra đã là một kẻ ác độc, lạm sát người vô tội, hay là bị người ta ép tới con đường này? Trong không khí nồng nặc mùi thuốc sát trùng. Phong thái thái không sao chứ? Đây là đâu? Phong thái thái vừa rồi ngất ở ngoài cửa phòng làm việc, hiện giờ đã được đưa tới bệnh viện. Phong thái thái, cô đúng là chả biết giữ gìn sức khỏe gì cả, rất là mẹ cả rồi, như này sao được chứ? Cô nói cái gì? Là mẹ sao? Hóa ra Phong thái thái còn không biết à. Bác sĩ nói cô có thai rồi là bởi vì áp lực quá độ dẫn đến thiếu máu. Có thai, làm mẹ rồi. Sao có thể vậy? Mình chưa từng thực sự làm vợ chồng với Thần Dực. Vậy đứa trẻ này, nó là của Ngữ Ngạo Thiên. Phong thái thái, cô không sao chứ? Phong thái thái. Chẳng nghe thấy gì nữa.
Ê, bác sĩ. Cô ấy chỉ là căng thẳng quá độ, nghỉ ngơi chút là không sao rồi. Làm phiền bác sĩ rồi. Phong Thái Thái, phản ứng của cô có hơi quá đó. Chỉ là mang thai thôi mà, nên vui mới phải ha. Cô sắp làm mẹ rồi đó. Nếu như nó là của thần Nhật thì đương nhiên mình vui, sẽ để cho nó được sinh ra một cách hợp lý cơ mà. Ha ha, Phong tổng mà biết thì sẽ có phản ứng gì đây, không biết có giống cô không? Thần Nhật, đi ra tiểu thư, cô chưa báo cho thần Nhật đấy chứ. Ha, vừa rồi gọi điện thì không có bắt máy, có lẽ đang bàn việc rồi, chốc nữa tôi sẽ gọi lại sao? Không, đừng. Phong Thái Thái đây là... Chuyện này vẫn nên để tôi nói với anh ấy đi. Ồ đúng rồi, chuyện này hẳn là để người làm vợ nói là tôi lắm chuyện rồi. Ha ha. À thì Lisa, cô về làm việc đi. Chút nữa tôi kêu người hầu ở nhà tới đón là được rồi. Vậy thì tốt, Phong Thái Thái, tôi đi trước đây. Đứa trẻ. Bác sĩ. Cô là... À tôi nhớ ra rồi, là vị thai phụ bị thiếu máu vừa nãy à? Không, đúng là tôi, bác sĩ. Có thật là tôi có thai được không? Có khi nào nhầm lẫn ở đâu không? Đương nhiên đúng, cô cũng chả để ý gì nhỉ. Bao lâu rồi chưa có kinh hả? Hình như rất lâu rồi chưa có. Bác sĩ, cơ mà tôi chẳng có hiện tượng gì là có thai hay nôn ọe gì. Cô có thể kiểm tra lại cho tôi xem tôi có thật sự mang thai không được không? Tiểu thư, tuổi cô hẳn là còn trẻ phải không? Không phải ai mang thai đều có thay đổi đâu. Cơ mà vì tuổi còn nhỏ nên mới không có phản ứng gì. Cô căng thẳng vậy để nào có thai trước hôn nhân. Bác sĩ, không giấu thì tôi thực sự đã kết hôn rồi. Cơ mà chồng tôi không thích trẻ con. Tôi có thể bỏ đứa trẻ này được không? Phá thai, nhưng đây là lần đầu của cô, làm vậy sẽ ảnh hưởng tới cơ thể đấy. Nếu như cô muốn bỏ đứa trẻ thì kêu chồng cô tới cùng đi, để anh ta ký giấy tờ thì mới làm được. Mỗi lần đều như vậy, mỗi khi mình quyết định tiếp tục duy trì cuộc hôn nhân này thì luôn có một chuyện gì đó xảy ra, phá hoại hết thảy. Tại sao ông trời không muốn cho mình một gia đình yên ổn, có được một cuộc sống yên bình? Hiện giờ phải làm sao? Ai đó cứu tôi với. Nhị tẩu, mấy người sao lại ở đây? Vậy sao chị lại ở đây? Tôi có chút khó chịu nên tới kiểm tra. Tôi cũng thế cho nên đi kiểm tra. Nhị ca tôi đâu, anh ấy không đi cùng mà. Thần Nhật vừa rồi có việc gấp đi rồi. Khả Hình, mấy người đi khám bệnh đi, tôi đi trước đây. Ồ, kỳ lạ thật, nhị tẩu không phải đi khám phụ khoa cái thôi sao, làm gì mà căng thẳng thế? Có khi là ngượng đấy. Chết rồi, anh nói xem nhị tẩu thấy tôi ở đây rồi có khi nào nói với nhị ca? Chẳng qua với tính cách của anh ấy thì sẽ không nói với mấy ông già ở nhà đâu. Ngạo Vân, nếu như chút nữa kiểm tra xong mà bác sĩ bảo tôi có thai thì làm sao? Phá đi. Nếu như có thai thật thì tôi cũng chả muốn đứa trẻ này. Cơ mà nghe anh nói xong tôi thấy vô cùng khó chịu. Khả Hình, cô đi vào kia chờ đi, tôi đi lấy sổ. Tôi đi lấy số. Này Trịnh Liên, Ngạo Vân, ý của anh là gì hả? Muốn trốn? Tôi không có muốn cãi nhau với cô đâu. Chết tiệt thật. Làm sao giờ? Đi sao có thể tạm thời ngăn được? Cơ mà Khả Hinh thì phải làm sao? Nếu như cô ta nói với thần Nhật thấy mình ở đây thì anh ấy sẽ nghĩ sao? Chẳng qua cô ấy cũng vẫn luôn ở trong trường, 3 tháng mới về một lần, hẳn không vấn đề gì nhỉ? Chờ giải quyết được đứa trẻ, dù thần Nhật có biết thì... Ha, anh ấy chắc cũng không thể nào không để ý. Trả tôi. Cô bỗng nhiên có thai rồi. Con của anh tôi hả? Không phải, là của thần Nhật. Hả? Nếu như là con của Phong thần Nhật thì vừa rồi cô thấy Khả Hinh làm sao phải căng thẳng thế? Nếu thật sự là vậy, làm gì mà cô phải sợ? Là do mình để lộ quá rõ ràng sao? Nếu như thế thì Khả Hinh có phải là cũng nhìn ra được không? Không, hẳn sẽ không. Với tính cách của cô ta thì nếu nhìn ra sẽ gọi cho thần Nhật ngay. Cô định xử lý như thế nào? Bỏ thai. Không thương lượng gì với anh của tôi à? Không cần thiết. Vậy như này đi, nếu như cần giúp thì gọi điện thoại cho tôi. Bỏ thai không phải là cần chữ ký của bên Nam hay sao? Cảm ơn. Hả? Khỏi cần khách ký, có thể gián tiếp giết con của Ngự Ngạo Thiên, tôi thấy rồi. Tôi rất là vui lòng đấy. Đi trước đây, chờ điện thoại của cô. Tiểu Mạn. Quán cà phê. Tiểu Mạn, gọi điện. Cậu tự nhiên gọi điện là có chuyện gì phải không? Không phải, cậu cũng nói là có chuyện cần tìm mình sao? Hay cậu nói trước đi? Ha ha, cậu nói trước đi. Khỏi phải nhường nhau, cậu chắc là có nhiều cái cần nói đúng không? Tiểu Mạn, hay là cậu cứ nói trước đi. Mình sắp phải về Nhật Bản. Vì sao chứ? Tập đoàn Bát Sâm. Vào hay không vào? Nếu như gặp phải Ngự Ngạo Thiên thì sao? Không muốn gặp hắn. Cơ mà nếu không vào thì có thể cuộc đời của Tiểu Mạn sẽ bị hủy hoại. Thôi vậy, Tiểu Mạn quan trọng hơn. Bạn tiểu thư, tôi tự nhiên tới làm phiền, cơ mà tôi thực sự cần gặp Hàn tổng. Phong Thái Thái, cô có hẹn trước chưa? Chưa, Mạc tiểu thư, nếu như được thì cô có thể báo cho Hàn tổng một tiếng là tôi vì chuyện cung Tiểu Mạn mà tới được chứ. Hàn tổng,
Phong Thái Thái tới, nói là vì chuyện cung Tiểu Mạn nên muốn gặp anh. Được thôi, Hàng tổng mời cô vào. Cảm ơn. Hàng tổng, Phong Thái Thái có chuyện gì thì nói đi. Tiểu Mạn sắp phải về Nhật kết hôn rồi. Ồ, ha ha, chuyện của hai người thì tôi không có hiểu rõ lắm. Hôm nay cô ấy mới kể cho tôi nghe. Tôi tin là nếu như không phải cô ấy tuyệt vọng rồi thì sẽ không bao giờ kể đâu. Tôi thừa nhận Tiểu Mạn cho người khác cảm giác là một cô gái phóng khoáng mạnh bạo. Thậm chí lúc mới quen tôi cũng cảm thấy đấy không phải là một người tử tế gì lắm. Cơ mà dần khi tiếp xúc tôi phát hiện cô ấy làm vậy chỉ là để bảo vệ mình thôi. Cô ấy thể hiện chứ bên trong lại là một người theo lệ thói cũ. Còn về gặp đám đàn ông chỉ dằm chán nói chuyện cho vui, nên bề ngoài trông như hoa si là vậy. Anh là người đầu tiên làm cho cô ấy động lòng. Hạng tổng, có lẽ anh không biết Tiểu Mạn chưa bao giờ có bạn trai. Ồ, ha ha, cô ấy dám nghĩ dám làm, thích là sẽ không giấu, cho dù phải đeo đuổi người khác thì cũng chả sao. Hôm nay Tiểu Mạn tới tìm tôi nói chuyện thì cô ấy nói nhiều nhất đó là chưa bao giờ hối hận, càng không bao giờ hối tiếc, có thể từ bỏ hết thảy để về Nhật Bản. Tôi đã cho cô ấy tiền rồi. Vô dụng thôi, hôm nay tôi cũng nói sẽ giúp cô ấy lên món nợ đó, cơ mà bị từ chối. Thật ra tôi thấy Tiểu Mạn có chút ngốc, giải quyết được nợ trước có phải tốt không? Không có kết quả thì thôi, cần gì phải tự đưa mình cho một kẻ mình không yêu. Cơ mà, nghĩ kỹ lại thì đó là biểu hiện của một người đã từ bỏ tất cả. Cho dù chúng ta có cố gắng thay đổi hết thảy, thì tâm của cô ấy đã chết. Chúng ta muốn cứu người, cũng chẳng có ích gì nữa đâu. Hàng tổng, làm phiền lâu như vậy thật sự rất tiếc. Chờ đã, Phong Thái Thái, hôm nay cô tới đây là có mục đích gì? Mục đích? Thật ra tôi cũng không biết hôm nay tôi tới đây làm gì. Cơ mà tôi thấy hôm nay nếu như tôi không tới, thì những gì Tiểu Mạn bỏ ra sẽ thành số không. Chết, tôi cho anh biết là tiền của anh Tiểu Mạn không cần đúng không? Cũng không biết vì sao rõ ràng kết cục của hai người họ rất thảm, cơ mà cảm thấy cô ấy rất hạnh phúc. Chết là cô ấy từng yêu một người, chết là nhân sinh của cô ấy không có quá phức tạp. Ngự tổng, hôm qua chúng ta nhận được một phần hàng mẫu, phải trả lời bọn họ ra sao? Ngự tổng, phương án của bên tập đoàn đã bị ngừng rồi, chúng ta có cần phải gửi công văn hỏi lại không? Không phải mình tự nhủ sẽ tạm coi như không có gì phát sinh sao? Sao thấy hắn ta lại khó chịu trong lòng chứ? Bởi vì hắn ta là cha của đứa trẻ. Mấy người qua thang máy bên cạnh đi. Cái gì? Nghe không hiểu rồi. Hiểu rồi à? Hả? Làm gì vậy hả? Bảo bối tự nhiên chạy bát xăm. Có việc gì thế hả? Không thì sao thế tôi lại bỏ trốn thế? Mình căng thẳng vậy là sao? Mang thai 3 tháng đến mình còn chả biết hắn ta sao phát hiện được chứ. Ngự tổng, tôi tới có mục đích gì đây? Không phải anh sợ tôi trộm giấy tờ gì chứ? Chật, nhìn là biết được còn gì. Tôi không thể lấy cái gì của các người. Hả? Ngự tổng còn có chuyện gì không? Không có gì thì tôi phải... Ấy bảo bối, ngộ nhỡ cô giấu đồ trong quần áo thì sao? Ngự tổng, anh đang cố ý chèn ép tôi à? Cô nói xem. Đúng rồi Giao Giao, chưa thử trong thang máy nhỉ? Ngự Ngạo Thiên, anh rất hưởng thụ cái cảm giác phụ nữ điên cuồng vì anh phải không? Còn rất nhiều người có con với anh, rồi cuối cùng anh đều bắt họ phá thai. Anh thấy thoải mái với điều đó lắm hả? Này, cô nói chuyện đó với tôi lúc này làm gì? Anh dám làm mà còn sợ tôi nói sao? Tôi chưa bao giờ kêu bọn họ sinh con cho tôi. Ngự Ngạo Thiên, chẳng thà anh biết chịu trách nhiệm thì sẽ không có nhiều người vì anh mà phải phá thai như thế. Ha, cô không thấy cô nói chuyện rất kỳ quái không? Cô không kêu bọn họ sinh con, thế lũ trẻ của bọn họ từ đâu mà ra? Đúng, có lẽ bọn họ chơi xấu, lén mang thai con của anh. Nhưng nếu anh không muốn chịu trách nhiệm thì đừng có quan hệ gì với bọn họ. Này, đấy là chuyện của chúng tôi, cô hiểu không? Ngự tổng, tôi biết mình không có quyền tham dự vào chuyện của anh. Thế thì tôi cũng hy vọng anh hiểu hiện giờ anh đang đối diện với vợ của người khác. Tôi đã có gia đình của mình rồi, nên xin anh đừng có phá hoại gia đình của tôi, hiểu chứ? Phong tổng, chúc mừng vì đã nắm chặt được phong thị. Lúc đầu tôi đã nói mà, phong thị sớm muộn cũng là của cậu. Ha, Trương董sự, hiện giờ tôi chỉ là người đại diện thôi, cuối cùng ai nắm quyền còn chưa rõ. Mọi người nhìn đi, Phong tổng giờ mới 22, đã biết khiêm tốn như thế thật là hiếm có. Còn không mau rót rượu cho Phong tổng, sao không biết nhìn gì thế? Vâng, Trương董sự trưởng. Trương董sự, giờ đã muộn lắm rồi. Mới có 8 giờ, rõ ràng là vừa mới bắt đầu mà. Thần giật à, từ khi cậu kết hôn đã ít ra ngoài chơi quá nhỉ. Có khi nào cậu cũng bị vợ quản rồi. Ha. Đúng đó Phong tổng, vợ cái gì, ngồi chơi chút. Lẽ nào vì có cô trợ lý xinh đẹp đi theo nên vợ cậu không yên tâm. Lưu tổng sao lại nói thế?
Ai nhô còn biết ngượng nữa hả? Ha ha, không sao, trong đó chúng ta thư ký, trợ lý đều là vị hiện thê thứ hai đó mà. Yên tâm đi, tiểu nhà đầu đi theo Phong tổng thì Phong tổng sẽ không bạc đãi cô đâu. Phong tổng, anh xem làm sao có thể. Như này đi, Trương董sự, tôi ở lại thêm một lúc rồi tôi phải về. Được, phục vụ, mau rót rượu. 9 giờ anh sẽ về. Anh biết rồi. Đồ ngốc. Hóa ra thần giật gọi vợ mình là đồ ngốc. Thế thì để xem cô ta ngốc tới đâu nào. Hi. Alo thần giật. Không cẩn thận đụng phải phím gọi lại sao? Thần giật, anh uống ít thôi. Á, rượu đổ lên người rồi kìa, để em chùi cho. Bình thường thì thay đổi thời gian, thần giật sẽ báo trước cho mình. Hôm nay làm sao? Để nào thần giật gặp phải chuyện gì rồi? Thần giật, anh đang ở đâu vậy? Phong Thái Thái phải không? Phong Thái Thái, tôi là trợ lý của thần giật. Tôi là Tạ Chỉ Thanh. Thật ngại quá, anh ấy hiện giờ không tiện nghe điện thoại của cô. Ồ, là thế à? Thế thì lúc anh ấy tiện thì cô kêu anh ấy gọi lại cho tôi nhé. Được. Alo, thần giật. Xin lỗi, bên này anh có chút chuyện ngoài ý quên, không gọi điện cho em rồi. Không sao, anh bình an là được rồi. Hôm nay lúc nào anh về thế? Hôm nay em cứ ngủ đi thôi, anh có lẽ không về được. Thần giật anh... vậy được rồi, em nghỉ trước đây. Cho phép cô nghe điện thoại của tôi. Phong tổng, xin lỗi, tôi thấy anh đi chụp CT vào điện thoại cứ kêu nên tôi mới. Tạ tiểu thư, tôi không biết Lisa chỉ dạy cho cô, có nói không? Gờ mà tôi cực ghét người khác đụng vào đồ của tôi. Phong tổng, thật sự xin lỗi, tôi không phải cố ý đâu. Cũng muộn rồi, cảm ơn vì đã đưa tôi tới bệnh viện, cô về được rồi đấy. Phong tổng, tạm biệt. Chúng ta cứ chờ đó xem. Phong tiên sinh, tôi đã liên hệ với bác sĩ của cậu ở Thổ Nhĩ Kỳ rồi. Người ta bảo tôi là cậu cũng từng có triệu chứng như này rồi đúng không? Vì để tránh xét nghiệm sai, tăng thêm độ chuẩn xác, chắc nữa có lẽ cậu vẫn phải đi xét nghiệm thêm mấy thứ. Bác sĩ, hiện giờ không thể cho tôi kết quả luôn sao? Rất tiếc, hiện giờ theo như bác sĩ của cậu thì cậu lúc đó chưa làm xong xét nghiệm đã bỏ đi, thế nên tôi không thể nào làm báo cáo xét nghiệm được. Tôi hiểu rồi, hôm nay tôi sẽ chờ làm cho xong vậy, bao giờ có kết quả? Khoảng nửa tháng đi, tới lúc đó hộ sĩ của tôi sẽ gửi thông báo cho cậu qua email. Hôm sau. Tiểu Lạc, chào buổi sáng. Chào buổi sáng. Tiểu Lạc, chào buổi sáng. Chào buổi sáng. Chào, hả? Trịnh Niên học trưởng. Sao anh lại chạy tới Phong thị vậy? Sắp được nghỉ rồi, cũng nên chuẩn bị thực tập. Tôi thông qua khả hình tới đây làm đi. Ồ, ra là thế. Không đúng. Trịnh Niên học trưởng phải đi Bát Sâm mới đúng chứ. Sao lại tới Phong thị vậy? Ai lẽ nào không biết hai bên có cạnh tranh với nhau rất gay gắt? Biết chứ, không thì sao tôi lại tới Phong thị làm gì? Hiện giờ trong mảng kinh doanh chỉ có Phong thị mới đấu được với Bát Sâm đúng không? Vì sao? Vì sao cái gì? Lẽ nào cô tới Phong thị tới gả cho Phong thần giật không phải là vì muốn đối đầu với Bát Sâm sao? Anh ta vậy mà biết. Không hề giống nhau. Tôi và anh khác biệt. Có gì không giống? Tôi với Ngự Ngạo Thiên trên căn bản không có quan hệ gì. Anh ta giết mẹ của tôi thì tôi nhất định dùng thủ đoạn của mình để trả thù. Nhưng mà anh là em trai của Ngự Ngạo Thiên, anh làm gì có lý do để muốn anh ta chết? Hóa ra tên đó giết mẹ cô à? Hắn ta quả nhiên là một tên cầm thú đầy huyết tính. Tôi còn tưởng hắn thật lòng với cô, thật không ngờ hóa ra là có mục đích. Xem ra tôi quyết định tới đây là đúng. Hắn quả nhiên đáng chết. Trịnh Niên học trưởng, đó là chuyện riêng tư của tôi với Ngự Ngạo Thiên, tôi tự giải quyết. Mà tôi vẫn câu nói đó, anh là em trai của anh ta mà. Em trai? Cô hỏi hắn xem có từng coi tôi là em trai hay chưa? Chứ ít đối với tôi thì tình thân của anh ta với anh là thật. Tôi tưởng tình cảm của hắn với cô cũng là thật. Kết quả hắn không phải đã giết mẹ cô sao? Giao, cô từng bị anh của mình ném vào trong cô nhi viện 5 năm chưa? Tôi thử rồi. Lúc 9 tuổi tôi bị ném vào cô nhi viện, hắn nói sẽ tới đón tôi, cho nên ngày nào tôi cũng chờ đợi để được đón. Mà ngày qua ngày, năm qua năm, sự chờ đợi dần tan biến, cuối cùng thất vọng. Tới năm 14 tuổi thì hắn ta mới tới đón tôi. Cậu tưởng là 5 năm không gặp sẽ có nhiều chuyện để nói, chỉ là cho tôi một lời giải thích vì sao lại bỏ mặt tôi 5 năm. Cơ mà chào đón tôi chỉ là sự lạnh nhạt. Hắn ta với Hạng Ly Thương, Long Kỳ gọi nhau là huynh đệ, còn trước mặt mọi người thì coi như không quen tôi. Sau đó tôi cũng học được cách thản nhiên. Nếu như Ngự Ngạo Thiên thích mặc kệ người em của mình thì tôi cũng không cần mặc vậy mà bám lấy hắn. Cơ mà lúc đó tôi thích bơi, hắn lại ép tôi học võ. Tôi thích thiên văn thì lại bắt tôi học luật.
cho dù tôi thích cái gì thì mãi mãi sẽ ép tôi học cái khác. Đương nhiên những thứ này chưa đủ làm tôi hận hắn. Năm tôi 18 tuổi thích một cô gái, coi như là vì lễ nghi thì tôi mang cô ấy về giới thiệu. Kết quả cô đoán được không? Hẳn cô đoán ra rồi. Đúng, anh trai của tôi cùng với bạn gái của tôi đã có quan hệ. Ngự Ngạo Thiên sao có thể như thế được? Hiện giờ cô hiểu được vì sao tôi biết cô là người phụ nữ của hắn lại hận cô thế không? Nếu như người phụ nữ của Ngự Ngạo Thiên không phải là Giao Giao cô, nếu như tôi không có yêu cô thì tôi có thể thoải mái đem hết thảy những thương tổn hắn mang tới cho tôi đi báo thù hắn. Tại sao lại là cô? Tại sao lại là cô? Trịnh Liên học trưởng tôi. Ngạo Vân. Lạc Giao Giao, sao cô lại ở trong phòng làm việc của Ngạo Vân? Tôi thấy Trịnh Liên học trưởng tới Phong Thị làm việc nên qua chào hỏi. Là thế phải không? Không thì sao? Đúng rồi, ngày mai trường có một buổi hoạt động trước kỳ nghỉ đông. Tôi biết rồi, tuy cô đã làm thủ tục xin nghỉ cơ mà vẫn phải đi. Tôi đi trước đây, Trịnh Liên học trưởng. Cô đừng có quên ngày đầu tiên cô vào Phong gia tôi đã nói gì với cô. Nhờ phúc của cô tôi đã có được Trịnh Liên học trưởng, không khéo ngày sau đó còn là em rể của cô. Chẳng qua tôi không muốn trong nhà xảy ra chuyện mất mặt, cô hiểu không? Yên tâm đi. Đi sao? Phong tổng đi làm chưa? À tới rồi. À Phong Thái Thái đừng vào vội, Phong tổng đang xử lý công việc. Ồ vậy được, chút nữa tôi vào. Này ngồi đi. Cảm ơn. Thế nào rồi? Cô đã nói với Phong tổng chuyện cô có thai chưa? Còn chưa có nói. Tôi đang nghĩ sẽ phải nói với anh ấy như thế nào. Ồ thì cô cũng phải nói sớm đi chứ. Có khi tổng tài vui lên lại cho chúng tôi nghỉ 10 ngày, 20 ngày nghỉ hay chứ. Ha, nếu mà anh ấy biết thì nộ hỏa không rơi vào đầu các người đã làm mừng rồi còn nghĩ gì nữa. Hai, là cô à? Chào. Sao cô lại tới phòng của làm việc của tổng tài? Lần trước tôi thấy cô đi cùng董sự trưởng và công ty. Cô rốt cuộc là ai vậy? Tại trợ lý, cô lẽ nào không biết Lạc tiểu thư? Tạ tiểu thư, tôi ở bên IT, cơ mà ngẫu nhiên cũng phụ trách vấn đề pháp lý. À, cô lợi hại thật, sao lại có gì tôi không hiểu thì phải học hỏi cô mới được. Ha ha, khách khí rồi. Vậy nhé, tôi đi trước đây. Phong Thái Thái, sao cô không nói cho Tạ trợ lý biết? Ha ha, Lisa, tiểu thư cô làm trợ lý của Trần Lực giật lâu như vậy hẳn là phải hiểu hơn tôi. Nhìn bộ dạng của cô giờ hẳn là phải cảm thấy gì rồi đúng không? Nhưng cô phải hiểu tổng tài hơn tôi. Với cách làm người của cậu ấy thì sẽ không bao giờ bị cô ta câu dẫn. Ha ha, tôi hiểu Thần Giật chứ. Cơ mà tôi cũng biết cái gì gọi là minh thương, dễ tránh, ám tiễn có phòng. Hiện giờ cô ta không biết tôi là ai. Là tôi ở trong tối, cho nên không cần thiết phải cho cô ta biết kẻ địch của mình hiện giờ là ai. Vào. Phong tổng, có thể nói chuyện riêng tư tí không? Này vợ, giọng em có thể buồn nôn hơn chút không? Chán thiệt, chưa gì đã bị anh nhận ra rồi. Hả, lỗi của anh, lần sau sẽ không vạch mặt em nhanh như thế. Lão bà không giận nữa được không? Anh buồn nôn quá rồi đó. Hả, nói đi, tự nhiên tới tiệm anh có chuyện gì? Cũng không có gì quan trọng lắm, em chỉ muốn hỏi, Trịnh Liên học trưởng là anh nhận vào làm mà. 2 ngày trước Khả Hinh tìm anh, kêu muốn giới thiệu bạn trai tới Phong Thị. Thấy Trịnh Liên Ngạo Vân là một nhân tài nên anh nhận vào bên phòng pháp luật. Làm sao hả? Anh có thể đuổi Trịnh Liên học trưởng không? Tại vì sao? Bởi vì đó là em trai của Ngự Ngạo Thiên. Anh cũng biết à? Lần này Khả Hinh dẫn Trịnh Liên Ngạo Vân tới, anh cũng có nói chuyện riêng rồi. Người ta cũng tự nhận mình là em trai của Ngự Ngạo Thiên. Từ lâu về trước Ngự Ngạo Thiên từng nói mình có một người em trai. Anh không phải không nhận ra tình cảm của Ngự Ngạo Thiên với em trai mình, cũng có thể nhận ra được Trịnh Liên Ngạo Vân thật sự hận Ngự Ngạo Thiên, cho nên anh cố ý nhận người ta chứ không có liên quan tới Khả Hinh. Anh là muốn lợi dụng Trịnh Liên Ngạo Vân đối phó với Ngự Ngạo Thiên. Chẳng có gì có thể làm rối vợ tâm trí Ngự Ngạo Thiên hơn là tình anh em, không phải sao? Cho nên Trịnh Liên Ngạo Vân là nhân tuyển tốt nhất để đối phó Ngự Ngạo Thiên. Đúng thế, chỉ dựa vào quan hệ của bọn họ với việc Ngự Ngạo Thiên vẫn chú ý em trai của mình thì có nhiều chuyện Ngự Ngạo Thiên sẽ nhường cơ mà. Thần Nhật, đừng làm vậy. Bọn họ dù sao cũng là anh em ruột, cho dù hận Ngự Ngạo Thiên cũng không nên là chúng ta cho bọn họ một sàn đấu. Em không nỡ sao? Xin lỗi Thần Nhật, có thể em chưa hiểu rõ được phương hướng phát triển của chuyện này, chỉ là vẫn luôn muốn báo thù, lại quên mất thù hận một khi bắt đầu sẽ không cần phải suy nghĩ quá nhiều, cũng không cần để ý tình thân gì đó. Xin lỗi. Em ra ngoài trước đi. Thần Nhật, chuyển em qua bên bộ pháp luật đi. Hả? Khoảng thời gian này tinh lực của em sẽ dùng đối phó bác Sâm, cơ mà em biết tình hình của anh cũng không lạc quan, nên trong lúc đối phó với Ngự Ngạo Thiên, em cũng muốn làm hết vai trò của một người vợ, cùng anh hạ gục Phong Thần Vệ được không? Anh biết rồi, tới lúc đó anh sẽ sắp xếp em ra nước ngoài. Anh biết rồi, tới lúc đó
anh sẽ sắp xếp. Em ra ngoài trước đi. Tiếp theo, xin mời Ngự董sự có vài lời phát biểu. Thật hiếm thấy, nghị lý sự bận như thế còn có thể tới chủ trì lần này, chắc nữa phải xin anh ấy một bức ảnh mới được. Mình cũng muốn có khi được chụp chung, sau này tìm việc cũng dễ gì, đương nhiên. Ha, nếu như biết được hắn thật sự ra sao thì các người còn sùng bái không? Trịnh Nhiên học trưởng lúc này tâm tình hẳn cũng như mình đi. Ngược phẳng cuối cùng cũng chịu về trường rồi à? Tôi cũng không muốn về, cơ mà đã hứa nên nếu cho tạm nghỉ thì mấy hoạt động này tôi cũng phải xuất hiện. Hả? Rõ ràng là học bá thế mà không thích học, sau khi kết hôn thì mãi thế giới, hai người với ông chồng. Cậu không phải thế sao? Rõ ràng không thích học. Hiện giờ trông có vẻ đã thích ứng với cuộc sống vườn trường rồi. Thích ứng cái gì? 2 hôm trước tôi bị mời phụ huynh. Mời phụ huynh? Tới giờ tôi còn chưa biết mời phụ huynh là cái mùi vị thế nào. Hả? Cậu thì trâu bò rồi, cậu là học sinh tốt thì nói đâu ra bị mời phụ huynh. Mà Long Kỳ, cậu vì sao bị mời phụ huynh thế? Ai da, hiệu trưởng nói là tôi phát triển đoàn thể xã hội ở trong trường nên là gọi anh tôi tới. 2 hôm trước, phòng hiệu trưởng. Long tiên sinh, em trai cậu ở trong trường gây dựng thế lực cậu biết chứ? Tôi không biết. Thế thì cậu phải về hỏi em cậu rồi. Căn bản trường số 1 chúng tôi các học sinh đều tuân thủ quy củ. Hiện giờ giáo viên phát hiện nhiều người đã có hình xăm đã đành, mà nhiều phụ huynh cũng phản ánh hiện tượng đi đêm không về. Nếu như không phải nể mặt Ngự lý sự, chuyện này tôi sẽ không xử lý nhẹ như thế đâu. Vâng, cảm ơn hiệu trưởng, tôi quay về, nhất định sẽ dạy bảo lại Long Kỳ. Ngạo Nhi Thiên, cậu nói trước hay tôi nói trước? Tôi nói trước đi. Tôi cho cậu đi học và là vì mục đích gì? Cậu hay lắm, mới đi học được mấy tháng đã tự kéo cho mình một cái băng đảng. Cái đó đâu liên quan tới tôi, là bọn họ cứ đòi đi theo tôi đấy chứ. Còn cái hả? Cho dù là bọn họ chủ động hay cậu chủ động, tôi hỏi cậu, có phải cậu đã mở một băng nhóm xã hội được không? Đúng. Lập tức giải tán ngay. Tôi... Long Kỳ, có biết người anh này hôm nay mất mặt tới mức nào không? Bớt việc cho tôi giùm đi. Thì hiệu trưởng hồi trước lúc nào thấy tôi cũng khom lưng cúi đầu, hôm nay thì hay hắn chỉ thẳng vào mũi mà dạy bảo lại tôi đều là do cậu đấy. Còn mẹ nó, lão già đó dám phạm thượng, để em cho người đi gạt tòa lão. Quay lại đây ngay. Hiện giờ thì anh tôi với Ngạo Thiên đều mặc kệ tôi an ổn quá mà. Thế cậu có thành lập băng đảng xã hội đen gì không? Tôi đương nhiên. Long lão đại, thi đấu sắp bắt đầu rồi, mau đi chuẩn bị đi thôi. Không nói nữa, Thái Bình công chúa, bọn này phải tham gia cuộc thi đã. Còn luôn miệng kêu là không có tổ chức gì, kẻ nào cũng kêu lão đại kìa. Cố lên, Long lão đại, cố lên. Có cần phải thẳng thừng thế không? Bảo sao lại mời phụ huynh? Cứ thế này mãi thì Long Hoa ca ca lại bị gọi tới mấy lần mất. Theo tôi qua đây. Hả? Phòng nghỉ. Long Kỳ, làm gì vậy? Không phải muốn thi gì sao? Đúng, thì đang thi đấu đó. Không có cậu sao tôi hoàn thành được? Mượn áo ngực. Cậu không phải muốn tìm tôi để mượn. Đúng rồi, mau cho tôi. Dừng lại, Long Kỳ dừng lại mau. Chờ đã, tôi tự mình tháo ra cho, đừng có mò nữa, ok? Khỏi cần, lão tử tự mình lấy. Không, phải cái vấn đề đó, 5 nữa khác nhau cơ mà. Long Kỳ, cậu muốn làm gì hả? Giao. Long Kỳ, bình tĩnh lại mau. Giao. Không, đừng làm vậy Long Kỳ. Tôi thật muốn hôn cậu Giao. Đừng làm thế Long Kỳ, đừng khiến tôi ghét cậu. Đừng mà. Giao, tôi thật khó chịu. Cái hôm trên thuyền khi thấy Ngạo Thiên đùa giỡn cậu, tôi dường như đêm nào cũng nằm mơ. Giao, cho tôi đi. Du thuyền, lúc trên du thuyền cậu ta đã nhìn thấy cái gì? Long Kỳ, bình tĩnh lại mau. Giao. Ngạo Thiên. Không. Tôi đang làm gì? Tôi đã làm gì vậy? Tôi đã làm cái gì vậy chứ? Giao. Ha, mình quả nhiên không đủ thành thục. Mình quả nhiên chẳng làm được trò trống gì. Là Giao, Long lão đại kiếm cậu làm gì vậy? Không có gì ha, cậu ta muốn nhờ chút ấy mà. Hay mấy người đi lâu thế, trận đấu kết thúc rồi còn tưởng Long lão đại lấy được thứ nhất, cuối cùng thành ra bỏ quyền. Đúng rồi Lạc Giao, Long lão đại đâu? Sao không thấy về cùng cậu? Mình không rõ, cậu ta kiếm mình giúp rồi chạy đâu đó rồi. Ồ là thế à, thật là kỳ. Rõ ràng là Long lão đại rất mong chờ lần hội thao lần này, sao tự nhiên đã biến mất? Trịnh Niên hội trưởng cố lên. Ai chà, Trịnh Niên học trưởng được hoan nghênh thế nhỉ? Toàn bộ nữ sinh ở đây đều cổ vũ. Hoan nghênh thì sao chứ? Mọi người lẽ nào không biết Trịnh Niên hội trưởng đang qua lại với Khả Hinh sao? Đúng rồi đó, Khả Hinh, mọi người đều ngưỡng mộ cậu à.
Mình có nghe mọi người truyền qua lại, không ngờ là thật à. Có gì mà phải ngưỡng mộ, lẽ nào tôi không xứng với Trịnh Nhiên Ngạo Vân à? Không phải, bọn mình không phải có ý đó. Ê, Trịnh Nhiên học trưởng tới đây này, mọi người đáng xem anh ấy lấy được nhiệm vụ gì? Có khi nào tìm người mình thích không? Hử, sao Trịnh Nhiên học trưởng cũng tìm Lạc Giao Giao, nó là nhiệm vụ gì? Trịnh Nhiên học trưởng, chuyện gì đây? Đương nhiên là hoàn thành nhiệm vụ rồi. Này, học trưởng, nhiệm vụ là gì thế? Nhiệm vụ nói là tìm thai phụ. Lạc Giao Giao có thai rồi, không phải chứ, sao không nhìn ra? Lẽ nào cậu ta tự nhiên nghỉ học là vì có thai? Học trưởng có ý gì đây? Cứ thế này thì các bạn học bàn tán như này hắn ta sẽ nghe thấy mất. Mấy người hiểu lầm rồi, ý tôi là rồi có một ngày tôi sẽ khiến Giao Giao thành thai phụ. Cơ mà hiện giờ thì không phải. Xem đã không hoàn thành được nhiệm vụ rồi. Khả Hinh, cậu vừa nghe thấy gì không? Học trưởng nói sẽ khiến Lạc Giao Giao có thai, là mình nghe lầm hay là... Ha, mấy người không phải nghĩ nhiều làm gì. Lạc Giao Giao làm thủ tục nghỉ học là bởi vì kết hôn với nhị ca của tôi, hiện giờ là chị dâu của tôi đó. Các vị đồng học, hội thao đã kết thúc rồi, hiện giờ là kiểm tra thể dục. Chẳng muốn chạy chút nào. Nữ 4.000 mét vào vị trí chuẩn bị. Trời ơi, mệt chết đi được, thật không chịu được nữa. Lạc Giao Giao cậu tài thật đấy, không thấy mệt gì sao? Thì quen rồi. Quen rồi, mình đâu có thói quen vậy chạy bộ đâu, sao tự nhiên lại có cái câu quen rồi đó. Lẽ nào đây là Lan đó? Ai nha? Mấy người không sao chứ? Đau bụng hình như có chút đau. Lạc Giao Giao, cậu có sao không mà đứng dậy đi. Chết rồi, đứa trẻ trong bụng có khi nào bị ảnh hưởng không? Đứa trẻ sẽ không sao chứ. Lạc Giao Giao, cậu bị đập vào bụng mà. Không sao, vậy thì mau chạy đi thôi. Mình phải bỏ thi lần này quá. Vẫn ổn, bảo không sao. Không đúng rồi, không phải mình vẫn luôn muốn bỏ đứa trẻ này sao? Tại sao vừa rồi mình lại căng thẳng thế? Chuyện này là bản năng của một người mẹ sao? Cơ mà nếu như để lại nó thì điều gì sẽ chờ đợi mình? Cô có thai rồi đúng không? Ngự tổng, anh đang nói cái gì với tôi thế? Có phải là có thai rồi không? Ngự tổng, tôi không hiểu anh đang nói gì. Nếu như tôi có thai thì đời nào tôi tham gia buổi hoạt động hôm nay? Ngạo Vân không phải là người thích đùa giỡn chuyện như này. Huống hồ lúc cô bị ngã thì vì sao lúc ngồi dậy chuyện đầu tiên là ôm bụng mình? Làm sao đây? Hắn ta đã có vẻ nhận ra rồi. Đừng có ra vẻ là mình hiểu tôi nữa Ngự Ngạo Thiên. Tôi hiện giờ rất thích đùa kiểu như này đấy. Trả lời tôi, có phải cô có thai được không? Không có. Ngự Ngạo Thiên, anh làm gì thế hả? Đi kiểm tra. Buông ra. Này, anh không thấy cái sự bá đạo hiện giờ là hơi quá rồi à? Hiện giờ cô ấy là vợ của Phong Thần Dật, tới lượt anh đưa người ta đi kiểm tra chắc. Ngạo Vân, tôi còn chưa hỏi chuyện cậu chạy tới Phong thị làm gì nữa đây. Chuyện này đừng hòng can thiệp vào. Ha, thật nực cười. Ngự Ngạo Thiên, tôi đi làm việc liên quan gì tới anh? Tôi chỉ là em trai trên giấy tờ của anh thôi. Còn những chuyện khác chúng ta chả có quan hệ gì. Ngạo Vân, năm 14 tuổi khi anh đón tôi thì tất cả mọi chuyện anh kêu tôi làm tôi sẽ không thoải mái mà đồng ý. Nhưng anh có biết sao tôi lại rất thoải mái đồng ý chuyện học chuyên ngành pháp luật không? Bởi vì tôi muốn tự tay đưa một tên trùm xã hội đen như anh vào ngục. Anh tưởng anh làm thương nhân với chính trị thì có thể che giấu được sự thật là đầu lĩnh của băng đảng sao? Sớm muộn có một ngày tôi sẽ vạch trần bộ mặt của anh trước mọi người. Trịnh... Hóa ra cậu em trai tôi vẫn luôn đầy kỳ vọng, vẫn luôn nỗ lực muốn bỏ tù anh trai của nó hả? Kể ra cũng giống cô lắm đấy. Ngự Ngạo Thiên, nếu không phải anh giết mẹ tôi thì tôi sẽ phản bội anh chắc. Đúng, tất cả đều do tôi tự chuốc lấy. Tại sao? Sao anh ta lại để lộ ra cái thần thái đó? Anh ta có điều gì khó nói sao? Ồ đúng rồi, anh có vẻ quên không nói cho cậu biết là tiền học phí mà cậu đi học đó là do anh làm lão đại mà kiếm được đó. Ngự Ngạo Thiên, rồi có ngày tôi sẽ đem số tiền bẩn đó trả lại anh gấp đôi. Cô thực sự quyết định làm thế? Mẹ, nếu như đứa trẻ này không phải là của mình với Ngự Ngạo Thiên, có lẽ mình sẽ giống như những người mẹ khác, mong chờ đứa con của mình xuất hiện. Đã làm xong thủ tục rồi, vào phòng phẫu thuật đi. Lạc Giao Giao phải không? Xác nhận là phẫu thuật rồi. Con à, đây là lần cuối mẹ khẽ chạm vào con. Xin lỗi, là sự ích kỷ của mẹ đã đạt đi cơ hội tới thế giới này của con. Nếu như có kiếp sau, mẹ sẽ quang minh chính đại mà sinh ra con. Cởi quần của cô ra đi, hai chân đặt lên kệ. Nhưng hôm nay không có cái dũng khí đó. Xin lỗi. Không được phẫu thuật. Phong, Khả Hinh,
Tiểu thư, cô là ai? Mời cô ra ngoài. Khả Hinh, em ra ngoài cho anh. Trịnh Niên Ngạo Vân, anh được lắm. Tôi là Phong Khả Hinh của Phong gia, viện trưởng của các người, là bạn tốt của cha tôi. Nếu như không muốn bị khai trừ lập tức ra ngoài cho tôi. Khả Hinh, cô dám phản bội nhị ca tôi à? Lại còn ngoại tình với bạn trai của tôi. Lạc Giao Giao, cô được lắm. Cô ta hẳn là hiểu nhầm đứa trẻ là của học trưởng rồi. Khả Hinh, nghe tôi nói. Phong Khả Hinh, cô thôi đi được chưa? Ha, Trịnh Niên Ngạo Vân, anh có tư cách gì mà nói tôi hả? Vừa rồi trong hội thao tôi đã thấy các người có gì đó không đúng. Ai ngờ các người lại chạy tới nơi này. Chả trách lúc ở bệnh viện cô lại lo lắng như thế. Hóa ra là có con với bạn trai tôi à? Khả Hinh, đứa trẻ này không phải là của học trưởng. Tôi thấy cô có chuyện muốn nói thì nói với nhị ca của tôi ấy. À, không hề gì, không cần giải thích với tôi quá nhiều. Dù sao Trịnh Niên Ngạo Vân chỉ là bạn trai của tôi mà thôi. Khả Hinh, cô đã nói chuyện này cho Thần Nhật. Đương nhiên, kịch hay như này thì tôi phải gọi nhị ca tới xem cho vui chứ. Nếu như không có gì ngoài ý thì anh ấy sẽ tới bây giờ đây. Khả Hinh, em gọi anh tới đây làm gì? Lạc Giao Giao, là cô nói hay tôi nói? Nếu như cô không nói thì để cho tôi nói cho. Nhị ca, vợ anh có con với bạn trai của em, anh xem mà giải quyết đi. Nhị ca, anh đi rồi. Sao lại tự nhiên đánh em? Khả Hinh, tính điều ngoa của em từ nhỏ không chừa, chẳng qua lần nào mọi người cũng nhịn, nhưng lần này em hơi quá rồi đấy. Em quá đáng chỗ nào? Bạn trai của em mang vợ anh đi phá thai, anh bảo em nghĩ kiểu gì? Là anh nhờ Ngạo Vân đưa Giao Giao tới, với cả đứa trẻ đó là con của anh. Nhị ca, nếu như là con anh sao lại phải bỏ? Đứa trẻ phát triển không bình thường nên là anh tính tới chuyện bỏ. Là vậy sao? Phong tổng, tôi đi trước đây. Ngạo Vân, xin lỗi nha, hình như là hiểu nhầm. Cảm ơn. Đứa trẻ em sẽ bỏ. Không cần, cứ sinh đi. Thần Giật, anh không cần phải như vậy. Nếu như bỏ đứa trẻ đi thì sẽ làm ảnh hưởng tới sức khỏe của em, đúng không? Sinh ra đi, anh có thể coi như con của mình để nuôi. Không phải vấn đề đó. Thần Nhật, anh không cần phải hy sinh vì em nhiều như thế. Không cần đâu. Vì sao lại phải nói thế? Anh là chồng của em, hy sinh cho em là điều nên làm mà. Thần Nhật, hãy nói với em nên làm gì mới có thể trả hết những gì em nợ anh. Hãy lại một lần nữa yêu anh là đủ rồi. Lại một lần nữa yêu anh sao? Một thỉnh cầu đơn giản như vậy nhưng mà mình sẽ chẳng bao giờ làm được. Rốt cuộc là vấn đề ở chỗ nào? Rõ ràng khi trước mình rất yêu anh ấy. Thần Nhật, hiện giờ em chỉ có thể trả lời anh rằng kiếp này em sẽ mãi mãi ở bên cạnh anh. Cho dù xảy ra biến cố gì thì em sẽ mãi là vợ của anh. Mời vào. Có tiện không? Trịnh Niên học trưởng, anh ngồi đi. Trịnh Niên học trưởng tới tìm có việc gì không? Hả, tôi cũng không biết tới tìm cô làm gì. À đúng rồi, nhớ ra rồi. Cái gì? Phong tổng rất yêu cô. Hả? Phong tổng yêu cô còn hơn cả tưởng tượng của tôi rất nhiều. Anh ta có vẻ thích hợp với cô hơn Ngự Ngạo Thiên, cũng đơn giản hơn Ngự Ngạo Thiên nhiều. Lựa chọn của cô rất đúng. Hả? Đúng rồi, đứa trẻ của cô. 2 ngày qua những gì anh ấy thể hiện tự như đã chừng chấp nhận nó rồi. Cơ mà tôi hiểu anh ấy, bề ngoài như không hề gì, trong nội tâm lại rất để ý. Cũng đúng, không có một ai có thể chấp nhận sự thật vợ mình mang thai con người khác. Ha, đến học trưởng cũng nghĩ thế. Tóm lại tôi cũng phải biết điều chút. Cho nên tôi biết Thần Nhật có lẽ vì thương hại tôi nên mới chấp nhận đứa trẻ. Cho nên đứa trẻ này... Cô vẫn quyết định bỏ hả? Chỉ là 2 ngày qua bận bịu, chờ giải quyết xong việc công ty tôi sẽ tới bệnh viện. Đúng rồi, Trịnh Niên học trưởng, anh với Khả Hinh sao rồi? Không sao, sau khi Phong tổng ra mặt thì chúng tôi bình thường. Vậy anh với cô ấy... thế thì tốt rồi. Bởi vì chuyện của tôi mà đã gây ra phiền toái cho 2 người, thật sự xin lỗi. Ấy, tiếc là không có tự tay bóp chết được con của Ngự Ngạo Thiên. Có điều, tôi lại được thấy một màn tình cảm. Đồ ngốc, chúc cô hạnh phúc. Cảm ơn Trịnh Niên học trưởng. Tôi đi trước đây. Ấy, chờ đã, học trưởng có thể giúp tôi chút chuyện không? Cô nói đi. Học trưởng, anh có biết công ty này có cả người của Thần Nhật lẫn Phong Thần Duệ. Tới hiện giờ tôi chưa biết được ai bên pháp vụ là tâm phúc của Thần Nhật, cho nên cũng dám tìm người giúp. Chỉ có anh là hiện giờ tôi tin sẽ không bán đứng tôi, cho nên mấy ngày tới có lẽ sẽ làm anh hơi vất vả. Tôi hiểu ý của cô rồi, yên tâm đi. Đạt luật sư, vừa rồi Trịnh Niên luật sư mang theo giấy tờ đi là nội dung gì vậy? Chủ quán Deborah à? Mấy thứ đó là công việc của tôi, có vẻ tôi không cần phải báo cho cô đâu. Cô cần phải hiểu rõ tôi là cấp trên, tôi có quyền hỏi cô mọi thứ. Huống hồ cậu ta là một vị luật sư chứ không phải trợ lý của cô có tư cách gì kêu cậu ta làm việc này việc nọ.
đó là giao tình cá nhân của chúng tôi, anh ấy giúp tôi không liên quan gì tới công việc, chỉ là xuất phát từ vấn đề cá nhân. Chủ quản, cái này hình như cô cũng không có quyền hỏi nhỉ? Vậy được, công việc giữa các luật sư hay thủ tục đều phải báo cáo cho chủ quản. Hiện giờ cô phải báo cáo lại nội dung của những giấy tờ kia cùng với những việc cô đã làm trong 3 ngày qua. Ha, theo như quy định thì đúng là với chức vụ hiện giờ tôi phải báo cáo cho cô thật. Cơ mà cô quên gì không, tôi là nhân viên bên ngoài, chỉ nhận lệnh từ tổng tài, cho nên nếu cô muốn biết tôi đã làm gì mấy ngày qua thì gọi phòng tổng tới hỏi trực tiếp tôi đi. Đạt luật sư, cô dám lấy phòng tổng ra để áp chế tôi? Cô phải biết, bộ pháp vụ là do phòng phó tổng quản lý. Tiếc quá, cho dù phó tổng tới thì tôi vẫn chỉ nghe lệnh một mình tổng tài thôi, cho nên... Được, tốt lắm, cứ chờ đó mà xem. Hết giờ. Lần này thì cô triệt để đắc tội nữ ma đầu đó rồi. Có lẽ không lâu sau anh sẽ bị cách ly đấy. Hiện giờ cô ta đang muốn tìm cách để đuổi cô đi thì hơn. Chả sao, dù sao tôi vẫn quen một mình rồi, đi đâu để tôi đưa. Cảm ơn, thần giật hẳn là đang chờ tôi ở nhà xe rồi. Vậy được, tôi đi trước đây. Tạm biệt. Có chương trình mới à? Em tự về nhà vậy. Được rồi. Đây không phải xe của thần giật sao? Tạ Chí Thanh. Có nhầm không? Đây là xe của cô ta. Không đúng, biển số xe là của thần giật. Sao có thể? Giao, để anh dạy em lái xe đi. Được nha, cơ mà em mới 15 tuổi, chưa đủ tuổi lái xe. Không hề gì, chúng ta không lên đường cái, chỉ đi trong khu an toàn thôi. Nếu anh không thích người khác động vào đồ cá nhân của mình, sao lúc đó còn cho em lái xe của anh? Bởi vì hồi đó không kiếm được lý do để ở bên em, nên đành để cho em động vào con xe yêu dấu của anh thôi. Thần giật hẳn là có chuyện gì đó nên mới để Tạ Chí Thanh lái xe đi. Phòng tổng, nhà tôi ở ngay gần đây, hay là anh qua đó nghỉ chút đi? Không cần, tôi đang vội, không kịp gọi tài xế, cô cứ theo địa chỉ đó mà đi được rồi. Ồ, tối nay ăn gì nhỉ? Pizza hay gà rán? Nếu mình biết làm đồ ăn thì tốt rồi. Bọn họ là người của Cửu Long xã. Động thủ. Tiểu nhà đầu đừng trách bọn này cũng là nhận tiền của người thì giúp người làm việc thôi. Sâm ca, biểu cảm của cô ta có gì đó không đúng. Hả? Tôi có trai rồi, đừng có đánh bụng tôi. Chịu thôi, tiểu nhà đầu, bọn này không quản nhiều thế được đâu. Đúng thế, mang thai còn gây chuyện, đúng là đáng đời. Cho nó mất đứa con coi như giáo huấn đi. Rốt cuộc là ai phái các người tới? Cái này thì không cần biết. Tôi muốn gặp Long Hoa. Tôi muốn gặp tổ trưởng tổ một của Cửu Long xã các người, mau gọi anh ta tới đây. Có khi cô ta chỉ nghe tới tên của Đại Long tiên sinh nên kêu cho có khí thế thôi. Nhưng cũng không thể nào nói rõ được vị trí của người ta chứ. Đến tổ trưởng tổ một cũng biết. Tiểu nhà đầu, cô có quan hệ gì với Đại Long tiên sinh? Gọi anh ta tới thì các người biết ngay. Tôi không có số điện thoại. 13511111, gọi đi. Alo. Xin hỏi là Long Hoa tiên sinh phải không? Tiệm tôi có chuyện gì? Thật sự là ngài Đại Long tiên sinh. Đại Long tiên sinh, tôi là tiểu song của tổ 3. Hình như là như này, chúng tôi nhận được một vụ sinh ý hàng hóa lại muốn gặp anh. Đối phương kia muốn gặp tôi thì gọi tôi, các người không có đầu óc à? Cơ mà cô ta không chỉ nói rõ mọi thứ về anh, lại còn đọc được cả số điện thoại. Hả? Hàng hóa tên là gì? Lạc Giao Giao. Chết tiệt, mau gửi địa chỉ cho tôi, không được động tới cô ấy, hiểu chưa? Hiểu rồi. Tình hình sao vậy? Mau cởi trói tiếp đãi cho cẩn thận. Lạc tiểu thư mời ngồi. Lạc tiểu thư, chốc nữa sinh tử của tôi, phải xem cô rồi, nhất định phải tốt giùm chúng tôi nhé. Đại Long tiên sinh. Giao Giao. Đánh cho tôi. Đại Long tiên sinh, chúng tôi sai rồi, chúng tôi không biết Lạc tiểu thư là người của anh. Đại Long tiên sinh, tha cho chúng tôi đi. Long Hoa ca ca, bỏ đi. Đừng để ý chúng. Ta rời khỏi nơi này đã. Chúng tôi sai rồi, tha cho chúng tôi đi. Các người còn sống là tiện nghi lớn rồi đó. Vậy như này mà có tiện nghi à? Con mẹ nói sao cô ta có quen biết Đại Long tiên sinh đen đuổi ghê. Cô ta nào có chỉ quen Đại Long tiên sinh. Các người nên cảm ơn trời đất. Nếu như cô ấy gọi cho Ngự lão đại thì các người không chỉ ăn đòn đơn giản thế đâu. Hả? Nha đầu đó còn biết Ngự lão đại. Cô ấy là em nuôi của Đại Long tiên sinh, còn là nữ nhân của Ngự lão đại. Giao Giao, ngoại trừ vết thương trên mặt em còn bị thương ở đâu không? Không có.
Em sẽ không vì chuyện của Ngạo Thiên đến người anh này cũng không cần chứ. Như vậy người ta sẽ đau lòng lắm á. Xin lỗi Long Hoa ca ca, cơ mà sớm muộn có một ngày em với người Ngạo Thiên cũng phải kết thúc. Tới lúc đó anh... Mà chỉ là không muốn thấy cảnh anh ấy bị khó xử. Hè, nha đầu ngốc, ngày đó sẽ mãi mãi không tới đâu. Anh chắc chắn sẽ không để nó xảy ra. Cơ mà rồi ngày đó sẽ tới thôi. Sẽ không tới đâu. Giao Giao, anh có chuyện cần hỏi em. Chuyện gì vậy? Nói sau đây, mấy hôm trước ở trường em có mở cái hội thao gì đó. Ngạo Thiên nói với anh là thấy Long Kỳ dẫn em ra khỏi thao trường. Sau đó thì Long Kỳ không hề xuất hiện nữa. Hiện giờ thì sao, Long Kỳ về chưa? Hả? Nếu nó về rồi thì anh cần gì hỏi em nữa. Đã cho người đi tìm rồi, cơ mà mấy chỗ nó hay tới đều không thấy. Anh muốn hỏi xem Long Kỳ có biểu hiện gì kỳ quái không, hoặc là nó có báo lại cho em gì không. Long Kỳ mất tích rồi. Nhất định là bởi vì chuyện đó. Làm sao đây? Giao Giao. À, không có, cậu ta không hề nói gì, cũng chẳng hề làm gì. Có lẽ trong lòng có tâm sự nên đi ra ngoài thành thơi chút thôi. Như thế sao? Long Kỳ sẽ trở lại đúng không? Có lẽ là vậy. Giao, em gọi điện cho Phong tổng đi. Anh đưa em về nhà, tiện còn nói chuyện với Phong tổng. Không cần đâu, em tự mình về được rồi. Ha, cái này gọi là xử lý hậu sự. Phong tổng thấy em bị thương chắc chắn sẽ truy cứu. Ít nhất là anh phải thay mặt Cửu Long xã cho người ta một câu trả lời. Cơ mà thần Dật hôm nay có việc. Vậy em quen ai hơn, Âu Dương Tử Hiên hay Hắc Viêm Long? Hắc tổng đi, em quen ta hơn. Ha, rõ ràng lúc đầu Hắc Viêm Long dạy vò em như vậy, không ngờ quan hệ hai người lại tốt hơn hẳn. Rõ ràng là lúc mới quen cũng dạy vò em chán rồi còn gì, giờ còn thành anh của người ta. Ấy chết, không hổ là luật sư, anh nói không lại em được chưa? Để anh đưa em qua chỗ Hắc Viêm Long nói chuyện với cậu ta cũng được. Ngạo Thiên, bận không? Cũng ổn, sao thế? Trong lòng tôi không thoải mái, ra ngoài uống vài chén đi. Chỗ cũ đi. Quán rượu. Long Hoa, đã gặp phải chuyện gì thế? Tôi không biết phải nói sao cơ mà cũng không biết giải thích thế nào. Có phải liên quan tới Long Kỳ không? Nó có lẽ đã... Giao, tôi nghi ngờ nó mất tích là bởi vì hôm hội thao đó. Giao nói thế với cậu. Có lẽ vì xử thể diện cho Long Kỳ nên không có nói thẳng. Nhưng cậu hẳn cũng hiểu tính cách của cô ấy. Chuyện gì xảy ra đều biết hết là cả lên mặt. Hẳn là không sao đâu. Hôm đó sau khi bị Long Kỳ kéo đi, Giao có thể quay trở lại sân vận động ngay. Có nghĩa mọi chuyện không có tới hướng xấu như chúng ta nghĩ. Có lẽ không có tới mức đó thật. Nhưng Long Kỳ bỏ đi chỉ sợ nếu như cậu ta không trở lại thì đó là trách nhiệm của tôi. Không, Ngạo Thiên, chuyện này không liên quan chỉ tới cậu, là trách nhiệm của tôi. Nếu như không phải tôi đột nhiên chen vào thì có lẽ mọi tâm tư của cậu hiện giờ vẫn đặt lên trên Long Kỳ. Bởi vì tôi xuất hiện nên cậu mới không để tâm cảm nhận của cậu ta. Từ khi đi Nhật, từ khi cuộc sống của chúng ta tốt dần lên, tôi vẫn luôn nói sẽ đưa nó đi học. Nhưng vì quá bận bịu nên cũng dần quên luôn, mới khiến cho nó trong độ tuổi phát triển không có tiếp xúc với người cùng tuổi, lại chạy theo chúng ta lăn lộn mà chúng ta chỉ coi nó như một đứa trẻ. Bị đám theo đuôi thần Dật đánh à? Hẳn là không phải, tôi nghi ngờ là người của Phong Thần Duệ làm. Tôi sẽ tìm Long Hoa ca ca xác định là sao? Tôi nghe nói hiện giờ Phong Thị đang chiến đấu rất dữ. Hiện giờ thân phận của cô là tâm điểm, kêu thần Dật kiếm cho cô 2 tên bảo tiêu đi. Không cần đâu, dù sao thì rất nhanh thôi, tôi sẽ gạt bỏ Phong Thần Duệ. Đại tiểu thư trùng hợp ghê, cô cũng dùng bữa ở đây à? Tạ tiểu thư, cô cũng tới đây ăn cơm mà. Ha, không phải, là tôi theo thần Dật tới đó. Ồ, là vậy à, Tạ tiểu thư 2 ngày qua phải chiếu cố thần Dật vất vả rồi. Cô yên tâm, tôi sẽ chăm sóc cho anh ấy. Vậy thì làm phiền Tạ tiểu thư rồi. Nên mà. Hì, đúng rồi. Anh ta là ai, bạn trai cô à? Ha. Nào để tôi giới thiệu, đây là bạn tốt của thần Dật. Chào anh. Lạc tiểu thư, tôi về với thần Dật đây, không làm phiền hai người nữa. Chiến tranh của đám phụ nữ thật giả dối. Đúng thế, tranh đấu của đám phụ nữ lúc nào chả có. Hắc tổng, anh thì hạnh phúc rồi, đã thích đồng loại. Ha, là may mắn. Phục vụ, tính tiền. Hắc tổng, có chuyện gì cần nhờ? Một phòng nào đó. Kể ra thì hạng một lần này phải nhờ vào Đỗ Cục giúp đỡ. Ha, nào có, chỉ là việc nhỏ mà thôi. Phong tổng, hình như tôi thấy Lạc tiểu thư với Ngự tổng, cô bác Sâm đang ăn cùng nhau, bọn họ đang qua lại à? Lạc tiểu thư nào cơ? Chính là vì luật sư đại diện của anh đó, bọn họ có phải đang qua lại với nhau không? Ấy Phong tổng, công ty của cậu hiện giờ đang xin duyệt một dự án đất đai nhỉ? Đúng thế. Hắc tổng, kỹ thuật hóa trang của anh tài ghê đó. Lần này cô định chơi trò gì? Bí mật. Hắc tổng, làm tốn thời gian của anh như vậy thật ngại quá, anh cứ về trước đi. Không cần gọi cho thần Dật à?
Không cần, anh ấy hiện giờ hẳn là đang bận, không nên làm phiền anh ấy. Ha, vậy tôi đi trước. Ngự tổng trùng hợp vậy. Không hề, tôi là cố ý tới thăm Phong Thái Thái. Ấy chà, Ngự tổng đúng là thần thông quảng đại. Phong Thái Thái chẳng qua tối tới bệnh viện, thế mà anh đã tới ngay sau rồi. Ha ha, bệnh viện này có cổ phần của tôi đó mà. Lúc mấy người lấy số thì chủ nhiệm đã gọi điện cho tôi. Ngự tổng, Phong Thái Thái đang ở trong đó. Vậy tôi vào đây. Lòng Hoa nói là cô bị thương nhẹ mà sao lại nặng thế? Vết thương trên mặt tôi là giả. Giả hả? Cô định gà bẫy Phong Thường Duệ. Cho dù thế nào cô là bị người Cửu Long nạp xả làm bị thương. Vì đền bù tổn thất, cái này cô xem là sẽ thấy ngay. Ha ha ha, tôi biết nghe bọn họ quan hệ không bình thường mà. Ngự tổng, phần tư liệu này hẳn không phải là vừa tra ra chứ. Tôi còn có khá khá ảnh thân mật của thần vật với các cô gái khác, cô cần không? Ngự tổng, anh cho người theo dõi thần vật. Hôn nhân của tôi tự tôi có cách bảo vệ. Tôi là lo cậu ta lén làm chuyện gì đó sau lưng cô đó mà. Đương nhiên cho vài người để ý tốt hơn. Nếu có thể bảo vệ được thì chuyện 2 năm trước sao lại xảy ra được? Sẽ không đâu, tôi tin tưởng anh ấy. Anh ấy sai một lần chứ không phải sai lần thứ hai. Huống hồ mình hiện giờ có con gì thần vật 2 năm trước. Huống hồ mình hiện giờ có hơn gì thần vật 2 năm trước. Ngự tổng, tôi cần nghỉ ngơi. Cảm ơn món quà của anh. Chắc vậy. Hả? Ngự tổng, chuyện của Long Kỳ rất tiếc. Alo, nữ giới, thần vật đâu? Thật ngại quá, thần vật ngủ rồi, anh ngày mai hãy gọi lại nhé được không? Thú vị đây, ha. Ngự tổng định quay về à? Thật vật đâu? Đang trên đường tới. Ồ, vậy tôi không chờ cậu ta nữa, đi trước đây không tiễn. Được. Hắc tổng, anh không phải đi rồi sao? Tôi nghĩ rồi, dù sao về nhà cũng chỉ có một mình cũng chán, nên tôi quyết định ở lại tối nay ở đây với cô. Có khi nào quá phiền không? Không, tôi nếu buồn ngủ thì ngủ sofa, cô không cần để tâm, cứ việc ngủ đi. Bỏ đi, dù sao thì anh ta quyết gì rồi cũng không thay đổi được. Chuyện của Long Kỳ xin lỗi. Ha, không ngờ kẻ vô tình như Ngự Ngạo Thiên thực ra lại là người coi trọng tình cảm. Chẳng qua cũng chọc, cũng đúng. Trái tim với linh hồn của anh ta đã bị chôn vùi trong trận lửa đó rồi. Nhờ có hàng ly thương ở bên bọn họ mới dần dần kéo lại khát vọng của anh ta. Long Kỳ, cậu mau trở lại đi. Đừng để các người anh, người chị của cậu lo lắng nữa được không? Hôm sau, thơm quá đi. Là ai mang tới nhỉ? Đồ ăn quán này khá được, chắc là cô sẽ thích. Hắc Viêm Long. Không ngờ Hắc tổng này là người tỉ mỉ như vậy. Hắc tổng sao lại tới đây? Thần vật tới rồi chứ. Tới rồi. Viêm Long, sao cậu? Viêm Long, cậu điên rồi à? Tôi hỏi cậu, tối qua cậu ngủ ở đâu hả? Tối qua trong người tôi không khỏe, vẫn luôn ở bệnh viện. Hai vợ chồng nhà này chơi trò gì vậy? Sao người phụ nữ của cậu không nói với tôi? Giao Giao, cô ấy nói gì với cậu? Không phải cô ta là một người khác. Một người khác? Hả? Ý cậu là tôi lén phản bội Giao Giao đi kiếm người khác. Lẽ nào không phải thế? Tối qua người nghe điện thoại của tôi là ai? Cô ta nói cậu ngủ ở nhà cô ta, kêu tôi mai hãy gọi lại. Ái chà chà, nghe giọng điệu đó còn giống vợ cậu hơn cả Giao Giao ấy chứ. Lisa, gọi trợ lý Tạ vào đây cho tôi. Vâng, Phong tổng. Vào. Phong tổng có chuyện gì tìm tôi vậy? Trợ lý Tạ, tôi nhớ là đã nói với cô là tôi ghét bị người khác động vào đồ cá nhân. Ngoài ra tối qua sao cô lại nói với bạn tôi là tôi ngủ ở nhà cô? Chết tiệt, bị tính kế rồi. Phong tổng, tôi không có nói anh ngủ ở nhà tôi chỉ nói là anh đã ngủ rồi thôi. Lúc đó tôi thấy anh không được thoải mái nên nói vậy. Hứ, biết giả bộ ghê. Chốc nữa tôi sẽ yêu cầu Lisa chuyển cô qua bộ phận khác. Cứ vậy đi, cô ra ngoài được rồi. Phong tổng, tôi thực sự không có nói như vậy. Phong tổng. Vừa ý rồi chứ hả? Cũng tạm được. Nếu như ghét cô ta nói một câu được rồi, sao vừa tới đã phải đấm nhau? Ai kêu cậu, lần trước cậu cũng đánh tôi trước. Không nhân cơ hội này đòi lại thì trong lòng tôi không thoải mái. Lần trước Pháp Diệu biết. Hờ. À đúng rồi, thần vật. Bà vợ cậu tối qua bị người đánh cấp cứu cả một đêm đấy. Sao giờ cậu mới nói hả? Thì hôm qua tôi gọi điện thoại cho cậu bị người phụ nữ khác nghe mà. Chết tiệt, xem ra chỉ chuyển đi thôi không đủ. Viêm Long, gửi địa chỉ bệnh viện cho tôi. Hả? Tại sao anh lại phải nói dối? Tại sao tôi nói dối thì cô hẳn biết rồi chứ. Đi tìm con mồi mới đi thôi. Tôi chỉ thích các nam sĩ thành công đã có vợ mà thôi. Hả? Thế à? Đám người đó cũng khá nhiều, sao lại phải là thần vật? Dù sao thì cũng phải xử lý được anh ta rồi hãy tìm mục tiêu mới chứ. Giao Giao, thần vật, em còn định gọi điện cho anh cơ. Sao tự nhiên anh đã?
Là ai làm? Thần Dật, tại sao em lại không gọi điện thoại cho anh? Bỏ đi, nếu như gọi rồi chỉ để Tạ Chỉ Thanh nghe được không bằng đừng gọi. Xin lỗi, Giao Giao không ở cùng bên em. Thần Dật bình tĩnh lại, nghe em nói hết đã được không? Vết thương của em là giả thôi. Giả sao? Tên cháu trai Viêm Long này, sao tự nhiên lại mắng Hắc tổng thế? Tên khốn đó dám nói với anh là đêm qua phải cấp cứu cả đêm. Chắc chắn là Hắc tổng muốn cho mình thấy phần Thần Dật sẽ căng thẳng tới mức nào. Chẳng qua chuyện em bị đánh là thật. Cơ mà anh cứ bình tĩnh, em không sao. Long Hoa ca ca đã giúp em giải quyết rồi. Long Hoa? Phong tổng, tôi vừa hay thấy Lạc tiểu thư đang ăn cùng với Ngự tổng của bác Sâm. Bọn họ đang qua lại phải không? Mọi chuyện là sao? Chiều hôm qua 10 phút sau, tối qua em cùng với Ngự Ngạo Thiên ở quán Lam Đắc Tây ăn cơm. Nào có, em với Hắc tổng ăn mà. Tại trợ lý nói thế với anh. Chẳng qua tối qua đúng là Ngự Ngạo Thiên có chạy tới bệnh viện thăm em thật. Cơ mà không cần nói gì, anh tin em. Tin, có lẽ vậy. Cơ mà Tạ Chỉ Thanh, cô ta hình như rất hiểu về quan hệ của ba người chúng ta. Cô ta rốt cuộc là ai chứ? Tiếp theo chúng ta phải làm sao? Em nói xem, đương nhiên là phải khiến Phong Tần Duệ bồi miễn phí cho vợ anh rồi. Mau lên, mau gọi điện cho hắn, nhớ là phải kiếm nhiều vào. Yên tâm đi. Nửa tiếng sau đó. Hả, em dâu bị làm sao vậy? Đại ca, Giao Giao làm sao, lẽ nào anh không biết? Tôi làm sao mà biết được, Thần Dật, lời này của cậu là có ý gì? Nếu như không ngoài dự đoán, thì chuyện này là do Deborah của bên pháp vụ gây ra. Thật không vậy, Thần Dật, cậu yên tâm đi, nếu như cậu có chứng cứ thì tôi nhất định sẽ trừng phạt cô ta. Đại ca, anh thật sự trừng phạt cô ta được. Ý cậu là sao? Cô ta chỉ là một nhân viên của Phong thị, có gì mà phải ngần ngại? Rõ này là tình phụ, còn giả bộ không có gì. Vậy được, có lời này của anh thì tôi yên tâm rồi. Các người là ai? Tin là đại ca hẳn biết được thân phận của bọn họ rồi. Làm phiền các vị nói cho Phong phó tổng biết là ai mua chuộc các người tấn công vợ tôi. Là Deborah, chủ quản của Phong thị pháp vụ. Các người tốt nhất đừng có nói lung tung, chuyện này là trách nhiệm pháp luật đấy. Phong tổng nói các người nói linh tinh, làm phiền lấy bằng chứng ra đi. Rõ Phong tổng. Là Sam ca phải không? Tôi là Deborah, tôi muốn nhờ anh dạy bảo một người giùm tôi. Là ai thế? Một nữ nhân viên của Phong thị tên là Lạc Giao Giao. Muốn dạy bảo tới mức nào? Phế một tay cô ta là được rồi. Rõ rồi. Thật không ngờ trong Phong thị lại có loại người như này. Thần Dật, cậu yên tâm, tôi nhất định sẽ xử lý cho thỏa đáng. Ê, đại ca nói thử xem chuyện anh định làm ra sao. Thì trừ tiền thưởng thành tích của cô ta 1 tháng vậy. Vợ tôi một cái tay mà chỉ đáng giá thế rồi à? Tôi thấy chuyện này phải đưa luật pháp ra giải quyết mới đúng. Chờ đã, để tôi nghĩ có vẻ làm vậy vẫn hơi nhẹ thật. Phải hủy thân phận của chủ quản của cô ta, cậu thấy sao? Cái đó không được, ngộ nhớ sau này Giao Giao vẫn bị đánh thì sao? Cậu yên tâm, đại ca đảm bảo về sau sẽ không có chuyện như này xảy ra. Không được, tôi thấy trừng phạt như vậy quá nhẹ, vẫn nên để pháp luật làm việc thôi. Thần Dật, pháp vụ về sau để cậu quản lý, cái này thấy được rồi chứ? Được thôi. Pháp vụ Phong thị. Deborah tỷ, chuyện này là sao? Sao tự nhiên là Giao Giao lại thành chủ quản của chúng ta? Vớ vẩn, người ta là tổng tài phu nhân, tổng tài muốn đưa cô ta vào vị trí tổng giám đốc, chúng ta cản được sao? Hóa ra Lạc Giao Giao kia là vợ của Phong tổng sao? Lạc chủ quản, chào buổi sáng. Chào mọi người. Lạc chủ quản, muốn cà phê không? Để tôi đi mua cho cô. Lạc chủ quản, đã dùng bữa sáng chưa? Hôm nay tôi mua thừa một phần này. Một lũ vỗ mông ngựa. Hai, Deborah. Không phải cô bị đánh rất nặng sao? Thế nào? Cô kiếm người đánh tôi không thể xả bị thương nặng sao? Cô lại dám chơi trò âm hiểm. Tôi chỉ là nói cho cô biết chúng ta là người học pháp luật, đừng có mang mấy cái thứ không sạch sẽ dính tới pháp luật. Bằng không cô sẽ không có kết cục tử tế đâu. Nếu như cô muốn đẩy ngã tôi thì dùng cái sự chuyên nghiệp của mình mà đấu tử tế với tôi đi. Lạc Giao Giao, cứ chờ đó, chỉ cần 3 ngày tôi nhất định khiến cô khóc mà cút khỏi Phong thị. Ngày đó tôi cũng mong chờ lắm đấy. 3 ngày sau, báo cáo thành tích năm nay của Phong thị hiện ra ở trước mặt các vị rồi, mời xem. Phong tổng, tôi đã xem xong rồi, nhưng các dự án cậu phụ trách so với tháng khác cùng năm lại tụt mất 10% là sao? Đúng thế, đây đúng là vấn đề tôi muốn hỏi. Cậu hơn tháng trước mới tiếp nhận vị trí tổng tài các phận thương vụ địa ốc kim ngạch mà Phong phó tổng trước phụ trách giờ là do cậu. Cơ mà thành tích báo cáo thể hiện từ khi cậu tiếp nhận thì doanh số không cao như Phong phó tổng. Đây là vì sao? Các vị, Phong tổng mới tiếp nhận chưa được 1 tháng, chắc hẳn còn chưa thích ứng được. Có thể làm thành tới mức này tôi thấy cũng không tồi rồi.
Phong董sự trưởng, từ khi ngài lùi về sau, có thể ít tiếp xúc với bạn bè cũ trong thương giới rồi. Ngài không biết chứ, sau khi Phong Thần Dược thành tổng tài, thì bên ngoài không thoải mái với cậu ta. Tôi không hiểu bọn họ có cái gì không thích ở Phong tổng. Phong tổng và vào Phong thị mới có 2 năm, mà Phong phó tổng thì cũng được 10 năm rồi. Luận kinh nghiệm với quan hệ nhân mạch thì Phong phó tổng phải thích hợp với vị trí tổng tài hiện giờ hơn mới phải. Đúng đó, tôi thấy Tôn董sự nói rất có lý. Nếu như bên ngoài không tin vào CEO của chúng ta thì hẳn sẽ có nghi ngờ vào mức sản xuất của Phong thị. Cần biết Phong thị ban đầu từ một công xưởng nhỏ tới một tập đoàn quốc tế, nhưng giờ đã hơn 40 năm vận hành, hiện giờ có thể đứng vào vị trí tập đoàn số 1 quốc nội là tâm huyết của ông, cũng là tâm huyết của chúng tôi. Các vị, nếu các vị nhớ được thì các vị hẳn không quên khi cha tôi giao Phong thị cho tôi tiếp quản thì tôi mới chưa đủ 18 tuổi. Phong tổng và công ty tuy ngắn nhưng không thể nói là cậu ấy không có năng lực. Nhìn kỹ vào phần báo cáo này xem, trong 2 năm Phong tổng làm tổng giám đốc thì hạng mục cậu ấy phụ trách đều có lợi nhuận gấp 2 lần. Tôi không phải kẻ mù, ai có thể đưa Phong thị tiến tới vị trí cao hơn tôi rất rõ ràng. Đúng thế, Phong tổng tuy quá trình ngắn nhưng năng lực chúng tôi có thể thấy. Tôi rất đồng ý để việc Phong tổng tiếp tục ở vị trí tổng tài. Nếu như Phong董sự trưởng đã cố ý như vậy thì tôi lựa chọn rút lại cổ phiếu. Tôi cũng lựa chọn rút lại cổ phiếu. Tôi cũng thế. Thần Dực. Hả? Phong董sự trưởng, đây là một phần báo cáo đánh giá. Bên trong có ghi chép rõ ràng Phong thị chúng ta năm ngoái đưa báo cáo tài vụ tới để đánh giá. Lúc đó Phong tổng đã vì một phần sản phẩm sai sót mà làm giảm mất 3%, khiến chúng ta tổn thất 480 triệu. Hả? Phong tổng, lúc này không phải nên nói gì đó với mọi người sao? Chẳng có gì đáng nói hết. Phong董sự trưởng cố ý cắt ngang các vị, thật sự có lỗi. Nhưng hiện giờ tôi có một phần tài liệu cần phải công bố trước mặt các vị董sự ở đây. Sao cô tới đây? Luật sư Trịnh Liên làm phiền anh rồi. Các vị董sự, trong các giấy tờ tôi có bây giờ là một scandal về một vụ đánh bạc trong nội bộ Phong thị ta. Trong đó có ghi chép rõ ràng. Lưu董sự sao ngày căng thẳng thế? Tôi còn chưa công bố mà đã chảy mồ hôi dữ vậy. Nếu như nói xong chắc tim của ông hẳn là một mất nhỉ. Được rồi, tiếp tục. Trong này có ghi chép rõ ràng Phong phó tổng cùng Lưu董sự, Trương董sự, Tôn董sự có một vụ giao dịch kín. Lạc luật sư, cô không chứng cớ gì sao lại nói tôi gửi tiền cho bọn họ? Quả thực tài khoản đó là nặc danh. Tôi cũng kiểm tra các tài khoản dưới tên Phong phó tổng rồi. Thế nhưng mấy tin nhắn này thì anh giải thích thế nào? Lưu董sự, 800 vậy tôi đã dùng tài khoản nặc danh gửi cho ông. Tối hôm họp董sự nhất định phải giúp tôi đó. Yên tâm, tôi nhất định giúp cậu xử lý thằng oắt con Phong Thần Dực đó. Phong phó tổng, số điện thoại thì tôi kiểm chứng rồi nhé. Nó thuộc về anh đấy. Những tin nhắn này là cô giả tạo bằng không? Cô lấy năng lực ở đâu ra tới cục điện tính tra nó chứ? Phong phó tổng, lẽ nào anh không biết tôi là luật sư cao cấp thế giới à? Đừng nói điều tra tin nhắn của anh, cho dù là toàn bộ mọi tin tức trong vụ này, đối với tôi mà nói là chuyện quá ư đơn giản. Đương nhiên, giao dịch trước giờ của các vị ngồi đây tôi cũng có thể dễ dàng lấy ra được. Các vị董sự giải thích thế nào đây? Số tiền đó Tùng Bá Thực đã nhận rồi. Vừa rồi luật sư của Phong phó tổng chỉ dùng một chuyện nhỏ đã chứng minh được rồi còn gì. Nhưng năng lực của Phong phó tổng mọi người đều thấy. Chuyện nhỏ nào thế? Ha? Luật sư Deborah, cho hỏi phần đánh giá báo cáo này cô tìm ai đánh giá thế? Phó cục trưởng cục đánh giá Thái tiên sinh. Thế thì đơn giản, chỉ cần không phải cục trưởng là được. Bằng không tôi còn phải xử lý được cục trưởng thì báo phiền phức. Đây là đường dây nóng của cục đánh giá, xin hỏi có vấn đề gì? Tôi là luật sư Đạt Giao Giao, tôi cần cục trưởng của các vị nghe máy. Hả? Nghi ngờ thân phận tôi chứ gì? Hiện giờ tôi có việc gấp cần tìm cục trưởng. Nếu không nói máy cho tôi thì tổn thất cô sẽ phải gánh chịu đấy. Vâng, xin chờ chút. Xin hỏi là ai thế? Chào ông, tôi là luật sư Lạc Giao Giao. Hiện giờ tôi cần điều tra một phần đánh giá về báo cáo tài chính khoảng 3A của Phong thị. Cô là Lạc tiểu thư. Xin chờ chút. 3 phút sau. Đại tiểu thư, tôi tra ra rồi, là theo giá phát hành cùng kết hợp với định giá sản phẩm. Cục trưởng, còn có một việc hiện giờ tôi đích thân tố cáo. Thái phó cục trưởng của các vị có nghi ngờ nhận hối lộ, hy vọng ngài có thể tra xét rõ ràng chuyện này. Cái gì? Tôi rõ rồi, liên quan tới chuyện này về sau chúng ta bàn tiếp đi. Được rồi, vậy là ổn rồi đó. Lạc luật sư đã nói xong hết chưa? Xong hết rồi.